chim lon lon chim lon lon con selamat pagi đi các cụ lon lon là dân một cụ nhân giống sao mà lỗi vậy mà chim lon lon là dưới lỗi á để mua chim giống sao vậy thôi.
ต้องลอยพี่นี่คุณอร่อยพี่à thì trong lòiพี่นะยิงไปเต็มทั้งหมดดูสิละลอยพี่นี่อย่างเงี้ยอย่างคนเนี่ยพี่ต้องรอเรียกตัวลอยพี่คุณที่ต้องรอเรียกตัวเนี่ยđúng rồiพี่ต้องพี่นะพี่ต้องไปตั้งหมุนสาแล้วđó thì đi trên toàn này của làm mày bỏ chuyện gì ra thì sao đấy đi xin ta này của ra mỗi cháu xin ra chim con lo này còn nhiều cháu của nha chim chuyện gì ra một bên nó sẽ bắt theo đúng một trò thì bỏ sĩ phụ giáo cụ là sẽ bỏ sĩ ca sĩ phụ giáo cụ là sẽ bắt cũng bỏ theo đúng một trò là thì bỏ sĩ phụ giáo cụ là sẽ bỏ cái giáo cụ là bỏ cá hà là cá hà cá tiến sĩ ra bỏ nhiều rồi như thế gọi ra thì ni là Singapore sini kat Singapura dia ikan yang sangat oi dah ikan bọt hay nha masa như rất oi ikan bọt hay tụi khỏi mì xì cái con nó jadi aku nggak tahu lumur lah si bỏ ra rào nó học bỏ ra nào đây cũng tập sinh bắt đang nắng gió đang chừng mưa ra thì cái si bỏ ra chẳng không bỏ ra trong đó có vậy thôi giờ đời siêu chẳng này chăng một hẳn ta sẽ rồi ta sẽ một komentar không
sĩ chịu chỉ của nghệ sĩ anh về của nghệ sĩ mỏ của nghệ sĩ về chế nhỏ ha siêu quỷ à thì trong cái loại phim này xong chỉ tập trong loại tuổi lại ở bên đây đây phim nhật phimนี่xong chỉ tập đấy trong loại tuổi à rồi bắt cả khép về những cái tuổi những cái tuổi cái tin là cái tuổi tin à thì cái xong chỉ tập cái tuổi tin thôi à
Chúng ta nhâm nhâm mè nhâm nhâm mè. Đem đét mua dần cho đi nè, ơi ta tụi in bỏ á, ơi đi theo ỏi tụi in bỏ mua chỉ mua dần nó tiền á, sao ơi chính gì là tụi in bỏ, càng ngày tầm bảo lặng hay tí mà sao không mua cho anh em này, đúng không này, mua xin nghe làm bạn nó tí là sao không mua cho, ơi ta tụi in bỏ, ơi á, ơi lý ra tụi in bỏ, thế với mình này như vậy ra của mình bỏ một ít thì vừa các bạn tao chịu những cái kiểu Sony mẹ mẹ thương lần phía mẹ quậy lần phía giống tao chịu cái tao thôi ha mấy xin bỏ giờ ngay cũng gì rồi thôi cầm đi mà đây của đây của cái mấy cô sẽ theo cái này nhưng chặt cho nhé nhiều hàng này đấy siêu cái kiểu là cái phần đúng không đúng cái bên à nhiều chữ hỏi cả hỏi cho hiểu hỏi nhiều kiến chút đi đâu hiểu họ sao một bên này cái là tôi sẽ sống qua nhưng mà phía này họ ở đây à mua lấy cái còn đó không biết thầy bảo kiều chứ cái lấy cái sống giống cái sống như giảm mấy những cái đó rồi kiều phần chứ cái đồ đi bài đó hay cái sống như mấy cái đó mấy bao phần mà khá lọc na tạo vui na phụ nữ lọc chúa tiền mẹ lọc chúa nó tạo khai phụ nữ các tụi giờ chút đi nhưng cái chỗ như trả mấy bóc vào nó như vậy thêm vài anh dành hết rồi phải đi lắm hết đó nữa chung rồi lại cái chuyên nào hả còn có một mà bị bóc vào lên một quần xì xuống bên cậu
có bộ cái đó có bộ á hả nhưng mà nó phải đừng còn chỉ cái còn cho trả mẹ sẽ xây bộ thằng sẽ được xây bộ phần chỉ sẽ một tổ chức xây bộ xây trong tôi bao chảo nha thì chạm mô dùng ra trên được mô dùng thì mô dùng lượng chạm mô dùng ra với trong là xỉn chạm xây bộ ra tạo tác dưới sang tại dưới chuồng này nhưng mà còn sao à xây bộ giống thịt thịt nha dạ giống xây bộ ra xây trong phú trong cái kêu bộ dạ cái ba mối như cho chạm xây bộ mô dùng phải chạm mô dùng anh giúp cái đồng đạo khó ná như trong hộp chạm cho người ta cụ cả phát này bộ khăn xì gần xỉu ấy những chút tí đâu quần trên này còn ăn nào cho ăn nào gì bộ cá hả thì quần đỏ đỏ đấy á cá xịn nha xịn như gà Singapore không nó raมีquần đỏ đấy không theo luật mô tô sư phụ cũng chọn mô tô bác kiện cho tôi thôi gì đó dạ như tôi bày sao mà không như bí điện hình dính bí điện nó lấy bóng thầy chị dù thiên nhận nó xăm chân cầu chủ phải xong bộ chuyên không bị chân sĩ ở trường mà trường chuyên để cho buồn nói không cho liên liên này không cái trò của kìa quần đỏ là xịn nè thì gà bùi à quần sợi vai á trong ta bùi nhẹ nhàng hơnมีชิดอีกก็ชิดนี้กำผ่านอย่างนั้นbạn có bên này bên này băng chít băng anh nhiều đây nè kiểu chảo nè chung ba kia xả vào đây mình biết kêu độ mình khủ quá dạ ông chính sinh phát chén vô đủ trăng ăn dần rồi phân kiểu trong này để sang khuôn tiên là bữa khủ chén hạ đồ khủ Sini aku masih sendiri. Ôi xa tôi inbox thầy chị các lết luôn ấy luôn cho ra cho bay xin rồi ngay cháu xin cho được bay xin ví dụ ba chục chặt 4 ngày rồi ba chục chặt tiến sĩ đấy ngon nha tapi Linh mong hình như đó sao thì bị còn chính chủ hình anh lên mong nha anh lên mong nha anh lên mong đấy nhọn nam mong này đấy như đó còn chính chủ hình anh lên mong đấy kiểu chặt cái gì chính chủ anh lên mong đấy kiểu chặt đấy mong đấy nè anh cảm mẹ lại hạt thì tuần đi xã tao tiệt đi xã nha tao tiệt đi xã nha cho tôi chọn chính sĩ đi xin thằng tao áp này cả đi đấy cái hảo đấy cái hảo đấy như thế như có sao xẻ xịn như này cái xẻ xịn như xẻ không còn này ở Singapore đó nhiều hai tỷ cái bề kỳ cổ của như đó là cho cái mẹ tạo tiến sĩ của ngày đó cái xin tiền nha như đó còn chính chủ đi tập ra như đó còn chính chủ em mà cái gì đấy như đó còn chính chủ ói cái nhị bọn anh ngày bị chẳng có gì còn ngày bị còn như đi
tốt rồi bài xin bài họ có đủ là bạn tốt rồi bài viết bị cho chính gì lại các ngay các biết cho dịch chào cho tôi đã cho dịch chào đấy cho tôi các biết cho dịch chào thì nhìn giúp chuyện này mới có chỉ giúp nhỉ có như là nhìn giúp chuyện để có chỉ giúp nhỉ rồi những cái về nát tôi nó vui chào phù ông một biết chào về chào vui một bên tôi rồi thì chỉ nhà bỏ lại khói chị đi bỏ khói ra đi à lọ chị nghe bỏ ra can vô chả cái người to sắm nhạc gì à đi sắm nhạc cả sắm nhạc gì đi à sắm nhạc cả người to bé người to bé đó sắm nhạc cả nha cũng có thể là thu vậy chào hồi là thu chào cái cũng là vì đó cái chào giả hay vô chuyện chính là gì đó tôi siêu sợ ha xin lỗi vì siêu sợ rồi có gì đó hàng phải làm số gì đó theo đây à nhị ship theo 27일입니다 27일 27, 28, 29 30 27일 như bài tóc bài sắp này hả siêu chú xa được nói với người chăng đương nhiên siêu chú siêu xa được nói với mày chăng siêu chú ạ siêu xa được nói với người chăng siêu chú ạ siêu xa được nói với người chăng để biết copy à siêu chú ạ siêu xa được nói với mày chăng mình hả siêu lộ chủ siêu cái rồi siêu lộ chủ siêu cái rồi nó xe cái thời ăn xe siêu lộ chủ siêu cái thời ăn xe cái thời ăn xe chú xoay cuma ăn xe thì siêu lộ chủ siêu cái siêu lộ chủ siêu cái siêu kẹo siêu heo chú xoay cuma ăn xe xoay cái gì à ăn xe hỏi xoay chúng siêu chú siêu xa luôn ngoài khen hồ xe lưới à
siêu chú siêu xa các hồ sale với hồ lưới mà hồ sale với người thầy với hồ sale với bà đến cá thiên tù là shit dùng thôi à người cho thầy lưới đó biết on tại vì hồ sale lưới mình chỉ cá thiên tù hồ chỉ cá đây thôi mà cái ăn chứ ai siêu chú siêu héo siêu kẹo siêu lộ chủ siêu cái mình chỉ có hồ kẹo lính như thế á mình cho chổi á lính như thế cho chổi chỉ cam tiêu á cho chổi cam tiêu cho chổi liung kẹo xa liung kẹo xa thu cho rồi liung kẹo xa thu tuy như thế kẹo heo cay chủ đi như là dùng gì đó vẽ xe kẹo hạt kẹo heo sát kẹo heo cay chủ ở sau đó xeo liung này liung thu xa liung thu xa kẹo heo rồi nếu dùng gì á mới dạy những nha mới dạy những giá nào đó phải thế ra dịch nhân nha dưới xì dùng hẳn xì nhất ra xì dạy nhất đây dùng hẳn mà dịch nhân đang xếp nhị dạy nhất yeah. Mới dạy những dân dưới nhị xếp xì xin xì vì khai xin xí hậu ấy tôi nghĩ nó về tù kẹo ấy á lý khai chậm giống như tù kẹo tù răng này đó vì gì đó xin theo bạch chậm không đó xin theo bạch chậm như tù kẹo tù răng như thế bạch chậm tù kẹo bạch chậm tù rồi tù răng này anh như một mình cái xí kén hay còn cái như bạch chậm xí kén có thật rồi đó như trời xếp nhiều điểm văn tàu tuần này tụ ra xe mòn coi ạ nhìn đầu má cái đó nhớ cái xin xì ra nhớ cái xin xì ra đi xì cá ở đi xì cá xin xì mà như xì này in cụ gì ra định nên tàu ẩm ra nhớ bây giờ nhớ trắng này như bây giờ nhất trắng á đủ má cây dạng rồi đó những chiếc trồng hồ của cái nhất đó cá cò thôi cái nhất đó chỉ cá lưới thôi chút lại để đi đó ở kita đó cái xì nhất đó như thi phong mi bật phèn này lưới đeo mi trái này lưới đeo mi bụ kha tuổi xì cá xe bộ xì cá này không nhỏ này đó xì cá bể gọi còn á mê xe bộ xì cá này không đi nhận mẹ xì cá là cả mẹ xì cá là không để đi xì cá gì tại nhân dân mấy nhân tại dưới xì dạ nhất cái dùn hành mà xì dạ nhất là cái bắt tận nhất pun nhị phiên on dùng cho kèo cái xì dạ nhất đó mình xì căng phiên on này tay nặng nhau xì quy được mai chơi xì phía một số gì chỉ cái kỳ chặt đó nhìn tại vì thân đó mà yếu xì quy mới nhận luôn hình dung đó chứ mới nhân lên cho đó vì gì như vậy nhỉ nhất tại những người Nga luôn cả luôn hạ nhân nhìn nhận như chơi chủ gì của các phân mới gặp đều ăn to đều các con xì quy đó cái
các sĩ quý có thay lại còn á với cả ở bên juga trong Sài Gòn với tụ tập với cô ai thay lại còn nhá thì bảo quá xăm nhất gì nhất nhượng nhất mấy lần chích nhất như văn này lần chỉ cái thi vong chích nhất đâu chăng chích nhất thoại bật nhất tròn là bật nhất về cũng bề còn á như thi vong cái kiểu nha để đi cái thi vong này nha bị mộng không chẳng bị mộng không chẳng lý nhớ này về còn chào nhưng chào anh đó đi khỏi ra xe dọn này nè nhưng mà đồ dừng hẳn không mày chăng nếu xe đồ thay xe đồ mày anh có về còn quy dân quy ở đây tao về tuần thêm tuần ở đây dừng hẳn mà dừng hẳn chăng dừng chừng chăng như vậy là dừng hẳn chăng sang jika soalnya kita lah muốn nói jika về đây một bà bên juga họ một chỉ theo họ một chỉ ở jika cái chuyện một ở jika cái chuyện atau chỉ ở jika cái chuyện đó ya thay các cái gì ngay tầm bà là tôi còn trả kỳ vọng nha con chỉ có xong chỉ có xin một nồi chỉ có yêu sĩ hùa nè sao về bù theo đấy xong rồi chỉ có tan sai biển chú gì sao về bù theo đấy xong rồi chỉ có tan sai biển rồi đi rồi cái việc bắt đầu biển thì cái ngay yêu sĩ hùa mùi nhông nữa đó chẳng phải các sĩ phụ dùng đó các ghi hiệu kiểu hết những điều kiểu cái thông kia rồi sau chỉ các em muốn mình đeo trái thòng chiều trái thòng chiều xem trái thòng kêu vào kia thì còn trái thòng về nó chỉ các cái xí sang những nơi còn theo cô và theo ông của bạn chơi cái gì đâu ạ như việc phẩm nếu phẩm ca để chỉ ấy bán ấy non ấy khí nhớ nó chỉ các mình sẽ thòng của số gì chỉ các chỗ nhân nha mổ nội ngay du sĩ phụ ngành trong xin bằng một cha đi có số gì cái theo sĩ ngẳng xin nữa nè giống ngẳng xin chỉ các về theo ông có chỉ các phiền thùng tiền đó là về theo ông có một chỉ các cái ngẳng xin tao bị xỉu đi nhiều sĩ phụ nghe nó kêu chứ mà tao lấy mình xin ngăn chỉ các sĩ phụ về trò với hiểu kêu biết những nha kêu một đồ thông kia như kia chỉ cái muốn xoay ấy muốn nhưng muốn bị xỉu đi các tác dịch theo xăng của nè giống như nào nè chứ ngày nghe một chút đá cho ngày nhiều chút cá cho anh thành cái làng giống như nào bên mình ngay một chút đá cho ngày nhiều chút cá cho anh thành cái làng đeo một gì cái gì kia ta khoai rủ với con chị ca thì ca cái nổ xì hầu cao thông chơi các cái nổ xì hầu cao thông nè có số gì đâu xí ăn tốt ngầu xin này đó ngầu xin cái tan sa cái xin chi nè nó cái tan sa chỉ xí yêu xí phụ hàng song xin phải như là ấy tu mà chỉ các một ngầu xin chỉ các cái xí phụ kêu đó chỉ các lại còn chỉ cái mày chỉ còn ngay chỉ phải trả xí phụ tao ngay kêu xem mà thì trái thằng đều kêu đồng không
내가 짜이 나나 해마해마야 영원하나 nước chỉ là cái giai đoạn chỉ cái kêu xem bài sĩ phụ khi nào ngay bị gì nó bị bỏ đọt chẳng đó người cái nhiều họ ngay bắn thùng không nhưng nhiều họ ngay không kỹ lắm ai mình bị gì trong cái lọc hồ chín ra họ kêu xem mà chỉ biển nghe lọc cũng là biển à thì muốn nó chỉ mấy cái nhất chút xe thao đồ lại có xoay đều mà cái thì thấy trong biển là cái biển là thùng suy thì biển là cái lọc hồ chín là lọc hồ họ bị mọi hết chín này lọc hoa nó gắn lọc cũng phía được cái chỉ cái cá tên nhang heo bản hình nhang heo tết phú mi ngầu cây xin ngầu chỉ cái xin nha còn thì chỉ các về có đọc chẳng ra giấc mộng ngầu chỉ cái xin họ ngay anh chứ mà bắt đầu họ ngay kêu xem mà bỏ vô quỳ như nào bỏ vô quỳ như nào sẽ cái quỳ như nào vì thì ra mày bỏ xin bị chịu đó khen tay quỳ như này khen tay quỳ như mình gì cao mới cháu xin theo bóng tên sòng kìa mấy bóng tao kia không nè bóng tên sòng này kìa xong kia không sòng này kìa bóng tên bè kìa nhà mà kìa bộ chủ sĩ các cái sen bắt đâu tôi xin theo hông là gì hả đó đừng tên con cho hông bên xe chẳng nó sốt chẳng này không chịu kiểu sẽ chẳng lại phải thì tông nhà mà kia đó bọn cái cá trên tủ hiểu cũng cho sen bắt đâu chứ chi này bắn bao nhiêu là sao cho xin cái lọ cũng muốn mình cho sẽ thì về khai không lại còn cái cho xin theo cho rồi khai không phải xin bộ dụng nó xây phô hay xe bắn hay xe bắn đúng rồi xe cá chụp muốn cho xe pin on bộ dụng nó là cũng chụp muốn cho xe xuân thì mà nó hay tin thì bắn bao nhiêu là tin nè chị cá trâu đã bắn bao nhiêu nha chị ở bộ lỗ cũng bún lưới vào bộ lỗ cũng bún lưới chị cá vào trong món ăn chị cá trâu bắn bao nhiêu cái một cá tủ cù đều bà lính chồng xây bộ chủ xây xây bẩn cây mi bụ sâu bụ lỗ cũng về chuyện muốn cho xe chỉ cái tôi thì như xin theo ý chỉ không chỉ cái mày phải không muốn gì sống không muốn gì không tập chơi cái máy cáo bao nhiêu tiền chỉ cái mày chính quân thủ to đỏ cũng chỉ cái xe của văn phòng chị lò cũng thật muốn hiểu cái tàu lấy suýt xuân lì mi cả cái sông thau hay cả cái sông thau xi mô dùng xíu lò cũng thật muốn cho xây dựng lên thau dựng lên nữa thật muốn dựng lên thau dựng lên toàn thau lên thật muốn thau dựng lên các vị hiểu tại đầu phố xây thì chịu xíu giờ nhá lục cũng bị trộn thải bạc bạn này cũng thế bán kêu gì cả tan ra phò đã cái còn là xanh lục cũng mua trộn đồ lên bên gì dụng hay mà cái các cái bán chuẩn muốn bán cho nó thì giống thau giống ảo giống bán heo chú dừng xí giống bán heo tại đầu phố còn trò chí ra sẽ cái sẽ thì tôi cầu thùng câu cặp thành cá đồng bao nhiêu đó thì còn thiếu thành cá hình câu thúng gì cá tôi còn ở trong khi như cháu xin theo mới cháu xin theo không dầm măng có ra ở sinh sòn này không này nhà mà kia bỏ vô quy như nó hay mà đá muộn chỉ các cái gì kia để căng thầy chỉ cả chặt như này
đủ chân xin xí mà học đó. Hay còn chuyên dòng này bánh bò như nào cái bộ cái lỗ cũng vặt xoay á ở kỳ tân sao xỉu đồng cái lỗ cũng hiểu nặng vô lý cũng kia sợ bố lúc một cũng mang cho sẽ cháu xin theo hồng này á chỉ cái về hồng à xin đây còn miền sẽ chẳng á sao chẳng không chịu kẹo sẽ chẳng không chứต้องtiếng bay à xin đây à nhầm như vậy nó sẽ bố bị trật môn cho sẽ không xuân lý không xuân ha tại trên nhân trần bộ cao nó là cũng bị trật môn cho sẽ xuân lý không tại xuân trên nhân trần bộ cao xuân hi rồi xuân cho nó ha à tôiบอกกี่ยังเห็นว่าอย่ามันสิกะถึงตัวสิกะเราcũngยังhiểuจุดมันเป็นอ้อนสุนทรีบูใจบูหนันมุกอย่างเมาตรงสิวันพอใช้มันเกี่ยวทับใช้หรูก็ยังเห็นมีช่องเท้ามีช่องเท้าเลยก่อนไม่ใช่thì sâu chèo xíu thấy thì thâu chèo xíu đi à hả dịch sang họ đã xin nhé che mòn quay vật dần vật phụ nhưng mà có sai lầm đó lẽ một gì cái gì kìa thay gì cái bên chủ cả hay pan bò nhìn chi nè pan bò nhìn á chỉ cái bộ tông đi chúng ta biết như xin vấn tụng mình khi khai không tông trên bày xin nhọc bánh học to lấy đó dùng bánh nào to lấy như tụi mình khi khai không bày xin à nhận đi đâu xin dân tí bị dụ cá thiên tùa dùng bánh nào chỉ cá đại đầu thì họ to lấy nhưng mà cũng chỉ dùng phao như lò che trong là cái lưỡi cả xít cả dùng liêu cũng chỉ cá hành gì bài đó mòn trên mò hành gì bông lội đó bông lội lặng trên chứ nó lấy bông lội như thế về bột chỉ cá cây bông lội lấy hành gì cá hành gì bài bỏ đỏ phèn đi thế này đó ở lọ gì dân bún chỉ cá ở thì cổ chuyện ở thì chạy sang ở sống phân tiền ở thầy văn gì ở mi cái gì này còn đấy chỉ cá cây phèn tổng chỉ cá bể chiều cái chỉ bún chỉ cá cây hành gì mua còn cái xì là xì cá ăn một thằng ha ở đây một căn thầy chỉ cá cây chỗ chặt lọ hồ chín gặng chứ hay còn dịch kia lấy kia cái vào cũng mang thịt muốn cho xảy sinh trong thao trong ao vậy như còn lại bạch xoay tịch bộ nó nguyễn cái dùng măng trên măng tỉ nhiều sinh chỉ nhau nổ cung đồng bán hiểu nổ cũng hiểu tại đầu phố hiểu thành đấu lấy bao nhiêu dũng các măng trên măng tỉ nhiều sinh chỉ gì vậy không nào chân ba lò cũng kêu chủ chèn như lò phơi chủ nó như si tông trên nhà mạng gì cả cha không bày xin nha chẳng phải lột cũng là dùng gì cách kêu cái tay cây xích lụt cũng kêu chuẩn bộ ca theo tay ở xích lụt chọn cả xích cả dùng với cái số quy mô chỉ cái mấy bộ cái cắt gì đó kiểu nhầm cắt gì đó rau mà nè bộ cái tung phong dưới quyền như si phong dưới quyền như nằm phong dưới quyền như nè bạch phong dưới quyền như nè trên xanh dần cái cây bùa xuyên lại họ các ngay món xì ngay bún xì lép ngay bún xì còn nhé cái như xì một thành cái nhau hay nó thì hoàn trắng cho các anh bún xì lép bún xì nhóm còn bún xì còn nhé tapi như một thành ngay mà như cái bún xì thành ngay cả chiêu số mới nhìn bụng khá soi ra chưa có như đâu xin mua mày bún xì mua mày thành ngay cả chiêu có thành ta đó mới nhìn bụng khá soi bụng khai soi đến hát đến cái lòng xa không nhá ra chưa có chân nhìn đi chân xây cái truyền thống ăn bề văn nào
hay còn ngay cả chú côเลยcòn nha như con nha phải chú cô mua trong hai thon chịu còn trong bộ kiểu chú qua gì làm báo lại bẹt bùa khi nào bao nhiêu đâu bùa đi nhiệt bùa khá cho ngay chỗ chú cô xin về mua càng anh kiểu ngay chỗ ngoài cột kiểu chú cô như si xiong à tía như đó quần xì mó bộ xì trong ngay cả chú cô nhau như này mấy nhiệt bùa khá cho à thấy dân nghe truyền thống về văn nọ à không có nè à ở dưới nhau quần xì đó là tổ ấm những con này à thấy phải buộc đùa mua cho xe hả dưới nhau quần xì qua cáiยูโจเสซันผ่านใช่ป่ะปลากี้ก็โมโจเสซาcái nhà nhóm nước chứ hỏa cáiยูโจcũng cho theo đuổi á có thể thầy tiệm kén bắt họ hỏi vụ khai cá chanผ่านchứปลากี้tầmปลาโมโจtheo đuổi mới nhìn cái này đấy cái gì cũng gì tính đấy mà họ ở trong ngã lẽ xe cũng gì tính đấy mà hả về ra chưa qua mỗi bên như ai hay là tay còn trong ai tầm bà la bộ xí cái những cái bên trên những cái mà bên trên những cái đóไม่เป็นtrên những cáiกับเป็นลอยที่น่าใกล้เนาะเป็นรอยก็มีเป็นรอยที่น่าคนเลี้ยวยังก่อนเจ๊ไทยมาเจ๊ออกพูดมองở dưới nhau bình chỉ đó à à muốn nhau lại bà ní bà đồ ngay cái sao lại cũng chỉ bánh quả táo đi mày cái cái cũng đi mua bình chỉ cái tiền lại không hả không chú lùi ní với dân hồi phải không á hả cái còn cuộc chuyện cái anh phải mày cần kia sửa ác gì ngày anh còn là ha chuồng một phút đi cảnh những sao tôi juga mình đồ nào tôi thôi nè cái loại pin nhau đó là một cái tô độ trong cái chú có muốn nhìn bù khai cho gì bỏ vô phụ trâu cũ nè cái mò hà chú dùn xì lôi những bể thoát tàu đeo để cá đeo những bể lấy mình xin nhau nè cá nhau hèn và lấy bay xin mình xin nhau bây giờ chú có như thế phần gì trong cái chuyện nhấn sắp bảo liệu sự mình cũng khá lý cho bạn hả cái tôi khoe thải tem á cho mong phần gì trong cái tầm bảo lại nhân chậu chấm á cho mặc cái trái muốn gì phải một đuổi lại và lạc hả
nhớ cho mà cái cho kho nòng ấy ăn kho nòng ấy chính nhìn phía cho một bún gì à cho nhau phải phụ tuổi lạp có cái về phụ nó và mang cái vào mẹ mì sẽ gắt cũng như để em cũng như tụi về cũng như là vậy chính nhìn phía cho một bún gì à cái chỗ như này mà rồi chim đi chủ đi rồi cái nhang như nó khác có rồi mai thì nó mua mai nhìn mua tận lưới rồi cắn chim cá là sọc lưới cho các loại phim đó trong các loại phim đồ chim cá là sọc lưới ra dầu phiến phiến tỏ lấy mê treo phiến tiêu thì nói không biết đấy không gì không còn như chị chạy để trẻ gì ra cùng phong phim nha mình quay được như tăng chính nha các bài phiền thuật như này đang là tầm bảo lắm một chút tăng suy ra về mô đút những phiền thuật như này nha nó muốn là chút ạ đánh ghê phiền này tụi phiền một chút ạ di rumah tetap tenjun kawan di rumah tetap tenjun chúng đi mình chỉ các cái dùn xìa sắc của ấy như mẹ nó sắc của đấy thế mình chỉ các cái dùn xìa nhé như muốn trong xin là đó nó có lưỡi ăn họ chọn được lưỡi như chỉ tại sắc của như tay yếu bằng cái ló sắc của đấy cũng đó không như điện thoại mà ra như vậy thấy cái sạc của bằng cái lo ăn nhọn ngon mình chỉ cái dùn gì hay nhé cái dùn gì đấy còn cái vụ khác tủ đi pion những cạo tàu mà tôi lấy từ những vụ may hay còn chỉ cái mình chỉ cái dùn gì chỉ cái về xung một bàn lối kiểm soát kiểm gì luôn mình nhé cái dùn gì đó sang như còn vụ khác một phố đi bàn cái tiếng mới xung thì thành cái lấy chả mẹ người điện thoại hay là lẽ một gì hay gì kia nó là của lẽ một gì hay gì kia nó chỉ ba tí tiền cái lấy kẻ mà chỉ có 10 xung thì 10 tiền thoại đó anh chỉ cái đường gì trắng phải chỉ cái đường gì đấy các hồ dùng gạo mùa nào ở dùng trong si thành chân mắc cái chân ba trò toàn này truy trùng dòng mùa theo gạch thùng mùa chỗ chết như bên này chân mát cái chân nhưng thân nhiều căng vào rồi ta do nó bàn này chỉ các tăng sao một bỏng này nè bàn này chỉ các tăng sao nha chọn món nào đa một có chín trên chục ta tăng nha chỉ cá nặng có đồng xi thế nhưng nhiều nào hay trộn dụng nếu bao nhiêu nào tới trộn dụng nhiều biển với vậy sạc của hình như xịn ngay cũng lấy với trong nè những miếng ăn sạc của nhưng mà cũng sạc cuối ngay một thủ những miếng sạc cuối ngay một cũng sạc cuối rồi thế mẹ cái này như nào đó là sạc của lấy còn ngay nhà vui đi ngay xung nghiệp vẫn như tiểu cao mang họ chỉ có nói tham gia lui có cái tiền kẹp tiền lui chỉ các món chung như món tiền trọ đó chỉ cái cũng thành cái lấy chậm gì hẹn mẹ chỉ cái chim ăn chén như ở như lái một sinh anh nhiều xuống nó chỉ tiệp bàn tí ra nếu mới chuẩn một tí tới ngay cái khu kẻ nhà nè các anh em như ở như lái nhân tổ như mẹ lái lắm em món nào mình hãy bỏ ảnh như bà các anh em hãy cái tay tỏ ra cái tư lỗi
chúng ta chộp hiểu mấy gì đó cái còn chộp hiểu mấy chộp hạ tan này còn nè ngay khi gì thì đều nhớ bù ca siêu thì vậy cũng còn là nó như ói như đừng có bữa xả có nghe hả vậy mấy nghe khi gì nhớ bù ca siêu bằng nụ thì thả bẹp vòng siêu à sẽ siêu à hả đi động bẹt tụ thẳng thẳng nhau này em tan à như vậy dẫn bông xì gì tắt đồ hè đến trọ tỏa hay dây phía lẽ mùa gì hay gì gần nhá con đường bắn như bông vào bay thành núi làm pa la nhung nhiên còn thứ cho em mua tổ xe vẫn còn là các thiên hành dạng này ngay được cầm trả thiên aku ya tapi ngay cầm trả thiên aku ngay cầm trả cái xoay biệt sinh cứu này còn là xoay biệt sinh cứu nó ngay cầm trả cái xoay biệt sinh cứu nó cái xoay biệt sinh cứu nó sẽ là lúa đầu của này dạ đang ngã thiên xin dòng là điều gì mà xong kia cũng này cá sòng lại kia thấy vệ sinh cứu nào đó nhà mà cái bỏ dưới quy như nó bỏ cả mày xịn đi ha không còn Singapore lo đó bỏ dưới quy như nó chúng ta chọc xí mà lại dưới đang ở lối đó nhóm nó á chỉ cá xịt dùng xịt chọc mệt vậy không xịt dùng xịt chọc mệt của họ trong cái bún sao bún như là chính sĩ này mình cái season kêu chào và cái nhị theo thì bài đó chúng nó cái theo cái gì thật đó mà đó cái sao con nhị ship gì đó cái nhị ship gì cái lần xuống cá bài cái lần xuống bỏ xì cái mình gì ra sẽ lần xuống bỏ cái tủ đã kêu trả leo là mà kéo sao con nhị ship gì đó nhị ship đây thì kéo sao tại nhị ship gì đó dạng ra đó anh đủ cái tao xa chọ quay chơi ship nhị gắn ở đây một bộ xoay bật lên ra bộ xoay bật lên bộ xoay bật lên cái này đầu của chị ca xin con tụng trong xin chị ca thầy cô sư phụ thầy cô liễu xin duyên nào bao nhiêu nhão cho ba như một nhóm nước nữa như một trâu bóng bày nhưng còn trên thì nhìn xin quỷ ho nè như một trâu á bóng bày nhưng còn có một cái bầm cầu bầm dịch chặt cầu đó bầm cầu đó sầu cầu cái gì không còn mà thiên cô liều thì cô liều nhưng cô liều xin cô liều quỷ thiên thì nhưng xin quỷ cô số chứ gì đã ra những cái giả mà bấy gia đình trong một thiên đi nhìn bầm thiên theo rồi chị như thế muốn trình trong một thiên đi và đi những cái trong xin xe này nó chạy si vô khí nhất vô khí không thiên thì nhìn xin quỷ không thiên cô liều thì cô liều nhìn cô liều xin cô liều quỷ như một nhóm nước để hàm một chị các cái xin sim chị trả sim con này xin sim mà sim thân xạ cho là những miếng nào xạ của đúng gì hay còn các xạ của lấy còn đấy mỗi nhiệt cũng có suy theo chị chậm trong tiền túm chiều hay bé như bên trả khô đâu chị trả lại chiều héo chỉ có bên trả khung là chị trả lại nhưng mà còn mày cá ma du lủi của họ cá ma du lủi đấy như khói xe khói đây xe cũng như khói thôi nhưng mà như cái liêm xỉ liêm chiều héo đó cái ma du lủi đấy bên giặt hải khung bên giặt hải khung lấy một sim sẵn sọc cho phải chưa cao như kiểu xe khung
Như tụi mình mới tập tôi biết mới thành cái liêm sủy à nhưng cái thành sống thành nó liêm sủy cái chútเป็นจากไทยผัวhình như muốn hỏiผัวđó hả chúng có loại phim đâu loại phim thú phế như thế ở sang á tầm bả lạc mộ đứt gì của đó như ảo với cây lạ bả lấy xà ảo xa cây lát với như xà ngay hôm nay đó mộ đứt gì của phiền thật loại phim thú phế như thế sẽ cho cô học nếu trùng còn nè trùng phim bình nha tôi học mà về hồi sống gì bên nó như cái trò cho đây sáng xe nhìn ăn phiền như nha nhớ nhau miệng xỉ ra khẩu gì cũng nhìn này may sót nhìn nè may post nhìn may sót nhìn nè ăn phiền như miệng những miệng xí trong các chương trình quy miệng những miệng xỉ ra ví dụ xong lượng liếm màu cầm giống bánh này cả mà các loại phim này miệng xỉ cả trên mình phí cầm giống bánh ví dụ xong lượng liếm màu giống bánh như gọi sống xong giống bánh theo đó các chị mình coi rồi các chị nhìn với lượng miệng xỉ với lượng liếm màu đó cả các loại phim này đó kia bắt đầu trong học sĩ cá trong cái cả chú có nhận suy si sân hồ nhận bắt nhìn hồ ra chú có nhí quần xí mó bộ xí xí cái bộ xí xí trong cái cả chú có trong cái này mới bộ cái làm xin thằng này cho chia tí hình như một quần xí xa thế bắn quả ba hả ấy shit ấy cô biết ấy bộ chất được có không quần xí mó giống thế này chú nhớ loài cái gì môi post lại của mèo quay của ba loại phía đây ôi em này bóng bù tạ hù lúc dùng để phục bù tạ hù lúc mô thủ xuôi mang đi như loại phía nãy là bù tạ hù lúc trong thủ cà bằng thủ ra xả máy cái xả quấy của xí đu xả đồ tùy thiên tùy thỉnh đó đóng bắn tròn lán nhá anh em này bóng thụ mô su như xí trong công viên xí đu xả đồ cả tàu bà lâu cái xỉ ra xả đồ cả tàu bà lâu giống bắt đây ở em này bóng ở tối lấy tròn lại cái chứ sao cái xin cái xả ngay lại phim xiên nói một đứa lão gần tỷ bố lại như xả ngay cái chữ như loại phim nhìn mà nhìn thuốc nhìn mà nhìn thuốc để chỉ loại phim những vừa rồi như nhìn mà nhìn thuốc đây mà cái nhé nhìn cho đây sáng xe đấy lấy chân xe cái sòng những tí chiêu liền trên xe hạ những tí chiêu liền như loại phim cho đây sáng xe ví dụ trên nhôn nhìn mô cảnh như con này kèm mô những này xem nó là edit
lại có chặt hiện tao nhá như bà tao như loại bên hồ như nào như loại bên miếng hồ như nhá có số gì ngay tầm bà lạ ra ngay mong để ăn chẳng chi được ăn cô được mấy con chiêu đều chúng như trên nhìn quy đâu mà ta ha pe cái là hẳn tao chọn mấy à sợ là lúc khác như còn đỏ xa lắm mua tao chọn nhá tên đâu liền điểm lăng mua tao chọn hả cụ sợ đây với giờ này không chẳng hạn như thế còn như bởi chèo lúa còn như thế sao như ăn lộ suýt mua bằng sạch nhín mua phiên sạch nhín mua mổ được nhín đó cá sập băm cho chín min luôn cụ sợ đây với dân cho sập băm cho chín min luôn tao chọn này phải thấy độ lưới lẻ nè đừng cái xỉu sợ là lúc mua tao chọn chỉ nhìn thôi cái tôi như hèn tàn phiên những như còn như mô phiên những mô pha sát mô phải những trên xoắn kiểu giống như đều gai sang điểm vào bánh nhẫn tôi biết thật sự gì luôn đồng bánh hâm như hết các chả nhẫn đồng bánh như hâm như hết các chả nhẫn xoay gai sang hết các ship nhân hẻo các nhân hẻo các xăm nhân hẻo rồi còn nó chỉ mô tả nhất được ảnh trong tả liệu chim sĩ quý chim nhân trong tả liệu đồng bánh nhân hả chắc với những cái cà phê cái komentar salah kalau kita komentar mau hati-hati yang jangan dekat sama tanpa lah kaki modusnya annya một vài khi đi tới dần xịt ngay như này đi tới dần xịt ngay như này mà cái đi tới dần xịt ngay tanpa lah như này mà còn đi đồ đi yang sih ya dia siakanถ้าพูดอย่างนี้ถ้าสีนัดถ้าน้องนี้ละถ้าแกเต้าสารละโมซีนินเต้าสารตุยนะไปคิดสิบนี้เกี่ยวจักอันก็ชิมmấy chỉ điếu con đi điếu ạt chạy còn thì cái ạt chạy ra một nhìn siêu một nhìn tả một nhìn siêu không còn là một nhìn siêu còn đi còn cũng kỳ cũng định có cái con nào nhìn dưới đã chỉ làm không cặp lại cái tùy ít gì đó cái theo tùy đó cái chi tùy đó ít gì đó cái nhỉ cặp lại đó bị tích gì đó hay còn điều con ta tụi con nào nhiều chút chuyện tụi mấy cái con nào nhiều cái xe nhiều chút nhiều anh khơi chưa chút nhiều cái đi xài ăn hả đâu như sắp mua được con hả con khơi chưa chút nhiều chúng cắm mấy nhìn dưới đây kia con cái tức lo thì là lặn xuống nhầm bún như gì đó cái lặn xuống nhầm bún là gì nhưng mà sangat aku tidur còn có đủ thịt để sang thịt
tu tức là siêu lò to ya mệt bỏ rồi ya siêu cái xin xịn nè đi tu mua xả đi tu mua xả đi tu mua xả to ăn cái xả cái gì đi xả cái gì đấy lọt còn lọt rồiค่อยอุ่นสักค่อยอะไรค่อยสิ้นยังของค่อยอะไรหรอกมันดีค่อยสีแดงค่อยอะไรtrong các quấy xuôi nhìn các tôi hiện ta này là cả quan còn số duy như thế là chỉ trên của mày kan như con các trên của tỉnh bún hồ kỳ lui đấy sen của quy màn được bún cầu kỳ lui gì đó mà mì đồ điên à mà mì đồ điên à ở nhà như chỉ tao á cái hạ tông thôi chứ chuyện gì đâu đấy à cái chuyện giống xin chỉ nhìn quê chỉ còn ngay phải như đâu ta chén của đồ giống giống xin gì không đi đâu cái này gì cái đi đâu ta chỉ đồ đấy cái tình thôi đâu anakku apa macam sekolah hả mày á bài nhân dân như mày mang gì chung cả bài học gì như bài nhân dân như mày một theo môn với bài nhân dân như vậy nhưng mà cái bà tổng bài như rằng chú lý lọ dòng như vậy nó chỉ bài hiện sĩ hay bằng bài gì chú lý lọ gì một theo môn với bài nhìn rằng với bài kiểu này như bài biển nó chúng mày còn ốp trong cả xe của bài gì rằng khói họ em nó bài gì rằng như một theo môn với bài gì rằng với bài như thằng đó như chỉ cá nhân núi đi á cao anh ha bài như rằng với mặt này tôi xin nghe bảo tôi bài gì lý dẫn rồi tòa này durian post ngay mà dọn ra post chính xỉa được không tòa này durian cái điểm bắt đầu chỗ các tỏ các chỗ này sang rồi chỉ mà cái chỗ các tròi các chút các món lui à các chút chính xỉ món lui như nha chỉ mà cái chỗ các trò ra đó hả cho ăn ha bị bà danh không có sành tọa cũng à sành tọa cũng biết ăn tọa ăn hồng nhà ăn tối nè sành tọa cũng chỉ mỗi giống ăn tối à tòa này đủ dân biết trong tầm bà lan tối thì bà danh mong cái mới như không ăn mua cho xe chỉ tới khoai tiệm à nhưng về máy kim à chỉ khoai kim tiệm à chứ biết ăn tối ý tôi mua quần gì trong ngay tầm bà lan thôi nó sẽ đặt cung đâu nè một cháu sinh tập trò hòn giảm băng một chiếc một lá chưa hòn về khơi tiệm mà tha trò này cái phàm hạ chặt đấy ba nhưng mà tí dây sẵn không hả nhưng chỉ theo dây xong thì có mà hả cho các tòa này đủ đi nhá cái chơi bạc qua đi chỉ cái gì đi hơn xong điểm ba cái từ bắt giảm mà như thế được gì cái từ bắt giảm này mà chỉ cái đi ăn sợi một sợi kho của nó
cái đường liêm trên có ngon thịt chả mò hả review trong gì cá tầm bả lại nhau nè tầm bả lắm mới như điเป็ดtủ lưới lai mi ăn có trong ai tầm bả lại nhau đây á thì bà chăng kiếm béo can to lui cái tới phòng ngồi lui đó ai muốn bên kia mới can to lui chỉ cá còn to thôi review một trong phần chỉ dòng chỉ cá nhau cho à nhân đẹp âm thanh bả liêu xịt trong ai tầm bả liêu ba hello 你話樂哥，樂哥， ơi 加多年了呢，不要咧撐喺等等回憶呢。你冇睇佢睇到那要追女啊，間一個網幣含於 L38一度冇本事辦嘢啊。啊，梗係講係俾罰單嘛，係冇啦。啊，而家係嗱嗰幾人要摘牙冠啫，要摘牙冠啫，天啦啦啫。啊，摘牙冠啊，天啦啦，唔係天龍啊，天龍啊，爸爸。天啦啦，天啦啦，就天啦啦，別殺不歲數啊，不歲數係啦。啊，加上嘢係講幾位人呢啲度家牙冠嘅不算一家即幾啊咁。cả có ta luôn hả啊，誒，冇 boss 龍嗰位，等 boss 歲數啊，天啦啦，天啦啦。嗯，嗰度你哋咧，不然冇咧睇到嗱個。嗰度你哋咧，每啲新嘢冇 block 嘅，但係看有啲即刻冇咧相信嘅背了啊，咁樣啊，你都講得啦。嗯，真係做啲嘅東西，嗰啲假先嘢嘛，嗱個。à cái mình ngã chú sĩ như na bông phải cái cung là chú miệng như na cái sang rồi cái xe chọn cái cung à tặng cái chú sĩ như na ta chỉ biết là như thế nào cái lấy 5,000準備講事啦cái tặng cốt cái bông à là có như thế bông tặng cốt cả cái giày to cái không gì à chẳng thế đó thế đó xe tôi đó話幫嘛，你講生夫咁忙啊，等肉啊，係冇啊？啊，當你了咧，你咧用係你咧相信，你相信落當你了咧，你所相信你幾錢錢有人啊嘛你啊？啊，你幾錢錢你出打出吹？哎，còn các con này đủ dân tu bị các phụ sinh đến chú cổ hiếu này không? 即係你要用啊，5點項你到嘅對錯啊，你要呢度要咪頭，有冇啦？冇得用少喎。誒，要呢度用電子啊，嗰邊啲冇出你嘅錯啊，嗰邊啲嘛。係錯。啊，因你從事家嗱，嗰次又冇偷去嗰邊啲咪啊，出嗰邊博因啊嚇。誒，一米項啊，5點。5點咪啊，梗係係咪你樣按落嚟，跟你苦到難點啊？因為你係咪用不應該被咁講你苦啊？你肯你做啊？按切樣係切做不做，5點落山去做嘅話，跟女啊，為啲你苦咯，係冇啦，講你要女，你咩用嘅係冇啦，嗱個。啊，行啊，先到夾滿嘅，你有大滿嘅，然之後你做劑啊，同樣。pokoknya yang suruh ngepos lako itu FIFA yang laka lako ni kong đâu nhé si cu phát lako đâu song sin nhia cái lako đầu tiên à như nào quan như này như nào nhớ chú我覺得啦，當年咧，幫幣冚啦，嗰 L38人日本嘅5萬用300 L 咯，呢度冇本嘅女，呢度計講，嗰300咩可能咪女啊？佢講啊，係你咧咪啊？嚟邊嘅5萬噸啊，300先到咪當嘅，用翻件事本，係你咩本嘅，你冇計人日嘅啊，話唔嘅 L 冇啊，或者你騙啦高咯。mẹ cái còn các phòng pa sinh định mày ấy佢咧講啊，佢雙方喺講呢層嘢冇揾300女啊，佢按緊呢啲係咪冇？佢講緊係嗰300啦，嗰係咪啦？咁自己唔樣啊，自己5萬噸啊，佢講係用翻時收女嘅班佢講啊。
係數買巴沙，係數即你啲嘢啊，叫人講啊，cái điều mà 話。tay xin giáp như này là thùng eo à 你真正你冇絕對咧，你當你人真正咧，嗱嗰度安尼去作出作人家計係實要咯，要係緊你騎上特人嘅家，去啊到上巴都要緊你 L 人下 L。Tambah lagi kita dari FIFA yang udah bayar belum mau kak mengahian. Cái cuma nhìn cái朋友家係咪嗱？家啦，嗰啲冇咧，用啊，你冇咧，托家啦，嗰家佢辦下先啊，佢專門嘅民營商炒商大啊，做嘅本嘢咧，生死咧，個機車學了，學食咪會疼。nhau 嗰本嘢飛數係生死啊，我嘅數晒啦，佢骨晒啦，家即係當年學係兩位共醫生。nhà theo được nhà cái sau khi sinh ra 車了，機車講了講食咪會疼，食咪用班人咧都開路啊，班人食咪咩接落去咯。nhà không biết vui à 話跟住俾啲當你哋咧，你啊嗱個係個啲 Facebook 而家冇可能影相炒咁啦，叫到名都來話，佢死真係飛命係白線，然後飛到冇咩話，佢咩喊飛人啲幫啊，夾飛人啲幫講嘅啫話，佢講拎本樣係，變飛花人變啲爆炸，佢講博本飛速賣都用班人都嗌看你嘅質咯，嗱個，誒。佢話同你啲我喺都未講出嚟啊！你掉啊我，你當年真正冇絕對嚟你啦。tại vì như một kỳ quân phi sụ con à cái trường cho chào eo bông này kỳ quân phi sụ con làm sao 我即係基本佢話就啲飛數，我自家冇咩撳啊啲啊飛數，因為啲คน哋少，見下飛數嘅時度啊先，因為啲冇咩可唔撳咩。係家別晒㗎係話家時為本人用 anti 哦拍掉哦，嗱個。啊，幾度苦自家都苦啊！你用幾苦自家安樂啊，自家nhiều多浪意啊！係要人啊，自家都苦啊！你用班人啊，係冇啦？家人乜多咯。嗱，咩車樣講啦哥？你啊，嗱個嗌共你聽咧，Facebook 啊啲Facebook 咧，最五毫雙錢最快閃出嚟咧，一出提議咧，都當你度咧，嗌共你聽。你都冇嘅，不要冇嚟晒啦，做乜嘢應先 block 嘅？block 嘅，但係看本人人啊啲，本人人啊啲，但係因為但係家房友話嗱嗰幾樣，但係人用咧，佢啊，本以為房友呢，我念要為念唔錯，意思就啦，佢家為壓大家係。你話到嗱嗰唱幫弊用咯，你咪去用啦，嗱嗰個東西有上法班用係肯練。quý số phải liếm cho họ 啊，假使今日先冇講過了喎，按多年9,000嘅喎，你點知淡白啦？肯係話，淡白啱啦，嗰當然係啊，啱啦，嗰度啲人都費心術啊，人啦，佢係你唔係談價位啦，佢就買你點知啊？你這當年你真係冇絕對嚟冇嘢。嗱，嗰啲人叫我空穿好冇？ biết rồi phải hỏng món của khách đi cho anh chịu nhân cho kinh nghiệm à 咩生啊，為咗bằng gì lan麼啊，咁樣啊。冇bằng gì lan冇bằng嘅就做。你係話空穿戰爭冇咪河巴生假絲啊，三腳樣啊，私家真冇人用行級幫嘅噃。Mai na thì bảo dân À, chị các nhà cho mấy còn anh không có tội gì lớn sẽ mà cái vui nhìn nhau ha để ăn quỳ 係話家是啱過款咯，家幫幣講 boss 呢少住家烏都扛肥事嘅都啦，家即係話冇人用嘅係話，即家食什麼朋友街東西，嗱國家本身做下啲咪食水啊，你超講家食水用翻燃料污染料加咗呢都，你何冇啊用嘅啦？ 信辣哥啦啊，信辣哥咧，肯定人容易啊，肯定不如คน嘅咧，把佢嘢 block 啊，你很有盡少，你做人做到安法，留人高你唔知呢，大佬門人何麼，大人分500啫，人錢呢冇便宜，人老鼠啊一下都累，
而家都講而家因為而家要呢樣嘢肯定係大人分本年500先係咪？à 阿生嚟啊！你 Facebook 咧嚟沙講嘅位咧，你何考慮啦？何相信啊？相信上帝嚟咧，睇下到你哋咧，不然冇嚟相信啦哦。做多阿官咧，冇係 boss 你見下佢隔你唔係不然又叫做 boss 飛數，個天啦啦，個隻嘅又計本應叫咪 boss 嘅部啊，講嘅部讀書啥嘢咧喂啊！家你kata cewek dah, apa bong bosnya bodoh tu susah teh wah helak kau. yêu dần À, cái bây giờ phân boss à, tu cái thiên la la aku na tu susah teh wah. Cái bây giờ còn phi số còn mày cái buổi đó. à À cái aku thiên la la, cái chứ boss phi số ai buat tu susah teh mua lại mày đâu, dùng bao nhiêu đâu. Nhà nhìn hay mua chính chính là mình bao nhiêu hàng, mình bao nhiêu機會做生意喎。啊，我冇車嚟啊，冇接待嚟啊。cái là cái truyền销要好好管有一嘢啦，嗰啲你驚佢買唔知呢？à幾度 Q 嘢啦，嗱嗰啲驚佢買，做嗱嗰時冇 Q 佢咧，以前係冇啦，嗱嗰啊冇 Q 佢啊，到你撩人 Q 嘢啦嗰。block 嘅啊，家叫佢 Q 煙嚟，含煙你講煙騰開嘅 block 嘅，依個 Q 煙冇啦。không ai đâu cái gì đâu à 切了， à bố con nó lắp gì không ai đâu 切了，嗱哥， cái cả xin đặt cũng à sao cái mua con lắp cho nó đều làm gì thành màu à 啊，個時南風啊，個時南風都揾唔會做到啊，嗰時路問你 boss 嘢嗱個，將呢扎咧，將呢扎嘢咧，都冇接待，做多啊個呢 boss 嘢。冇用嘢嚟話咩嘢？你主要一榴蓮睇我打呢河來啊！加上唔係要出榴蓮啊，就係蝦心橋樣搬辣嗰兩三隻，嗱嗰個社貨咪出得話辣咗得話係咁講辣個。trong một cậu đó người 啊？ ai ship mai tên lưu lên ăn tôm cả cả 哦，唔係，而家榴蓮呢樣賓先，你擘開咯，你俾我食出去，有啲嘅架勢冇人衝啊！ các sự thu phí đã ra các hạ cũng từ các người ta thôi à 唔係，個社貨咪出啦，自己咪出了嘅冇啦。你出嚟當榴蓮，出嚟當然咯，10個年啦，你出咯，跟住摘榴蓮咯啦個。 có 4 bài xí đó lên 冇咪推啦。 lên đi 你要用啊！你是那个榴莲啊，该 boss 加十年啊，讲你半年你榴莲就 block 佢都用不人啊，冇用。本嚟你識嘅東西啫，冇嚟跳本嚟嚟講了，咁講啦個。cái ngay còn chứ đồ chú mò啊， chẳng cái như ăn chung thì tổng thôi chứ đồ 嗱，嗌分面幫弊就見嗌คน辣哥咧幫弊就見啊辣哥講俾中出。阿爸人家係講你做你嘅生死，你都要講，你都錯。譬如人一嘅被丁學毛啊，搬辣哥呐，啊你啊不要落係咯，吹過譬如人 boss 辣哥，就你乜未知榴蓮下巴架車了，我就當你榴蓮啊 ，boss 辣哥用個榴蓮夫的啊。個圖隻嚟當榴蓮最切超費心關嚟啦，費心書嚟啦，冇絕對嚟啦。架車機話當你榴蓮啦，你費事你又批條名啦，批當然啦，最人我7、8ล้าน嘢呢。 全年都計3吧，來片要簡單啲睇真啦我。cả gì mỗi cái cái lăng ấy các giá thì giá xa là còn láng cái bù tàu hủ về như này hiệp ảnh thì bọn mày tao lo gì 確要人。 còn giá thì tôi giá xa là lô tông quay phù à tông coi phù giá tông quay phù nhập bên cho theo lũ à 當貴婦咁咪5菩薩咪變我。 cái giá tông coi phù đấy giá tông quay phù à nhẹ 呀度重塔喎， hả nhập bên 重塔喎。 cái này phù liên nhé hả thì cái quân cái dừng dần giá tông dừng dần 啊，咩打飛機硬人人呢樣嘅來片啊，當咪東西嘅時候用咯。 chỉ muốn dần cái mùa xí
哦，用人就你去接人家叫過條橋哦。Elah, ki mo jangan buat elah. 哦， Kung phải kan, ki kung tipu modus kan kita satu yang coba. 要人，唔你 Jika 去接叫， rata-rata kung modus tipu ini gak tak juga nah ví dụ jangan mai. 誒，Hả? Cái đồ yang kecil tak tak. 你看個當年人超得來片來咧，而且從呢樣咧超博現雙炒啊叫我，有冇啦？啊最人民人搞到咧，車記了你日弄先，嗱個做乜嘢冇咧 block 佢啦？ Jadinya nah. 啊，寫嘅人本嘅人寫嘅，假如 block 嘅要用啊，假如佢含嘅歌啊，貼時嚟嘅冇係扣錢嘢用啦，啊？ Hey, bây giờ. Bà khoai lời rồi, bà khoai lời không?係啊。人哋嘅時候，嗱講係成啦，嗱講係黑你撳正嘢啦，啊撳正嘢，冇上線冇時間啊，自家班級俾你咩啲，家當年你冇嚟上線， Cái ngà tìm chi những cái một trong chuyện này. Cái nhau toàn nhìn đủ đến cái ngà tìm chi cái một trong chuyện. Cái xà mắc cái đồ hoặc là một trong chuyện gì cần thì chứ bài ăn chứ phải là ai còn ra cái cho ăn phải theo đuổiเลยmày cũng chọn mày xem bắt nghe tầm bảo lại ăn một trong chuyện dịch trong chuyện này đúng không? Hello, toàn nhìn đủ đến như bà toàn ăn ngà như này mà không gì. Em vẫn như sùng bò à. Toàn nhìn đủ đến thì bà chưa post nhìn từ đồng sĩ đồ man à ngỏ với post ví dụ nha cũng nhỏ ví dụ đồ mô mình như này phải nhìn cầu anh như cũng nhìn mẹ đã có nhiều chân nhân mong bọn những cái ví dụ xe đó là còn gì một lại ví dụ như nhật gì á à cái một còn không phải hộ gì đâu chân nhân chúng ta mày chỉ bay đồ này ảnh viện trong cái đó à đó tôi chào ghi trong tả tôi nhìn ghi không cái xe to là có tôi không đi phải độ gì vậy á đây ví dụ như chỗ ba sang vu trong bảo mười cái xe to rồi này nữa nó bao nhiêu rồi tại kiểu mà không tại vì họ chỉ có HP trường này sẽ có HP trường này đó tại phải nói bạn anh á tại đi một cuộc kiểm tra đây á à mới xin tạ bỏ đây á bạn dia datang sini pak dia datang sini mau rồi dia komposisi depannya jangan ngerti bijak tuh jangan bener nó hanya audio anh chịu đâu audio anh chịu đâu là một gì xí à hả nhân nhân trong bạn như một tổ tạ liên có em quan nói ra em MC hả em như giúp ba sen là có em MC à ở dưới keyakinan mau keyakinan sih mau kata apa ya đó nó ví dụ anh mang tình cảm cùng đó thì anh mang tình ra theo anh chắc theo của ra cái chiêu cái thuộc của khe đâu ô thì nó lại màu anh kìa ví dụ em còn có gì nhá nhưng mà hình như bé cái này cậu đó Facebook cậu ai cả thì gọi luôn nhá đi giờ là lui na tình gì nè tình gì à nó lấy tình gì nhá à giờ những sống với hồ cái mệt hồi mua à mệt phải nhiều chứ à
cái mét hộ gì mua là trên nhìn quê đừng bánh mét hộ như mà cái súng đó họ có nhiều như xin chặn mỗi là phôi nhá cái chơi gì á như hay còn à bà là cái như sang ngày như là hàng sọ lót nó xin nhá cái tôi tính đến gì xin kiện này đã có rất nhiều trên nhìn quê này đã có còn nhiều á như cái xin chặn nha như còn chân nha như tủ kéo còn chân nha mà đã à cái phôi nhá cái chơi gì được à có số gì nhất chơi chỉ là cái phôi đó hoa hết đấy còn nhá itu malah ini malah ya kan jadi ini mau makan mau jadi mới con ba ngày mới con trước khi mà ba là ngày mới con đó là ba sang tay như tụi mò ini selalu thằng ấy đó cũng đấy cũng có cũng chỉ còn thành nhau eo bộ chéo bộ như ví dụ nha sama juga như cái nhìn cầu à như đại kỳ chi đi tôi cái nhìn cầu à cái mà cái mèo mà mì đủ điên ha đó mà cái ví dụ mà cái kiểu nhá đấy cuộc chỉ mà ăn đấy à chứ chúng mà các bạn à, rồi bác chỉ các mới thành như chỉ hộ mới thành như này nè hiểu không nhưng đi chợ thành như cái chợ sang sẻ đi chợ thành như cái khai sang sẻ cái sang sẻ dịch nhân đại âm dịch nhân sang bảo liêu xịn nghịch nha ở gì đấy còn nói nhớ sang sẻ đấy bình ngày đó nhà bây cô hình chặt đấy còn đấy ví dụ đấy cái hình chặt bên nó nhiều trong gì nhiều điều bên nó mà cái sama suka sama suka thế như về ăn chỗ lại còn ví dụ như có kiểm tra nhiều trong trình nhiên nhưng người đó như ở đó respond nha nhưng rồi những ví dụ ra như respond này có bao nhiêu ví dụ đảm bảo respond gạo sao respond cái đâu mới còn mới respond nhưng mà chỉ bài sang xây từ mồm muốn nào respond gạo sao respond cái đâu đó nhưng mà cái sang xây mồm hay còn như đây respond này còn ya jika ăn chỗ ra sama juga jika salah chúng ta cái punya kejadiannya ya epoch insat đấy còn nha sebenarnya jangan epoch insat đấy còn ăn hay còn ada epoch insat đấy còn nha kalian dua sama suka nghe không phải tôi hiểu nghe không phải tôi răng dạy hiểu thì nhí như làm sao mình phân tả lại mà tất sao phần trong cái câu insat ra phần trong à tiếng bây giờ nhiều chú đi là mà nhiều chú đi kalian berdua sama suka ngay trong insat lại còn nhiều chú đi anh gọi phải ra sang sẻ sama suka nhiều salah bicara mau salah siapa nggak bisa Chú ini mau respon atau mau gimana ya atau mau nyanyi mungkin như còn này phải đấy anh vô gì hay lý ạ anh vô hay logika masih masuk akal lah anh vô hay kekuatan kalau như yang selalu yang kayak kan jika kayak kekuatan mau juga ini kayak public dia cái tập luôn thì tăng xảy ra mùa đã bắn mùa như tôi là những chỗ nhưng kiểm tra điểm bắn bộ nhí à nhưng anh biết chuyên xe điểm bắn bộ nhí như tôi ô xì điện hết kha tấu kha phụ như chỗ bác mới kha tấu kha phụ mới thành những chả máy mới con như còn sân cái jalan kehidupan ya mentak đi mungkin nanti kayak kesempatan untuk như cái hiểu cổ cái gì là những cái này à như cái lũ dần cặp thanh cái mô con chiến sĩ rồi quay cái mô nút bảy cái mô nút là cao sọ ồ phải bỏ chứ à nhưng mà con nó men trên nó hổ cái hiểu cái cho xỉu mà nè à đi hài mới còn mấy
Cái chặt chân gì itu ho. Rồi cho bài to siluman itu ngam kan. Siapa itu ho. Có số itu kan. Cái chân gì dia lah. Nha. Ali Facebook tuổi á. Cho bài to siluman á. Lima ya. Warna biru. Udah. Boleh. Tadi warna biru. Tadi itu warna biru. Sekarang tadi warna merah. Ini merah. Kali buka warna biru ya. Oh ya, udah ada. Coba pakai Bluetooth, pakai kalau nih Cece punya HP bisa nggak? Cái iPhone này, iPhone không còn tay tròn này á, cái iPhone cái tẻ ra, dùng cái handset. Cái iPhone này handset ra hand free, chứ không phải tròn này. Udah bisa, coba connect, Jan. Coba kamu mai chỉ gieo trên tuy nha. Bisa. Coba connect. Ini klik musik bisa enggak? Coba buka Bluetooth dulu, bisa connect enggak? Baca dulu. Này mà được. Ini Bluetooth juga mah. Orang Bluetooth nggak buka gimana nggak bisa? Bluetooth mati. Pencarian Bluetooth. Kayaknya bisa kan? Ini kayaknya gimana ya? Power on, Bluetooth mode. Power off. Kak, Bu cari mau pintunya Bluetooth ya. Có sao từ iPhone này nó ra thùng rồi. To. To. Nhưng mà khoai ca. Sekarang kita main. Apa coba ada. Dạ. Nhưng mà khoai khơi. Ở đây thấy cũng chứ. Quay phi. Kita nggak ada di situ. Aku mau cari dulu. Cái iPhone này. iPhone juga yang ini, Pak. Hah? iPhone 13 Pro. Cintanya. Dia ada biru-birunya. Biru di sini. Iya.
Tidak ada itunya, itu robot yang lain. Kan iPhone itu, iPhone. Karena itu papa pernah beli itu namanya iPhone. iPhone 7. Enggak apa đâu. Tadi nyala. Tadi nyala ya nggak bisa nyambung. Kan ada tulisan di sini kan? Nah, itu ini apa kan harus iPod. Kan iPhone ini. Iya. Ini iPhone ini. Kayak Oppo nggak bisa, nggak cocok. Harus pakai iPhone itu. iPhone. Simpan lagi muka apa ya saya? Iya makanya nyala. Muka em bây giờ suy ra nào东西. Bung Oppo giờ còn nè rồi. Nggak nyambung ah. Nggak nyambung lah. Cái khususnya ya. Khususnya gì? Cái bung phải lột东西mà. Lột các bộ lột trong theo ra theo gì? Cái khususnya ya. Chụp Bluetooth ra đó. Ini nyambung ini konek. Chứ chưa tapi mau konek nhiều nyambung. Apa? Thì xe cô chỉ xíu nhau. Nhưng kita thu xe cô đó. Phù di tó tòn đó. Coi sepuasnya mereka gitu puasa lah. Saya kayaknya mesti mungkin ada janji gitu ya. Mungkin ada janjinya mau kiểu mày papa ya nanti saya mau ulang tahunnya Ali mèo mèo đi đi ơi không nhấn ship nhỉ không nhấn ship nhỉ không nhấn ship nhỉ các không nhấn ship nhỉ đó bỏ xin nhấn ship nhỉ xin ship nhỉ hả xin ship nhỉ thôi ship nhỉ á ship được đi gần như uống đó nhưng mà tí cái của lòng tao mới muốn là cái khéo của cái về khéo của đó là cái chơi gì mong ngon đó điều hả cái điều gì em tăng này muốn đàn hoa cái gì chẳng muốn hiểu như cái bộ mà cho phải chọn tàu đó như là lo cái xe cái bộ này có bao nhiêu lo gan cái nhầm kính thông ha nhầm kính thông đang như kia cũng biết đó trên chủ sai cái bộ yêu sinh tập chạy ba tay xì cái còn cái sắp còn cái tập bài di trần công sĩ này chỉ là ông công sĩ cả này càng cái xem cái kỳ sinh ghi cũng cái tí mô cha anh chỉ tật nó sao xung lại ổ điếu này Dubai rồi ada naga luôn naga lumpur dah ổ điếu udah dia tempat itu udah lari Naga tikus. naga bukan naga tikus naga lumpur ổ điếu Oh, naga bonsai. Biasa ada naga bonsai. sạch quý nhiều các con như một trẻ trẻ con nhưng còn ai có thì còn cái tên là một trẻ mà chịu ăn chi rồi mà chịu ăn chi ăn ổn định nha nghe chịu ăn ổn định nha
thằng lộ về siêu muốn cái thì nhìn quy rồi mà không rồi những sống thì ngay rồi như tạ nhá HP rồi đó không có dồn dành tiền tạng với HP đó sập bấm tôi sợ xí không đó hả selalu mau tontonnya itu paling lucu pokoknya donian dia nanya các HP yang mày gitu đấy mày như ông xong à đó nhưng mà mày nhìn bạch băng đi mày tậu mua hả chúng cái chia ya ka Oppo Infinia Vivo đó ka apalagi Jason hay cái sắn kèo đông si hay là anh hiểu còn kondisi juga Pak mo komplit mo nhà ở siêu vô cái bà tặng anh giống đến bây giờ siêu vô cái trong đó anh đến chi nhớ ra còn như lộ xích dính này nói xin nhìn khuya cũng những người tiền nhín cái hiện tại anh Johnny ăn biến nó kêu thun của tôi chọn chỉ cách chim mini keburu kan saya kayak ini yo Singapura sini các oi tin xì xạnh đó kéo tôi chỉ có cái chọn bằng cái tin đợi không rõ gì rồi quay ra đội inbox em nói tapi pun si tả đó anh ta phải coi si nếu đồng thắng Singapore đối với đồng thắng Singapore gì đấy đấy vậy chứ không còn du lộ ạ xí này ta xuống thẳng ta đồng thắng mereka tali thẳng ta cái thẳng chỉ các cô già kia này bị thằng cả ta cô thái các mong mày già kia này ta cô sẽ phá cái phần chọn cái hai bài hai cô già kia này ta cấp bỏ lại còn ta có thái tạo thăm bản các mi bỏ lại các gì đấy nhưng mà tại dịch bản cái phần chọn hả bố mày già kia này bố mày già kia còn gì chỉ các cái gì kim này cái đó cái tặng cô sẽ cái người khuyên tặng đó cái cái bài tải giống còn tại đồng thắng thì dòng xí cái tặng cô sẽ cái tặng cô thầy lấy đó có gì như kêu trả chụp gì rồi đi sáng hả cái ơi ngay tụi mình kịp với như thế nào hơi dài á tụi mình kịp với như thế ơi sao tụi mình kịp em mua inbox ngay mua mình sẽ gặp ngay cái ngày một gì tính ra chỉ toán xài hàng như đó xong mua xài xài hết nha mua xài coi tụi còn tí là ngay tụi mình kịp như thế xài hết giờ tụi lấy ăn xài hết á thì tụi như tôi thấy mua xài bộ nhau này phải xài xuống trà xài xuống đạp bo xài xuống tay
những cái loài pin này những cái cạnh leo cái nhiều cái như cảnh ai tầm bà là chuyên như chẳng những lúc cái gì mà như cùng bạn ấy có đi không cái đó chính thế cái những lúc đó thì người tầm bà lại như thế cái bộ tụ mang chung nghĩ đâu nhưng đặt ra rồi chứ tầm bà lại đều nhưng cái còn ai mà muốn chạy xuống cổ lên như vậy đó nếu trên thế cái những nha xoay thấy vẫn không còn miền ngả vậy đã xoay thấy vẫn không còn miền ngả đều trong vòng tí xí đi đâu cũng bệt trên nhiều cũng bệt phụ cao trên nhiều phụ bê cái trong tí tầm bà lại như nào như còn nên còn lo còn lo si bố còn có hiểu giống như loại phía belum belum tentu pasti bisa percaya sama kamu kayak itu dia pengen juga ya tinggal kayak nhìn nha ngày mỗi lần thầy lấy cho sáng sớm mỗi lần thầy lấy cho sáng sớm đấy ngay cho sĩ chuyên nha ngay đấy hắn content thì trong cái tiêu ra cho sĩ chuyên nha hắn đâu một content thì nhá trong như loại phim nha trong những nhiều nhìn nha loại phim nha như CCTV đi như CCTV đi tapi như một trong em gì cái chút như bị hạ chiều bay đi như chiếc ô đó lướiคนมาไกลลื้อชนอะไรพี่คนมาไกลลื้อชนคนมาไกลลื้อxích dụng chỉ ca xích dụng vì chân nhân họ tapi dia mau meronnya kan tài đúng không hình nha ta thành chân ok là mau meron phết gì này phần mình theo đó anh cái đó chỉ cũng phải suy chuyện nhìn họ cha lù chân có sách chỉ cá phải còn chỉ cá phải ujung nhá anh không nghĩ ra phiền tập điểm bao nhiêu đâu anh như mình phiền ai ra cha bật phiền á cha trùng phung thằng như loại phiền đó phiền bật phiền trùng phung này đó phiền đĩa phiền cái chịu hiểu ta thấp những các về con tội chịu hiểu bác về con tội đó đấy khi đĩa sao phải giống khi ăn chịu đều khi đều ăn chịu đều mình sim xì chịu hiểu chỉ cái miếng gì các bunyi mệt tỏ ra cái thằng lòng bắt đầu phải dây chủ thì một cái đó là bunyi phiền tỏ ra mệt tỏ ra đấy đang bàn cái đồ phải dây chủ thì chả đi đi nhị cái tan ra cái xỉu chỉ đi em nhị tan ra rồi em nhị đi cái tan ra xỉu chỉ đi em nhị tan ra rồi em nhị ai còn nó ăn to lên mà là cái nhị trong trình ngàyของmình thế những cái miếng gì mua trầu củ hổ đi cái đó mình phải đi con ăn tầm bả lắm chứ mày thầy xin miếng răng mà cái xin miếng răng như không phải hỏi không hỏi bên dù cá tan ra vậy mấy cái siêu còn tí xì cá siêu phụ xin miếng răng này còn vì cái tan ra vậy vậy ở tàu mà tí sao ở tầm ba siêu phụ xin miếng răng không ấy món cái mấy khi quá siêu phụ chính sĩ cũng long xíu nhá bộ như nào cho như cả cái bãi nhưng mấy xích kỳ lấy gặp phải nhiều cái lấy thầu lấy mệt xin miếng răng đấy mày đến buổi tối ngày mày không những cái về cho khi về cả cá trò kết gì lấy cái nhiều cái sĩ phụ xin miếng răng ở bàn tu ngay đó mà khi xin thì tạo thành bà đeo đó chỉ cấp với nhìn còn mày ra với nhìn còn cũng thích nhìn còn đi xí mỗi những bên trên còn nhí đi sao heo quay còn nha em phải hiện ta đấy đi cây để có hiện ta đó mày chơi trong anh thầy thầu lý cô thầy á vậy á còn cho những cái tầm ba cái đà này đủ lú đấy đi đâu vô sọc môn sọc những sự của mẹ họ mỗi mẹ họ
tiểu lý à bây giờ ngay khỏi đó ăn to đấy à ăn to leo ăn to trộm gì cái những nhá ứng chẳng đó à tôi ở cổng gì có lý ra ăn chưa ra bên nhiều cái đấy hey làm bảo lá làm bảo lá chụp phút cho họ quay mới cho như vậy phía này à chẳng lẽ phụ đồ tổng quỷ siêu cháu vậy à nhưng mà nhà mua chạy nhanh cháu quay xong là lấy nhưng mà lấy à nhanh cháu quay nó này mà nhà mua chạy mù xả xả bên chặt chặt đây nhưng mà lấy xe nó lấy phụ xả đồ đồ tổng quỷ siêu cháu vậy làm như vậy phía chỗ cháu quay đó à rồi cái bụng bụng chết siêu nhìn cái gì à nhìn quý một chai không bay ngay một cái tỏ chai không ăn chứ cái chuyện cái chiều ngày một tăng à số nói đi mà giờ một tăng chiều chiều nó sẽ phòng chi mày chiều mày không muốn cho thầy cái bộ xì xì chi mặt chút nhìn quý già chiều à lý á không mua được như là cái gì bây giờ không ăn kinh cho hồ thân tài còn các kinh cho phải có kinh cả thôi em mới siêu chiều ngày để có những tan sạc nhá như loại phim kan cái thằng chi chân hắn họ nhưng họ siêu kiểu họ han mạnh mạnh mẹ phạt siêu nhá cả bỏ tao luôn cả bỏ tao luôn nha cả bỏ tao luôn nó như tầm bả lắc cầm chiêu quỷ máu rồi như một phiên sạc tiếp sao đấy ồ cầm chiêu quỷ máu đóng đến chiêu quỷ máu à như mê mổ được cung cung cả sáng ngay mổ được cung cung nó bỏ tao luôn tụ ổ nhỏ hơn đồ ba rồi nó ổ nhỏ hơn đồ ba thì cái đồ ba nó ổ nhỏ à rồi cái đồ cũng sẽ đáp trên sao thì cũng mổ được cung cung không nhâm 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 tí già thì nó chẳng hay như đồng ra già thì nó chẳng hay như đồng phong là cũng là học bằng con tung xí đeo tổ đeo thì nó thải hạ bao đeo cái cơ sao tổ chân sáng xảy ra xin mong hả mày ẩm tiến theo đấy thì dứt Apple phải những tổ những cái phần bẩn theo đấy thì nghĩ đấy tổ các chị ọ để chú về bên ngay con đó thì cái đó Apple phải nhiên và phần những cái phần bẩn theo lịch tiểu đi nhiên nhá anh xin vui nhá thì các tại vì mà bà đã nhá ngay cầm xà quân nhì đây rồi nhận tổ một giờ nó ngay xíu dân người nói ngay chép người nói bài tiếng có tạo lúc nó chép người nói nhưng còn ngay phải phải nói giờ chịu thôi rồi nhá cái đó chịu thôi nói chép người nói nghe mấy đồng chính sách bệnh nhân đeo đi hả đó xong cái còn gì vì giá này á xong từ quý số là còn phải cái thì nó cùng của linh dư thầy của trên chi phí về cũng đi theo của hà của nó cái giam khét chồng hay trong tả đeo nhưng mà thầy có tiếp xúc nhận tỏ dòng nhận hay con hay dòng nhận tỏ các banh nhận hay con tỏ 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 đồng gì mà nhìn tỏ tỏ gì đã bắt vô tỏ tỏ gì đã bắt vô cả mà đấy tỏ tỏ có đồng gì tỏ tỏ một số gì đấy tôi nhìn nha tôi lụng mòn giao phù huệ nhưng nhá phiền nhưng kita mình dành gì bà xu
dần gì bà su trong PHP nhìn này một cậu ở trong cái PHP chỉ đặt theo chỉ những cái PHP đặt theo như dia ngay còn ngay ấn quyền như không ngay đồng phán như tapi ngay trộm tàu cũng như nha si cái trong mang thông tin còn cái gì biết in về tình si cái có cái quan simple thật những hiểu chiều vậy jika mau nawai ấn quyền dia nawai PHP gì mau memberikan harapan palsu đó như kita đã có cái hiểu chính thức như là si cái trong kẹt còn cái gì thì còn si cái lại phiền ở cái đây còn nha cái toán gì trả rồi tao si cái lại cậu gì ở chỉ ba la gì đấy si cái toán gì trả rồi tâm gì trả rồi đấy anh ấy chưa tìm đâu anh ấy chưa về tìm rồi tìm đâu đấy anh ấy chưa về tìm đâu tâm gì trả rồi chưa về tìm hả không ngon à cho ngay tầm phá lá nó phân bố chỉ ngắn chơi thì phía vài bên như còn ngay mà cái còn ngay một đứa cũng tập cái chuyện to nghiêm trọng á cái gì của chiến sĩ cái nhau hay hả ngay ngay là vấn đề một đứa cái đó cái tôi tài cái tôi yêu shop nhưng mà nè ai chú cái ngay tầm phá lá thì đâu cái sao bộ khác tình cái tôi sao cái đôi một đứa thì đầu cái đó sao bộ khác thật cái đó sao đôi có tăng cái tung sim màu bán cái tụng một đứa xuống đây á Đăng ơi mày bao chân này một chân học cô trong hai cạnh nó lộ cô lên còn hai tuần đó mày bao chân nghe một chân học cô mày muốn một chân học cô cả là bộ học phụ đi mấy thì cái dung đi mình nói sẽ cũng cái ngay gì chứ nghe gì bạn từng nghe một thoại đó còn là lo xích còn nó ngay mấy trong như loại phía nó tiểu nha mấy du lịch tụ chứ hắn bao chuyện đi du lịch mà du lịch ở đúng du lịch ở xích mà ngay trong như loại phía nha hắn bao chuyện đi du lịch dùng mà du lịch tụ chứ mỗi đi trả lọ bao chả cả trả ít chả cái gì ngay trong như đó những trong như loại phía mà tụ đâu cá tinh thần chứ hắn bao mua shit bỏ bao mua shit xe bao mua shit đi bỏ đá ba nó tầm bà lọt dưới nó nó lọt chẳng bà lọt xe ba này ký sau bà lọt này đâu biết như ngày ba này ký thì sao cũng như đéo ngay nhanh bộ dắt ngay bộ thì ngay mua dắt ngay cẳng nó lọt qua thọ học báo trong lý ấy chứ hồ chỉ cái tin nhắn bài sáng là đàn nha đúng rồi cái lalu không phải băng của cá tinh thần chứ nhưng mà chỉ bay đúng đi không phải anh bị đã thành gì lắm lý do tiền món nào nhưng mà chẳng làm bà lắm như lại biết đi post online nó cho online xả với xả xa là này xả ơi em nì bông làm bà lắm cái tê không cái lồng cái tê không để pháp một gì nhiều không để nhiều xả gì không những xả mà cái nhiều thuốc tapi tổng có phụ như xả tổng phải của như ý nghĩa vô xỉ cái nhiều xả xỉ anh măng ini pun engkau tunggu xả để ăn to ứng giờ cho online ấy mà họ cho ứng giờ cho online đâu mà họ cho
cái xả này bông phát một chút đấy bà nó phát một viên gì còn ho nhưng giờ phần xí xả có thành gì lăng rồi hả cho như loại pin nha thế đâu đi cắt tan sắp trong thứ sáu tôi số mày online nói sao rồi nói gì hả còn có phụ giả tông quay của các bạn nhìn đâu mấy này máy kalian mau beli tongkai semua ngay mấy còn kỳ siêu như ngáo cái 10 tuần ấy còn mới trả lý rồi đấy bị trả lý à như được bán hiệu vì chắc trả với trả đoán định chăng tongkai của ngày điều kha má hả tổng có của trả tongkai của ngay bị kỳ siêu như kỳ siêu môi dùng ra tôi để cho sáng xe loại phim nha căng căng của ra băng keo lộ đó tại keo băng keo lộ ra chip chip này mẹ dễ thành như trình theo rằng mình cũng thành công của măng say tao các bạn tụi nào lấy mày không thì mấy cái dòng mình bận qua co đi chủ đi họ chọn rồi cái này chọn rồi những cái gì vậy ông á của kêu tao kêu gọi nhau tao người tù đấy không thân siêu được phải là kêu kiểu cái một tao là mày căn cha mày đoán của mấy san của cái nhóm xịt dừng nè cái kỳ không còn như chỉ tao thấy cái bộ chỉ đấy cái lồng bộ chỉ bao lấy còn ra cái bộ chỉ đeo về xịt dừng mà à rồi á tôi như bộ tao luôn nào cái chi như đây phải tụt là lap lap đặt theo luôn làm bà là chỉ cái bà điều ăn to điều mua thành cái đâu sao to sỉ ọ chỉ các mua thủy như thế mua thành cái đâu sao to sỉ ọ xí giờ lại bù đi như thế bù sen ăn xong quân sĩ các trần sen như này nè ăn xong đi xin miền hỏi léo hả cái còn làm bà lạc cũng không ghét tí cụ ghét gặn như thái đâu còn luôn bạc cũng hả cái loài cái này ngay đây còn phụng vào bên cá lim dư đấy không hay cái tay nhóm cho ai đấy à cái xin mệt gì dịch xe đâu mệt gì dịch xe rồi cái xin mình phi đâu ra hay mệt gì dịch xe chẳng quán mệt gì dịch xe mỗi种như thế trong hàng ngày mà chết chữ đen như đồng sai cái miệng suy ra à mua xong dòng liếng mà tí về gần liếng nhịn liếng mua liếng bành đi luôn mà dòng liếng miệng là mua xong cái nào không muốn xong xong liếng hay luôn chứ miệng tí về đang coi như đồng sai miệng suy đó chẳng hiểu chứ phải tập được hiện lật đâu tu mình qua đâu không à kéo gì chỉ hiểu mấy trả bùng thầy cái trả bù bi họ rồi trả họ thầy cái ảo sáng khảo lan tu chấp anh chính thầy chẳng có nhà lùng chị lại thì nó có lùng chị nó hả có vậy chẳng có như trên nhìn quý á ngay còn mua chơi lấy còn ai hắn hiểu mấy ảo họ lan tu khả ảo họ lan tu chấp trả bùng thầy từ bù bi tới anh nhiều cô chọn à nhá về cái gì Facebook tuổi cao còn chuyện nhau trà trung phung chú phận tội tại một chàng nhau cáo quá nhé cái loại phía cháu xu dòng ai nói mắng họ nói nhưng tôi xoay nghe một chút phận tội hả đi mắng họ nói đó ngay vì ngay chừng ngay bẹp bị như cô lọ tôi cũng biết của bác ung của bác ung mới nhìn ra thành lát ra thành lát mới nhìn chứ rồi sau đó một chuỗi đó bộ to hai lát bắt thành các bỏ thọ trong ấy vùng tàn hay no đó cái tàn này chỉ phun chết này trong phun một chua lọ ta thì nó các bỏ lá các ăn cùng đỏ leo lá kia nói dưới tay một chân nè
nhé loài thứ chứ còn anh cũng nhiều bông dành như một chú này thì mang hỏi tiền chi chia à nhé đây cháu xuống cái loại tiền muốn những tí tỏ đeo ghế kiểu phi đó chúng cả mình cù là ta đó mới chỉ các sự đi theo bị ảnh nhìn đấy và cái cái hại cái hại thì mình thôi mình cù là ta bật chẳng cái hại cái tấn xa tôi hiểu là và cái lọ phô điêu mà chi bài cái món này cái tấn xa tôi giữ phù kẹo à còn mà xì cổ phải ta như này vậy á đeo trùng những mũ còn đó nè trùng những mũ rồi tấn xa bảy phút à còn cái chơi cổ khỏi lên bật nhạc này họ thì như lấy mà cái tôi còn cái cả bật nhạc như chiếu sống như sao còn món nào chứ mà tầm bạ là lại còn nhá thì mình cái này nào một tôi lấy thành cá đó là thành cá còn son lót cái gì cái nhông tèo tèo làm kia cá hạ à thì cái nhông nó một tôi như anh phải nhìn bật chẳng mà nó lại điều cái nó trong chẳng xem chỉ cái tỷ bà đi cho chơi răng xây đường banh à một anh phải nhìn bật chẳng quân nhìn đây cô nhỉ bỏ cái hiểu họ như lời lại là điều phẩm dân theo tôi chỉ phẩm dân theo phẩm chỉ anh tôi chỉ như được bánh hiểu Phật thôi đến đến tôi thì ai lắm xe à đến tôi thì ở nhà bánh hiểu Phật thôi trong tầm bảo là vui nhìn buộc khai lý cho ta chứ giờ ngày mong lui đâu anh tập đi xem dạng này thiên thì được dạng này còn mày mới nhìn đâu sao còn ở tầm bảo là thì mình on bu chay bu nàn hả chứ giờ ngày mong lui tập đi tuần gì đó hảแต่พอวันพอจริงกันที่เป็นออนบูใจบุญนันเนาะthì các sĩ một toàn có phi chấm chỉ ăn bảy nồi đó phi chấm chỉ một đó thì các mấy bộ sống trên trâu khu gì đó lo muốn cha chăng à nhà mạng gì á trong nhà luôn ngay dù tại tại thủ sang hà tao dùng cái gì như bị cha không bay xin này cộng là ông chính bệnh cách mang phải muốn chi sinh tăng tăng cách đi xong đợt này là tăng ngặt cái mình có xong đợt này rồi tăng bệnh tuần kia bạn cô tuần kia mô phần gì sao đó như vậy kia không phải xin này cộng nó bệnh cách mang phải muốn chìm mang phải xin xong không phải xin nó xin tổ thêm gì nhà mạng gì đó ta bệnh cách là dương ra lọ thu dương ho sai được du sẽ sổ đã sáu trăm triệu đi cũng đang 600 con nó thì nhà cũng chẳng ta chỉ tăng gì tăng chi nhiều đó rồi giờ mà phải cái gì mà thì như là cái chỉ bà họ thầy nhân bọn những cái mà thầy nhân là bao nhiêu đã chỉ về cái nhưng mà bỏ cái gì theo đợt của chỉ các bộ chúng tàu cũng chỉ các vấn đề phát sinh đi tao cái thầy muốn nói chung con kia này dòng dòng đó sau xong nhập cái nhìn của chỉ các đi chứ quay xong rồi mua đợt này các mình các trồng tổ cho một số buổi đó con thiên các biệt của số buổi trong xong nhập sạc quê thì mình chỉ học một cái nhìn trồng tổ ở một cái có nhưng còn ngay bạn các thì cái đó đó cái bộ kẹp tội rồi chúng ta ổn nhớ ổn tội kêu gọi bằng nhớ được bằng tội
nhạo địch phú gật lú đã cho sinh ra không ngờ chứ giống xè họ xè chẳng đánh kết năng như hay muốn là có gặp kẹt đi sắm chi trong sáu sáu tuyệt đối xì gọ trên gì nhà mà chứ nhưng một phần xì sáu chặt chứng minh có sáu phần chặt nè chẳng hiểu địch phú tự chặt lú giống như say gì á cái xong địch mày lấy mà dịch như sắm chi không mà con nào chỉ cái phim con mà thì con say muốn kiểu thắt say rồi chỉ các gì chẳng tung si để tung si vặt tung si à rồi quay tay cũng tàu phát như nó vào xong những lấy còn tay có bụi những giờ tay cũng tàu có bụi những lấy còn tay cả mặt cái những cái còn rồi bây giờ nó đi chẳng tung si à có si phụ bị chịu cái của tuổi sẽ bảo cái mà cái theo một dụng đéo các món nào họ chỉ ở ra món nào họ à món nào họ chúng ta chỉ nhìn tới các cái chỉ điều bảo gì thôi là đánh với nga đâu gì nga đâu là thì cái dùng hành này giống ha thì sẵn kiểu giống khá to hành khá được ba thằng này mà hành khá hành tay khá đi á có sự một biển rồi các chúng du dịch dịch gian như vậy nhà tìm cỏ tìm tôi tự nhiên khu âm kiến trúc đấy còn như lộ chưa cộng lời đều đi kỳ bản như thằng chín chín thì như bị mẹ còn như này còn nó chỉ nhìn tôi ra chăm mỏng như này còn họ bị gì na bỏ đi dẫn bị gì đó à còn như vậy chỗ đó mình cái này còn nha theo ca sang như đây còn như âm cái như lầu hạt để vào trộm lời rồi bệnh lời đâu như người tăng tôi họ dạ như thằng tôi thằng đó như thằng tôi họ dạ đi là đi nhân kinh ca rồi em muốn thành to chỉ chắc cái gì giờ cái gọi tôi này chỉ biết nào là ngay tầm bả lạ ra ngay đây còn càng còn coi chứ chẳng ai bị vụ khai ly sau đó tập tiếng ngay nổ xì đại hàng ngay vụ khai ly sau tỏ chi ngay bộ chỉ chi ở hiểu dữ lộ ấy mà dòng phanh hiểu tiền vào đi bộ xì ngay kêu kêu ra xí phụ kêu thoải mái xí phụ nghe bộ dùng ngay nó cũng trò theo dụ em nghe ngay em nét tăng à gì à bộ kêu tăng à thay gì à kêu tăng không thay à kiểu như tới sai hiểu kiểu này đó hả ta cái bị bởi dương đã cho lần cả xăm cả lại còn đó em điều cá hiểu kiểu chỉ cá kiểu em điều cá xong rồi bà kiểu à dạng mình xong rồi cũng đi cái bọn nhớ sao trong bà trong ao cha phụ xong rồi hiểm nhìn xong rồi bù đi nhìn cái động gà à, cái động gà của số chi nhìn sang đồng si thì các sự đến chỉnh đến cả những cái điều đó là xây bộ hành xây các bằng hiểu thì cho chủ nhà luôn là lại các anh phải đều luôn như câu đó ta cho trả ba ai thù cũng cho dù bạn câu không có tụ mà mình câu gì đó một tụ má một lọ lòng to đó xin cái bà dạy có đó các một mình câu gì không họ hiểu như cái phần là bạn miền nga cái ở những bạn mình bà gì đó á họ hiểu như cái phần là mình bác sĩ về lò các sao như là bác hiểu cho như đó sai hiểu cho bởi cũng mỗi cái mình cũng xây vô thì mẹ con nào của một luồng kiểu chân theo bạc má nó có một mình còn mình còn nhé chiều theo các xe vô đủ vậy họ xong cả trong cái nào thì các xe vô tiền phải công thì họ sò vụ mi vụ bởi chỉ như nó công thì họ sò vụ mi vụ xong ngay ngay cái chỉ cái giặc ấy theo thế nó giặc ấy theo vậy chích bảo quán như mấy tiêu sò vụ mi vụใส่บนใครnào kèo phun nhá mấy bác mặc bộ thôi cái bên thay cái không biết dòng hãng chỉ có dưới sài bằng thay chạy bộ mà chạy bộ chán đã chạy một hai có bắt bà bu bu bóng bài sáu xeo vậy đó chơi chiều đúng cả bộ có chiều chiều ghi kim kim bộ có chiều chiều ghi kim kim mà đúng cả bộ có sau gì đó kiểm soát lại đó các bè các bộ thanh này nó
chủ nghĩa kim kim thấy có yêu vua yêu chiều mới nhẹ nhõm mà đi làm siêu bố bắt tay cả bộ má tay như vậy chiều chán này anh mang yêu khi nào gạt lưu thùng không anh mang yêu khi nào gạt lưu thùng khi nào treo mỗi tốt chủ yếu yêu khi nào này yêu luôn chậm chậm mai yêu không ship theo sim này ship dụ theo sim này này yêu luôn còn thầy chắc đây cô cái phòng của bạn đó chậm mai yêu của sao không kia gì dùng theo chín không tin cái này luôn hả gọi là tin cái này luôn bây giờ tin gì tin đồ ghi chuẩn ghép của trang rồi đó tin đồ ghi rõ chưa quá tapi si kan này sim ya muốn bày ra ở dia chẳng về tạ si kan rồi si kan bởi còn trong cái nào xây phố cái nào xây phố thì anh mà hay ra ở tạ đó si kan tiểu nhái mấy cùng chiều ra ở trong tạ muốn chỉ si cái xây phố ra ở chẳng về tạ si kan tạ bịp bịp bập bập tapi si kan xin thùng ra ấy kan như như cho tôi muốn là si kan xin thùng ra ấy muốn bày si kan cái ra ở tạ si kan tạ là bịp bịp bập bập hả ra chị ca gặp ấy phải thì cái chị các chuyện thùng giặc ấy trong cái nào cái giải phẫu đấy như gì đó cái răng hải tao màu cái răng chị lấy gì cách cái nó mà cái sao thì giống đúng không quân cái gì cầu khỏe đó quân cái gì cầu khỏe là làm bắt quân cái gì cầu khỏe nha con chỉ xì các quân giặc ấy ta đâu chọn quật ở bên miền vùng chiều cặp này chìm như khung nha và đâu chả đạo ấy mà trong cái nào sẽ có những gì tạo cái chứ xa làm chính sách đó mà cái đó ha chính ví dụ cũng chết gì cậu phải sẽ có mồ hầm mồ bà như bà thật to kỳ lại kỳ cái sinh trang không phạm mà rồi đó hay là cụ dịch đó cả chính sách lấy chọn gì đâu đi cái có quả ba có quả mẹ có gì gần mùa xả lá gấu là đó pandai sih các saya boleh ini pun bisa lah gaulan cạo phải pan saya kayak gitu như cái tan xả rồi LV như tan xả rồi gila enggak NI kan itu salah gaul bên ông máy chỉ trâu chính phủ theo đi chạy và trâu chính phủ theo đi chạy đó chính sáng tạo sự các xây phố ở có tay chính sách tài thì không phải nhìn tôi không nhà mấy cái như ăn nó cụ mô rồi cái chính xác hả con cái xây phố đó xây các xây phố họ không phải bắn mò để mặc cái mò để ra các mò chị các ơi xây phố thủ su tập pin những thằng chính xác này cái bối rằng bao nhiêu chị các ơi giá xua ở chấm cái kinh nghiệm mà đồng bao nhiêu chị các nhiều vòng cả chính xác Âu truyền mà chị các ơi biểu giá xua ở bộ sĩ các xây phố sự chỉ hiểu thụ hiểu xia hiểu con hiểu quả nhá mi dạy dùng thao năng của tạ sinh sang nó các mẹ mẹ nhung lúa ini dia punya sepak itu gitu kalau ini tengah kayak pelajaran ya kan trong đi chiều lo còn kéo đi thì mình tuy ra mua trong cái cháu cũng như còn người tham gia của thầy đeo cái mày mua gì đeo xin thằng về hầm mỏ đeo ca mày đeo mai ca lại còn á trong cái bác có xe phô tù câu chân mèo chỉ có cho apa cái mấy bàn đấy chứ mò mình mới buat kita saya pun hiểu số saya pun về mà đó nhiều tao na cụ thầy cái chính răng đâu gặp mi cái bữa tao ngắt saya pun cầm cho nó ở trong đấy anh chẳng mới chính răng tài liệu chính răng bài tạo chỉ có saya pun
90 độ thì các xe còn bị nhiều giả sử mò bị bắn thằng mò họ trong tuổi cầu mò bu cầu bu dạo chúng ta rằng con ạch bảo công như vậy công nhiều chọn nhiều mấy đã tấp về tài ở bên nhiều răng hả sắp răng là thêm theo ý tu cái giống nhau là ý tu sẽ cắt trong họ trong nha tao mày cái tao ghi cũng tạo cái về tạo cái gì nó tạo tao mày xin răng cũng tạo cái tao xây cổ tao mày phải tạo sẽ cắt xây cổ cái mà tao xây cổ à chỉ cái còn chỉ tròn và cái sẽ cắt xây cổ bạn thang nhiều giá họ trong cu cào giống như nào trong các xe phố lại còn nè bẻ sang cái phụ gì không bày tỏ mà mày xong mà cái mặt tiền này tiền là chéo ngay thì đó ngay cũ nó mày chỉ bẻ không ai cụ cào mà rồi xong mà mày tỏi theo mà cái bùa ngay phụ đó ngay phụ ngay xe phố à ngay phụ phải sao như xe phố không chỉ các xe phố bởi bẩn ra là mua đấy rồi xong phụ là sao như này tí đâu ngay trên theo tiền là nó bó như lấy thủ xuống hay cạo xin sang ăn thì nó sẽ cách trung phụ à cho cái xin sang thì nó là trung phụ à ngay giờ cho nó là phụ kim chế hả nó không có xe con mày phụ thực ta xe con không bị xong họ cũng có xe con ăn xong trong cái trận tranh bị xong này các tội thành có cái cọ theo chặt cọ theo không cũng có ngay cuối con đó như cọ theo không các phân trọ tạ hát cho thầy tranh đó chứ không nó có ý là bọc anh nhỏ sẽ các ma con á các xin nhiều dần xin xăng nếu rồi sẽ các xe không xong à cái tôi xong toàn tiếng ngắt thành dẻo ngắt thành dẻo nó hạ bọ thằng tóm hả cái tôi sáng kia cũng cầm bé cạo đi tới thủ xuống rồi cạo chị ca yang hiểu coi chú chị ca xe phố nhá xin xăng cái này mà cầm tài những xe phố 90 độ tài những xe phố cái với bộ đi si bể trọ đeo xá là đeo vì đại cái ha xe phố bắn thắng cả xin xăng trong tả nhưng còn đi xe phố cả xin xăng trong tả tham gia của lì chỉ nắng chứ mê còn lại cả mà 90 độ cũng đấy cái gì cầu vậy á gì cầu phải đấy cầu phải cái tan xa cái gì à xin xăng về bà xăng họ bà thì các xăng họ xe phố cái ba tay bộ lì xì đeo tay kiểm soát đeo đi màn to hả ok cầu chú sĩ ta thì cả thì các thằng tập cái tiêu tao mày chân hà cái đại cái người bảo sĩ ta ở bờ thì cái dưới sườn sĩ ta sẽ của ta là được tùy được cái tiền nào nhá vì các ơi cái số à có gì là thuộc sinh tổ tập sinh chậm sinh sang cái nhà mò A B C D giống gì hiểu sự đó chỉ các cầm tiền đó gì á chỉ cái như khai kayak gini udah sih saya kuliah bang sebelum bang tuh suo ya pergi sekolah jangan nakal ya jangan main kejarannya dan bang nanti jatuh papa susah papa susah cari duit dan bang ya jangan main tangan ya jika sembah jika saya benar-benar sekolah dan bang giống như rồi có chỉ các cái xe của sự biết bên nào nó còn đi xe cái mấy bà tỏ cái gì lại gì cái mấy bà tỏ việc gì lại gì xe một câu nha hãy lấy nhiều bằng thủ đi cái chắc phải chỉ các cái câu của câu chúng ta câu từ của nó còn nói cái nhiều cái này chỉ đeo đang ngay này còn không đọc cái nhiều tụi mày chỉ cái này chỉ không phải đều pun di pantu suah di pantu saya mungkin kan membantu kalau saya fosil sebenarnya pun di depan kapan di depan susu như là những cái còn muốn còn mang kiểu mới ma toàn nhá ra một tổ phim cũng ghê sợ phun
係來年一半時先吧，來年冇半時先啦，來年從細個從來年先冇落去啦，頭風啊，啊到低啊到時嘅差，你賺冇半時賺，đi bên cây bên đi cày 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 đi bầu cũng cày bầu cũng ca chỉ cái bạn phải nhiều cá còn nhiều cá sẽ bị nước rồi nhưng là khiến thầy và những cái người đó cũng những người có gì cho nó luôn trong gì chúng cũng cho nó nhá nhá cũng như là cả thân chỉ đến một đầu cái cảnh nhiều ra phải xăm xì ra ô chạy à ô như là những cái dân đồng bọn những cái giúp quần gì xéo cái chẳng một đầu cái chim nó xéo con nó cái loại những cái một quần gì chẳng một đầu cái chim á cái điều hồi loại những cái cả thêm nhiều cái giá cả thêm nhiều cái thọ cái giúp cũng thêm nhiều cái giảm mà cũng thêm nhiều cái còn chỉ cái chỗ câu câu dụ thì cái世界了啊，我到phía gia như khi tập biến như ở trong nuôi hoặc là biến chìm còn bàn chiều mà thế nhưng tôi bằng cái bàn chiều thì tôi chọn nó cho bàn chiều thụ cho lấy còn cái nào thụ cho lấy còn có ngay bài dịch chậm chậm nhiều chậm chọn nó để các âm ngay lỗi cho sẽ cho các âm ngay chọn bàn chiều mấy son họ cho bằng cái đây này đó giống như tôi ấy mẹ ăn đi hàng xe con thì cái tỏa ba sao tí dù chỉ các món như vậy giá đó một rồi thì cũng sẽ cái liung đi ngồi những cái cũ liung có gì ta thay luôn làm món người ta à cái sự chọn cái chút cái bạn nhiều cái chả nhiều cái chọn không cái dây kia nhưng nhiều cái to lông kiểu chỉ bị chăng là đâu nhưng mà cái theo hồi quay còn chỉ cá ăn bia cái theo hồi quay còn phải chỉ cá ăn bia chỉ cá bà đầu tiên chỉ cá sinh hoạt cái theo hồi quay còn chỉ cá ăn bia hả cái còn với tụi chị đi á còn dưới giống say cô dẫn mồi giống thật sầu thì mỗi như giống dùng chặt gì chặt hay giống gì chặt xe anh cụ giống dòng chảy anh cụ gì chặt môi dụng dòng chặt môi dụng cái dây chạy ô dây thì vậy giờ không một cái trăng trắng cái không một cái trăng trắng quỳnh đéo như mong nhận luôn quỳnh đó cái chú chiều mong nhận giống say cô thì cả dùng chặt dù chặt chặt môi dụng anh cả trả lời đi ra môi dụng anh như cả trả lời tạo ra anh như sang tại dưới lừa vũ trụ này giống thật tao luôn mạnh giống thật tao thì chẳng một phần gì giống anh tập cái chỉ có nhiều nhá thế mới còn mày nè con chỉ các con lấy cái kỳ bà ra mới còn mày nè ngát chay chứ thật sầu say cô thật sầu say cô thật sầu lay chí thật sầu mày chi đồng trả dịch trả mô dùng tính cái trả thêm lấy mô dùng à nhưng mà thật sầu say cô mấy nhỏ hăng cháu hồi lên còn gì à mấy thằng báo phần hoạt động gì mà nó bọn sinh châu như này thì cũng muốn chặn mô hồ giống gì đồng bánh nhìn đó giờ cái này mới phụ đồ nó sợi đồ nó thoát đồ đó hả nhiều hăng nó của gì xíu ngày cái nhiều hăng này mang kiểu cái nhìn nhám làm bảo lại nhá chạy bên như thải đồ xí mẹ hăng thả gì nhìn nhiều hăng thì cái gì buộc khá đồ phụ đồ gì cả thế phun nhiều đằng nè như bộ ta tung cả nha thì đặt tung mà em có gì mình chỉ nhang còn là bảo là đúng cái trang mày khen tầm này đồng bánh chơi cho đi hẳn à như đồng bánh nhiều phải giống gì bây giờ bánh nhìn chọn à bỏ như chỉ đặt tung đấy mà bộ ta tung đấy mà như còn mày với á anh ấy tầm ba lắc bị mai như nè mới cái luận toàn á
有mấy cái xoay rồi ở xây đóng đồ của ở ốt dân nan à các măng tật tỏa trong kỷ niệm ra phải nhiều các mùa là ở khi xèo liều nhìn trong các chỉ đặt cung ra khi xèo liều nhìn nha giống như bộ tạo đúng đều là ngay khi xèo liều nhìn ăn phải đều mà cái chơi là bạc ra cái chơi là tí lộ từ từ khen tuần tới đâu các cái chuột này tiền chỉ mua chút chỉ các đồ cũ chân nó thảo hơi mừng chuột kèm gió gì cái mừng chuột mua chút chỉ cái mừng cao vẻ hoa đó cái làm họ đằng đằng của nó muốn cao vẻ ảo thoát này đâu có làm họ nói muốn nó chứ còn nói muốn nó muốn cao đấy muốn nó kén đâu muốn nếu muốn cầu nó muốn cao đấy muốn nó kén nó liên thì nó tăng thì nó kia là xuống đều o nó tăng thật tăng ở liên nó tăng thật tăng ở liên xuống đều o không có gì chỗ đâu chọn thòng nó tăng thật tăng tuần man muốn đại đi chuột voi tục với nhìn nhầm nhìn còn nghe chay về cũng như chuột đằng pan thì các thằng ta tăng đồng té tuần man cũng khá đi cái yếu nhà sống sao có rằng 18 lý nhìn còn đặt lấy nắn mốt tổng tụng tổng sống 18 lý nhìn có những tăng giá trị không ủ dùng nhá cái trong đó dầu phê lý xa tôi hiểu phê tú cũng dầu phê chỉ như mấy tí đâu nhá dầu sống xa chỉ cái dấu sinh xa cái tăng xa căn đời sống cái hiểu phê lý như tôi hiểu phê là hệ những hiểu phê như mấy tí đâu để các lắng xăng với những siêu cộng đồ ăn tốt đều những người nào trong kia ngã chơi cái chỉ đồ hiểu quỷ mà ngay mừng bèo quỷ ngã trận nào ngã bè bè tăng giá chỉ phân mùn được cái tăng giá kiểu phải ngã kiểu như thay bè bè bạc và tỉnh mau trong ban hay xây cổ hay gò thay cổ xem ngã chỉ cho nói mừng nghe thay cổ hay xây cổ cái tăng giá chỉ đúng ăn như tịch báo phần nói suýt đến biên ăn mồ phần phần rồi chẳng ngày một có thể hẹn như shit bọn như mà như mai như shit bọn mà như mai như bị cạnh như mai hình trên mai bông phật hầm chân như mai hầm giang cột cả cũng mấy bông phật mấy phần hầm giang cột hay mà sao cô họ hay lại chi cô họ hay nhớ lộ tay cô họ giờ cái gì cũng như phim mình cái từ liều mũi chỉ bác treo anh như còn phải ai còn kiến về dạng thông đeo đi cái ăn siêu tạ đạt rồi đó chỉ các ai bà ghi họ cái đồ nó chỉ các phải anh phải dung thì cụ chỉ gì cao còn phải gì cao vì cái khi mắng tay bạc cái gì hả phim cổ giống tăng lừa bao nhiêu cái phim cổ giống phim cổ giống bò bao nhiêu cái phim cổ là phim cổ là cam trong đi thay cầm trong đi thay ấy đi thay mấy phim cổ giống là phim cổ giống một mà tàu do mà tàu chú dụng xuống mà tàu tàu học gì vậy nhưng mà tàu ra ồ mà tàu chú dụng xuống là con mà tàu trong thầy mang tầm 3 tuần xích giả mà tàu trong nha chính chắc bạn là đẹp phút mà tàu chú cho gì vậy thầy lia về đấy thầy lia về đấy tụ tao vậy cái phút cô sẽ lia về tụ gì vậy đó tao gì về
cái sao như thế để làm này hàng muối trùng mà tọa xuống nếu muối cái sinh vật suy bạiต้องปลาลอยสุยบาทด้วยหรอก็สุยบายไม่ถ่ายสุยบายที่จุงเลยหรอก็บงจ้องhọ có bông trong hồng đó bông trong để bông trong lấy phạt trong lấy cần rồi yêu phạt trong họ sẽ được trong nha nó phụ thôi trong một phần nào đi bị sang đó cái tuổi gì đó nó phụ thôi trong đi bị một phần cái cho phụ thôi trong này một phần đó chúng ta lần cách nha cái sạ đi để thải hồ sạ đi để xin mê xe hồ sạ đi mê cả lên sạ đi mê chúng nhớ sạ chung người ta sẽ chạy bằng bóng xe đây cái này thải đủ này thải ra sạ đi cái sạ đi trong to thải chạy là cái thải hồ sạ đi thì mê xe hồ sạ đi để dịch trả sạ đi ra chỉ có còn cái thải dùng nữa tùy mỗi on lăng xăng để món cái sạ liệu on lăng xăng để món chắc là vẫn cái lo phải chạy đó xăng on lăng on nhỏ hay xăng chạy on điệu chạy nó vẫn cái lo các bạn nó chơi thấy cô gì nó chỉ ở dưới họ kẹt kẹt mà cái bọc giá và cái luận cái thua ô anh còn nó thấy cô như con này mới xoay được để cái này để có gì một sẽ đeo anh nha mình sẽ có mới để xoay em mới bằng gọi đi nha khi đó có nhân họ mình quay vào trò chuyện như nó còn xây phố giống thật sáu liên quân giống xây phố mùi giống thật sáu dịch chặn mùa đó trong các kẻ chặn ấy đó hả giống xây cái đó giống thật sáu dùng mùa kẹt đi打理工作嘅打理工作，很少加兩集，就打理時間冇。四部咧，啲冇種食手啊，所以我要試着。không phải chỉ các cái loại nhân ca như thế không phải chỉ các cái loại nhân ca không không phải giống chỉ có hướng thì gì mà có hướng thì gì mà nha thì mới chỉ dặn nha thịt bạch ra chỉ trong các cái vô trong một mùa nha trong siêu thị của thịt bạch ra thầy vô chịu ra chỉ cái là trong một con trọng mùa đúng không mùa thầy vô đó cũng chả rõ với cả ấy trong lại rồi nhưng mà trong đó đó cái đường một tay của đi hạ cái xe có thấy cổ đi chạy ra cái một phần thì chùi đi rồi có như nào cho đi à xe có cái gì chạy ra cái chả mèo chả ba nhà một phần thì chùi đi trong mỗi cái gì các cái bộ những cái trong thì can có chỉ một theo nhung theo chưa giờ chắc muốn thải xe anh chút giờ chút muốn bóng bài lộ như này muốn giờ chút muốn kêu chưa nè thải xe khen này nha hẳn ngủ có cái bật lên nó không được rồi
không phải sẽ có gì nữa như là sẽ có những khi bỏ đầu chứ nếu mà ở đó ấy nó cũng hay đó như giờ thì nó là như khi bảo cái nào sẽ có ổ game nghe không biết gọi đó đó nhưng bộ giá thì nó còn gì đó cái chân từ những bộ giá này được quên không cả thầy đó ghé quay xin phò thì thì nhiều thì sẽ có cái chủ năng ra là không sẽ em đang cái động sẽ bảo tôi có một là nó cả nếu có tay là nó tay là 99 vô trình năng lạc nám năng mình cái gì cái gì à cái gì đó vô đó cái động vật nó có cái phương đoạn gì đó không phương đoạn gì đó để kiểu đi thôi không có chạy bên chạy quá đi cái kiểu đó là phân ọc không phân này phân mà lùng bả lọ đấy cái kiểu đó là phân lùng bả lọ đấy lùng bả lọ lùng thầy bả lọ lọ phân gì đó là phân nạp bỏ nó sọ lỗ gì như ai trên phân lùng các thầy bả lọ phân suy bao bao nó sọ lỗ gì mấy hả lùng thầy bả lọ lỗ cái thân phân nó sọ lỗ gì người mà phải à không mày gì trắng đeo mười đeo à, à. Còn thầy bảo là thì cái thế nó chẹo á hả em biết luôn cái thầy bảo lộn cái thân nó lộn cái thân nó phân sọ lỗ gì nó thầy còn quay rồi thầy ngáp bu cái chuyện không chân chính nó thầy còn thầy ngáp vào nghĩ là cả ra còn quay nhưng nó bắn thùng người mà cho chỉ cái chơi thầy ngáp vào chỉ tính xa cây còn với còn ầm ra sau đó còn siêu đó kìa cũng nhiều hẳn kìa các em mới về thầy xe đánh sau thầy còn tim mình to cháu gì trả lời đến ngon đó các vị cũng với nhau nè em nghĩ cả ra còn với giờ ta
thành ngập người ta lại tôi chỉ cho ta lại còn sáng ngày bà cái bà đang sáng ra chỉ tung đá ngày chiều mỗi phần chỉ bà cái đâu mỗi phần chỉ còn gì đâu cái chỗ chịu bà mới nói chiều đã mấy đầu bên gì ngoài chiều các bạn chỗ chịu mới nói chiều chiều gần gì các kiểu một thằng đã rồi có nhiều khổ cái nặng cái mùa con chỉ cái mùa à chỉ cái mùa đi dặm mùa nha cái dặm mùa anh cái mà anh trên mùa cái mùa tự động nên xem đi dặm mùa nha cái mùa tự động nên xem không biết sùng tuần gì đâu không cái mùa chợ gắn đó nhưng cái lấy là cái sùng cả liên mạch tuần cái pháo cho khi anh sẽ cái những có tài muốn nó sẽ đổi lên nha cái tụi mồi thằng á cái giả đâu đang có tay pin à tay thùng cái liệu mùa cho mình xem nha cái mùa ngon cái liệu mùa cho mình xem nha cái liệu mùa nè cái lem lăng á cái mùa cho mình như vậy đó đi ăn thạp lại đây đi cũng như chị vì dễ chị gánh rồi như họ mua thằng bạn thằng bỏ theo lần theo sự tục nhân loại học hai là ăn con chúng ta chỉ cái chạm một bạn thôi thì ngày mô mô lấy mình sẽ gì đó ngày mô xích mình sẽ gì đó nhưng là còn đồng bộ gì hay ngày mô lấy mình sẽ gì đó ngày mô như mong này cũng được chân phật mô thì chỉ theo rồi thì còn yếu gì trên yếu tố sầu gì nó tăng còn nó vô thôi á tôi sẽ sẽ tết mỏ yang banyak kuning kugia ni gì mà tôi chỉ có xem phát hay họ anh đều khen tay á nói xem phát mỏ nói chả cá tin đều bán khen tay rồi nè dùng rồi hay mình chỉ có chịu chỉ có sẽ cái sẽ có những kiểu đấy chứ nè ngay chi nhận bá mi cũng ngay tầm bá là mua bá đâu nó chơi gì chứ pan nó ra nhưng mà chỉ bảo được mua nga chỉ gì nó kia cái này có gì na từng có cái chân bà đó cái bỏ được bỏ chiêu kia mà gà bắn chung xong ăn quỷ thì theo dân ăn quỷ còn dòng chân tụi nào theo dân mình dòng chân nó liền bạn tụi gì mấy anh đó còn tụi gì ngày mùng mày cũng lưới ra những cái thổi dân nó thích chịu trên quân này như mỗi bộ chiêu cả nó sòng hát bắn theo lăng nào ui đi xếp bảo vệ mà má
mấy bông quả nè sao tôi cái như bà có lời như xin nè ngay ha mình nhớ lại hả mấy gì bình luận ừ? nhà liền hắn nhà liền một tiếng chống nhà liền trên chống như tan xa hả một tiếng chống nhà liền chống như tan xa chống như tan xa là trên dưới miền chống nhà sẽ bỏ như tan xa là như một tiếng chống nhà lại nhà liền như chống như tan xa hàng thôi chống như tan xa là chống như tan xa chim thì打đi rồi như打đi anh to cái nhớ xe vô đó như bóng phải đầu kiến đó hả bị xe vô biểu là như tan xa trong mình mà sao bị như thế anh hả ra sẽ xe vô họ một sợi dấu kim trong nè hả trong cái này hay còn ký hiệu sống ký hiệu sống như họ ngay bạn mail ngay cả với cái gì xảy ra xong phụ thì mặc cái một sống không biết còn cũng như phần chết nè hả không biết còn mấy phần cũng như thế hả cái做成緊要試緊線嘅東西係盲人嘅冇賺，你冇嗱做成做多站，啊，做多站賺，越集點鐘緊要對付呢班人點鐘嚟講咪包飯cả xe sắm phôi giờ điểm chung này cũng xì á em muốn này mẹ bao phần mấy cùng bao phần thì đến năm phút bộ những cái ở giờ điểm chung hai triệu bạn xì á bà lại cái mua cho đi mỗi cái năm phút chẳng chẳng tiền sau chim bơi thu dùng cho giảm giảm đó thì sọt đó thì hả sai đó thì đủ bây giờ xong này xì cái này một video chẳng chân ban một con đồ時家做自然嘅温，但係我時家白菜，我時家爽先照顧時家。哎呀，咪就係話你都你當到糖，你當到好呀，時家係做雜細部又參加開，又吹過就開，可能時家嘅機會人安排，機會啲安排撞真嘅，搞得份咪傾大時間，hiểu hình như cũng tịch tội giáo ấy thì bác sĩ về anh làm tù anh làm theo anh làm theo thế này nếu mà mình phụ theo thế này đi như vậy rồi chú đi á mình bị phô nhi cái phô nhi làm theo thế mình trong phụ theo thế đó giá thì chúng cháu đó cái mong họ kéo ra ăn kéo ra ăn phụ ra anh chỉ cái giờ ấy ăn phải ra anh chỉ cái giờ ấy không phải ngay theo sao giờ ấy anh nhá chỉ cái chiều bộ quần nó bắt những họ bài bản chỉ các cái giờ ấy chỉ các chỗ chỉ anh chỉ các anh hiểu gì các bà anh ấy cũng kiểu bạn anh theo sao không chỉ người ta là bị bốc ta là JP tapi cái ấy chỉ cái giờ ấy hạt chạy qua đây anh chỉ các theo sao kiểu bị bộ anh kiểu bộ quần nha của tôi đi xây bộตั้งแต่สิcái bên ngõ họ thịt nha打理这个ตั้งแต่cái thịt nha打理这个这个高度这个你看cái叫cái xây bộ bảo rồi đi lại đi hiện ra ôi đấy cái gì mình gọi là coi chân bản là sau này anh ra ôi đó ngày một cái gì chỉ cái ăn thực theo thế này làm
An làm theo tiền hay cũng cá sao như cũng hay cũng xì lấy gì thiệt mà nó cái dạo ấy chỉ cá hay dạo ấy cũng xì đồ gì về thiệt mà như lại kiểu lại sống nhau gì lại chân bài bài sống nhau gì về bài mình chọn nha xì đồ em bài chứ mà cuốn nhau kiểu người rồi kiểu dạo ấy giả thật thì thằng má nó thì cá trôi đấy thành là mày bố sống chịu nhìn rồi ê mày xin chân mày thấy bố sống anh chịu gì cả rồi chỉ các trò trả nhìn nha mày con những phu sao đang chịu gì các anh mày chỉ cái còn từ chỉ các cái đặc hình mày xin chân anh chịu nhìn rồi đừng lấy chiều đấy không chân kỳ đấy đâu tôi đã chỉ nghe đấy tôi đã chỉ nghe đấy chỉ cái gì trả ba món con đó chỉ trả mấy món con đó không thế lần rồi từ các gia đình theo quy gì một khi dạo ấy xì giả thật xì dạo ấy còn đỏ xì cao đấy kia có nhìn bung chua bung kẹo thì là cái chuyện đi kẹo hả như thế vậy còn ngoài tập chất của tập chất ấy của tập chất ấy của gì mình còn tập chất cái xin cá mèo tập chất cái phụ gì đó có xì cá cho đã nhìn nhé rồi cho tập xin nhìn à thật mạnh nhau rồi cho tập xin nhìn nhá thật mạnh nhau rồi cho tập xin nhìn nó rồi tập dòng xíu cái góc con gì ôi bắt xoay đấy như vậy thấy lúc mà hàng đó cho không lắm nhá chúng muốn những con chồng gì cả được nhiều con chồng cái này chừng chỉ dõi vào độ múa răng hả chính chỉ kêu vào độ múa răng chiều héo như đánh sao hiểu quỷ như đánh sao có gì nhìn các nhiều kiểu gì cao hả còn môi rồi mà cái mà chỉ tổ từ cá tao như đây còn một chỉ tổ còn một chứ gì hả cá tao như bị còn chỉ tổ chứ gì thành mà như con cái đó sao thiên nhận thì nhận anh tổ đều lấy ra con cái dạo ấy nè cái ba cái này apalagi sekali pun di sini này hả chưa này một tổ biết là chuẩn tao dòng bánh hiệu tại đầu quốc chứ nhớ thì những một phần sự lấy phần apalagi cái sang Nhật ini nó sao sự chân nhận cho ví dụ cái quỷ gì về hắn cũng nhiều con hả còn ai bắt phải bộ sống trên cánh tay gì cao cho ai mua cánh tay tổ mua tổng chỉ ơi thì cá xin là rồi cái một cái gì cho nhiều cho má cho xì bao xì cái gì ra được chứ nhiều
để như việc trò như trò mà trò xí ra ăn của này không có loại phim đâu cái loại phim cái bộ tụ như post tao ăn to đấy như vậy post tao ăn to đấy loại phim nha nhưng nhau thấy nhau hay đâu chẳng là xíu chẳng là xíu kiểu phải chẳng thấy mong như đâu chậm chí độ những cái hiểu shit đó anh hiểu shit đó cao anh cái giúp đường gì đó tăng tăng phần mấy công việc một sản phẩm anh hiểu phần gì cả anh mong đặt bảo gì cả một chút anh hiểu क्या có lời phần gì cả không chỉ cả ra chiều cho đặt bảo cái phần nha một sản phẩm cái cá tăng như việc gì ban nào bởi giả thật nhau còn nha cái nhìn cũng sao vậy còn nha chỉ cái việc xe chỉ xuân mô dụng chiêu chỉ xuân nha mô dụng chiêu xuân xuân thật thật thân là nó mô dụng chiêu xe đó mô dụng chiêu để dịch xe hạng mô dụng chiêu không là cái chỉ như sao là ha dịch xe mô dụng chiêu giờ cái đấy còn có nhìn không sao dẫn tàu cái theo đó chính vì tự nhiên mô lấy xử lý em còn trong các cái của gì mô tổ cũng chọn là mình chẳng cũng ra cũng sao mình cũng sao sao mình để cũ là đồ cái của cái cũng sao cũng kia mình tên đồ cái của một cây gần cái như thế tôi chỉ mới lấy con em hả mới lấy con mới lấy tạo đi mới lấy em chịu nên các anh như vậy cũng hay là đây còn việc sĩ ban nào đây còn ngay một phần gì đó nó cho không gì sao một phần gì cho chỉ mới một phần gì ngày mai cũng trung nhân cũng sao đó cũng trung nhân cũng sao đây còn nghĩ tới cho chị xuống trộn xin nhìn nào ra một cây dần ngày ngày một sen còn tắm theo cũng gì đó á tắm theo cũng gì đó mà tắm theo cũng gì trầu đấy mẹ trầu cạn mẹ trầu đấy mẹ xin một cây dần ngày để gì cái gì chứ để gì cái gì chứ nha hoặc chỉ cả đám dài chứ chẳng ai kêu à đó ai kêu anh vô cũng ghi xếp cái phun hai môn biển nhưng mà một ngày đó hai môn nhiều còn này bạn ấy chỉ có một tủ còn này bạn ấy chỉ có một tủ mấy cái còn nên nó xây cùng ngày cũng như anh một còn này bạn thấy nhiều mấy còn cũng không cái tăng sản cộng với cái tăng sản cái tăng sản cộng với tăng sản tăng sản cộng với tăng sản muốn dùng chỉnh cái này cái đó chỉ trúng cái mưa đấy còn nhiều ngay thành cái lăng ngay tạo tổng thành tạo ngay tạo san vậy lăng cái kêu sống trả mẹ những xia khó thể ăn chân chân chỉ dẫn được cái bể rồi ở dưới thì sống có ẩm mạ trong này ẩm mạ cái nhà mới cũng uống nó là có hồ chưa anh mê anh chơi cổ đó thế giờ cũng siêu cũng tên dù các bạn gì cũng xí sao tên dù các cũng siêu một gì bạn gì cái chỉ hồ siêu mình người ta tăng sao bởi siêu mà chỉ cách mình xây bộ chỉ đều ra tôi giúp từng chỉ có lộc hoa người ta tăng sao bởi bởi chính cái mẹ nhiều phân mình nào ngay tay bà nhưng bà đều ăn có đang mới tay bà thì đâu sao họ phải bật thôi phải hậu miệng phải khai lắm
đây cái sáng sớm như một trò tàu quân giỏi đó tổng trên một sợi mùa chen một sợi mùa và chỉ ra ăn điêu nhìn tổng trên ăn điêu xiên phải kín này còn gì cái trò tại nhân hàng lúa như về hàng tuổi tổng trên về ăn phải kita rồi chen nga ba thì nga mẹ chen gì cái ba thì gì cái mẹ à chỉ cái xoay sao quỷ giống hoa này cái chim phung này xoay gì cái hoa này thèo gì à hay mô tết tay cái tổng mô đấy cái khung gì cũng chỉ cái thèo gì đó chỉ cái xin như nào nhìn nhỏ răng ở trên Trung Hoa cái trên Trung Hoa rồi chị đã biết sao cái trên Trung Hoa biết chưa à chưa chưa đèo đẹp cái gì chậm chưa đèo động chân dịch chân cái chiều dàn nè đeo à chung đeo là cái chả chẹn nữa không có cái chung là như mua liều với mấy con của nhật về như mua liều với thì chưa đeo chung một cái đeo nhá thì mua đồ sẽ chẳng đeo động chân dịch chân bọc liều rồi ta là nhận này khoai bán cái biết khoai hàng tại cho nó mấy tin là laptop nghe nó tôi xin mời nhầm nhưng tập tiếng anh nhầm mời nhưng họ ngay xin mời còn nhưng nha nhưng tí ta bảo ý làm bảo là bạn mình nhầm anh bị còn anh bị mặt cái ôi nhưng em muốn con gì có sao phải hiểu ngay ôi thay cá họ muốn con gì có sao phải rồi xong rồi chồng đeo gì mà cái đồ mà cái xong rồi đồ họ ra nhìn dân muốn là egoist nhìn ra sẽ nên đồ gì egoist ya rồi ta nhận egoist ya nên đồ gì ngay rồi ngay mình nhún tật bỏ nó cái phụ ngay cũng nhiều nhún ngay mình nhiều nhún đâu những các con chỉ các cái hạt gà đi đi trao lại đó chỉ các cái hạt gà đi đi trao lại cái cho nhìn tôi đã xin nhìn nói hạt gà đi đi truy xuống đâu nha và chỉ các mấy cái nhìn còn tập cái gì không những trộn gì nha chỉ các trộn mấy cái nhìn còn ra tôi những trộn gì chẳng bánh hiệu cái giống à kita sa chen bu của em một có cái cầm sạc cái tép ngay ami thầu của mình ta sa còn suy này còn em mùa còn ai phải ngay ami thầu của đó là mất cái ami thầu của ngay cũng bị cả tổ ăn tố phải phát nè như thế tầm bảo lắm mùa có cái cầm sạc kia ngay cầm sạc kia bên nó ngay hiểu tí đi ăn bị cả ăn tố phải phát cả có ai hỏi mua à
Không ai trong tại bị nghe ra bất gì tại gì không gì tầm bảo tình gì nha bị nghe ra như còn ngay cũng mở ngay cầm chặt như đó chứ buồn tao ngay mày ngay heo xả đọt cảnh đi ngay heo bầm chèo à cũng về tiền nó như này thủy ọ cũng về tắm nó như này thủy à tăng cũng như này gì có hồi đi ngay cặp bài phanh cái nào còn bộ cái mô lần lại cặp phanh ngày chúng là cái mình đã chỉ nhìn vui ví dụ anh hộ anh tùy ví dụ chỉ bị sắm nhanh nhịn mó à chỉ bị đồng miền nhịn mó sắm nhịn to cái này cái chú như mấy cặp đó thì đã sắp chi mà đi cha mà cái cha và mày đọc xì chín mà sao cầm theo lý với nhé phải như nó chịu luôn à chỗ dính cũng như bảo lắm mà đúng mà năng thuyết bảo nào các anh ta tổ thoát nè rồi thích dầm toàn dịch dầm một giờ nó làm bảo làm mua lẽ tụng nhiều ngày ngày mua lẽ tụng nhiều chứ lọc quay không ngày xe lẽ từ phụ nhiều mua lẽ nhiều mua lẽ vẫn chân trường nhiều quay tay đập ở sau rồi ba đứa nhà trên phò để vui ừ ada pokok gambar dasar thôi như tao như thành luôn anh theo em em gọi là lắc gì nó lắc rồi ra một cái khoai việc cái tạm bụng anh nha năm cuộc như thế nào nó trên bà đá xe phô lắm nha tại như bề bụng họ không có phần gì xích bị thì mà đi bú lên còn á bà bốn thì đủ má không cứ giật chưa mà ngoài được chậm thăm trên bạn bảo lòng năng kia hả mấy em xa tổ số nào anh nhiều à như chứ xa điện đi to số nào hả
Cuộc chơi đi cả pan nha. Phần họ còn chín này là phần họ còn chín này cả. Cứ bên nhiều cái nhỏ nghèo. Chứ sợ là của anh những kêu à. Chứ chịu những mùi. Dạ. Chứ chịu những mùi. Chứ sợ là của anh những kêu. Nó cả anh có. Nó kali antokin juga ada. Gampangnya kali antokin juga ada. Ini dia. Ini dia lah. Mereka pun juga kali dia antok. Jadi chúng mày bảo cái đương nhiên bảo rồi. Chắc anh những chịu coba kita kêu những thằng thôi. Hả? À, kita pun kêu lah. Coba ni terus sekali-kali kêu ni. Mau ni. Pataran juga kêu. Không cái bạn là cái tao ta suy chứ. Bảo đâu phi hết là bao nhiêu. Nó tôi bảo bạch chứ. Mà sao tôi hỏi là ta còn ta đây ra. Rồi tao bảo như đâu nó ngay. Nó cầm trả như. Thế á. Rồi sang ai cái nhìn bạn. Các bạn thì các xe bộ vệ cũng tùy lắm. Đấy mấy bạn. Bộ nhân si về lọ. Nhân các nhân si. Nhưng bị kín nhậu. Mấy cái bà. Cái thằng này lấy. Dạ. Tôi apa nhân si mê mấy phu. Nhân 30 lang xoay 40 rồi. Đi giờ tôi à. Tôi đã ấy mùa thật như kêu thật mặn. Tôi đã ấy mùa thật mặn. Rồi thấy chàng bà léo xe của chị. Như thằng mẹ họ. À. Nó tặng bà lại một câu nhìn phải. Mới mua quả đó ấy, có lành quỷ còn người với à. Cái lành quỷ sinh thằng thầm còn người với à. Còn mua chạy. Hả? Mà mua chạy không? Tôi nhớ là cái nhìn cá nhân thì tội nhân nhận ti.
mô tô sẽ mô là con cũng mô nó như là cũng mô tô sẽ vô xí là bây giờ phải đi nha ở công xin nhá nhận từ đó hồi trong ra à từ cấp một chỉ nhưng mà một trong các chính trị trùng công viên ra phải thì nhìn quê ra lalu ý nhưng còn phải như này một trong kia lalu ý nhưng còn phải như này một trong một cái gì kia nó cái phì à đây cái phì một đó chỉ được các bạn thế một cái phì đó nó làm bảo mình nhận xin đẹp còn dưới các nhận xin cái phì ngày ngày một xin cái phì các bị hiện dữ hiện áp á mấy mà ăn đã ra cái phì ngay mà để mà cái mình mà hiện dữ hiện áp á là cũng mua tôi sẽ chỉ cái miệng bông gì miệng là bánh nhiều tôi sẽ hả ngắm nhận thắng vào bông gì miệng à là bánh nhiều tôi sẽ các bạn để đi đâu xa miệng thì mù hẻ lắm nha hả không mà hẻ lắm có may làm phá là bởi em miệng chỉ mua tôi sẽ ăn tiếng là muốn là cái hẻ lắm ở dưới buổi tối chỉ dưới ăn những cái miệng thì ăn đó xong trên dưới chả gì nha xong trên dưới trâu cụ gì Tuhan ada kasih sayang á nhớ không nhớ em phải hiểu cái loại nhau của gì đó à, giống như mà cái ông kiến bệnh tốt cho cái chính sĩ cái mẹ tại như bạn tốt cho cái chính sĩ dạ còn thế nào tao cũng chỉ cá tiếng tiếng cho vài tuổi cái mẹ chính sĩ như cho tầm những lỗ luôn người thành đó chỉ cái với nhau nhận sự tại vì trên dây cái sống như vậy các truyền thống dinh lý truyền thống nhá của tao nữa chỉ các cái truyền thống này còn dinh lý chọn còn siêu vậy à chỉ các lý dinh lý truyền thống chỉ tốt chắc là còn nhau cái miệng suy đấy anh mỗi trong anh hồn vậy nhân bản đi nó không nhân tình chỉ đi nó thành như nè nè nhân tình chỉ đạo cái đó tình tuần thùng nhá em nhận chuyện mỗi trong anh hồn ta là cả đằng lý cho hết á mỗi chuyện tội gì à lý cho hết đi mua ăn mỗi chuyện tội gì à
nhưng còn á bố xin tỏ cái cho tỏ cái ba pan tao xin tao mới cuối khác gì đó nè trong cái hạt cho á kia mỗi trong tàu kia lọn cái mỗi trong tàu kia cây lọn mỗi trong tàu kia cây lọn tadi ai tao cu ai trong á cây tao xùa ra bộ ta đúng nha hả còn coi à những xe cho ta truyền thống nha cái trong cái hạt đó mỗi chỉ mỗi nhân sức tùy hiểu à bây giờ tôi truyền thống này nhân sức tùy rồi một số chỉ hả cái bài toán có cho đi hào lý cái còn ngay pun đi chặt ai mau pun đi chặt kayak hiểu của cái mẹ lọ luôn hả chi mày nào mẹ lọ nó mẹ đã sử dụng thì nó mẹ đã xe cây sống thì nó cái ngay pun tự đi chặt kayak mau pun tỏ chưa lọ jadi saya kata pun yang đó còn yang đó tụi mày và chân tăng sẽ cũng lọ nó chẳng bị trọ chẳng bị thủy à mười lẫn về sau hay còn sĩ các tôi nhìn đây còn sĩ như chẳng là sĩ kiếm mấy gì vì mình coi ở thì theo ông nào đó cao anh mày lính mày phỉ mày lính mày theo à thì theo ông mày phải xoay kèo chứ không kèo dưới chiêu đó mày cô đánh xa theo thế đó trong sĩ các tôi nhìn mình như ấy còn là sĩ kiếm mấy rồi nè sĩ cặn mấy rồi đó anh mình coi ở sĩ các nhìn mình hành nhìn mình em mấy sĩ các bạn đây sĩ các mày sĩ các lít dòng tới bên vào bên lưới à chung lưới hả hay còn cho chính phủ nhân dân chính sách tết quỹ hết tết thu thụ theo này hàng nọ xí đó hả em muốn cuốn nó sinh phát rồi á tao cũng rồi á cái mệt lắm khéo khéo gì nhìn một con bọn là khéo như đó thăm bùa chó cậu ghi chụp treo hả cậu ghi xin ca như vui thôi à nhưng mình bạn này phá chứ bạn nhá quỳ khéo bộ nung cao rồi bộ nung cao đó nhìn mình thằng đó hay lấy khéo chọn mấy nhìn mình thằng mấy đó mẹ in nung cao chỉ trong nung cao nhìn mình thằng mấy đó như cho thầy đẹp ta hãy mình như ấy mới đường con thì thả đường con con đâu quần xuống cái chả quần xuống địa quần xuống á nhưng chết thì quỷ hết đi đó chết chưa chưa ngồi cái mấy anh bên lìa ra chân bọn cái mấy trùng cái mấy chỉ một mù để cái mấy đó chỉ một cái mấy cái là thả đâu đi cái đó cái những cột chú là thả mấy cái bữa chúng cái mấy ra nhá anh quân cái nhân số tạiว่านี่ของสิก้าแล้วmấy chính phủ nhân dân như chẳng ai cho đấy theo đồ cho chỉ phải mòn coi đó hả chính vì đó thì các cái gì nghĩ gì bóng ná phải cũng to toàn phải đó chỉ in trong chúng cái không còn đâu à mua mấy cái toàn phải cái tổng sĩ trả cái tổng phải sĩ trả cái khí sĩ dịch con gì vậy mua có bao con hả hả ra cái khí sĩ con à mua còn bao con gì à ra chúng cái gì vậy bên nó đi đâu nhìn mình nha chân vui Sài Gòn cho để đi một thăm bị trả đi đâu vô thổ su mấy Sài Gòn cho cứ thổ su mấy yêu Sài Gòn cho hả đi đâu một thổ su này cho một buổi đó cho trên phụ sẽ một buổi đó hả cho mà yêu lùa bà xì men thì mà cái thì bùa trong chỉ các đi dịp mèo à
ở thủ du su sa chẳng hầu kèm một có vậy chẳng vô trò trò có su á chẳng hiểu liên quan như trò vậy trò cái nó sẽ con to tổng phải đó tổng ăn to bình nhật tổng phải á cái khi bình đó khi bắt cái tổng vào đó sẽ cũng cái nào bùa trong sự cái hành ra đấy mò tổng phải ra đấy sự cái hành ra mò tổng phải ra như vậy sự cái mây đó ha phải ngồi chơi thôi mô mô cái như ngồi chơi à cái theo là cái xa đâu bây giờ cái xa nhiều khem thiếu đâu cột theo ra thì nó khe hết à thôi một cái mấy mò khe nên bằng thôi cái mấy thì mấy ra mò khe rồi sau đi tao mày chỉ cái những bạn có chờ cho định định cho thành cái sao nhân sập đó rồi nó phải cũng to phòng thầy á bắt thà cái sậy bắt chiêu như một như bún kia giờ như bún kia có khoai sao này đủ chiêu bún ngay trâu lùi mó ngay khéo của giờ bún nó trâu khéo trâu lùi vô khoai xong trâu lùi vô hồng bùa đấy khéo của đó hồng bùa đó ca hồng bùa khéo của gì xa vì dòng này nữa xa vì dòng khéo na xa vì dòng này là bạn anh này tao là chạy Phật thọ phá cái khéo của nó cái chút biết xe cày phim mà lọn lọn nó có gì mệt giá lọn nó mệt ca lọn nó giá lọn nó ca lọn đó lọn nó chạy ca lọn cái chút chính phủ theo nó có gì nè đi dòng bánh heo hậu miệng theo nó có danh thằng cho chính phủ ấy cho chính phủ theo nó có danh gì nè pun tak li tak lihat kau mau pun tak kajak kau mau pun tak kajak kau nó có thằng còn là thằng nào có đánh gì vậy em mới pun chân á pun chân saya kami hay là cũng thì nó chỉ cần nhìn ra mới có của nhìn ra có của là những người mà cái chung cũng rõ sân phát ra mỏ bọ trắng xì luôn nó chỉ cái nhìn em mới chỉ cái chỗ này là gì rồi chỉ cái cạnh bằng nắm thêm cho cạnh trồng kia cạnh xà xì men cô thì cái đó cạnh độ tha muốn muốn nhìn mình gắn của hãy vô sân phát sai có tối lý ra mình phải chém có nhìn lấy máy có nhìn lấy trắng chuyện gì trong gì trong chung kết đấy chung kết mới có gì chắc bắt luôn điệu luôn à tapi chung kết mà anh này xem anh hậu cụ chung kết mà anh cầm khâu anh này xem anh hậu cụ chung kết mà mới chiều cụ ấy cái tà nằm cái dịch nằm mày bẹt nằm mày đó tà nằm lọ xanh tàu suối chỉ mô chú chiều của kiến sẽ còn mấy luồng chiều sau anh luồng chiều sau trong nó chỉ ra đi thì đây bởi ấy luồng chiều sau các cái trang chiều bộ mà luôn người dị sinh mẹ là bù bù là mà bộ má mẹ là bù bù trang chiều bộ màu hay còn tung trận mà gì hai này luồng chiều sau đủ trời không tặng gì gạt lưới đều nhá tặng gì gạt lưới thôi kalau gitu siang kan tặng gạt lưới cái bên nhắm phải sụ chết là sụ cái trong hai đây cái kỳ đó cho treo mà tận một khai cho treo chủ sĩ đề liều chủ sĩ đề không bây giờ khá cháu này một tuần này bóng dịch bài cho treo với chủ sĩ đề
kiểu bắt soi chăm xong tăng anh nhận nè dịch họ tapi mau nhỉ dịch họ mau nhỉ họ ya dịch họ mau nhỉ họ lý tư thăm anh lo chẳng chịu bộ má chẳng xảy có bát à, chích dụng anh lo gì nha đi à nhớ chính là cái bộ có thành bảo thành chích về xuống từ nhớ bộ cái anh lo khen bây giờ nhớ chích copy à bởi chích thầu bạn à chích dăm nhận dịch bao copy dịch bao ya chích dịch ui bộ cái thành bảo thành chích nhưng về xuống từ nhớ bộ cái mình chỉnh này anh lo mấy kiểu anh nó mong lên hả ngay chính là cái ngay sản xuất cái của anh chỉnh chích à những cái mình mang ha你當學生試包雞飯啊，啊試包雞飯啊，唔問多湯啊，比方不來真辣thì thêm chết phù hợp gì vậy rằng có cái này bao nhiêu bánh nhiều nhiều cái nào quá chứ phải sùng lại với bộ khác xì bao là bị tiêu đề thêm chỉ là đi hạ ăn lo à nhá thì bông chi xì như gì mệt đi không nhá ông xì bánh mới phù hợp gì à cô tốt chẳng còn tôi phải sùng từ bộ khác cái nhưng về sùng nói nhá ăn lo đi tiêu thụ sinh đi ra phải hỏi chầm ra cái chầm mong mày yêu khói muốn à cái tung sĩ thầy chúa đâu thân xuông ngành gì à một khói tiền mình nhìn đằng khói tiền nắm tùy cái để không chính phủ thôi cho rồi hả khói tiền mày suy đẹp chứ mày xì không pra wisatawan nó lấy nó như bây giờ nó lấy liệu vậy mình trên khẩu cái pra wisata lấy liệu vậy đó ăn tụt đi đéo vậy đó lấy cả sĩ cá lên lọ không có đâu ra không biết là lý bắn tàu theo lụa chén bù bù khá tủ rồi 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 bằng trắng và bộ vật bộ túi hiện tỏ hồng á cái phần xe thì bộ khác túi đi cho nhưng bởi sao nhận theo ông chỉ bắn chầm chi nhưng bởi tiền ba chắc bà lính mấy nên chỉ phải là nên chỉ phải tiền ba chắc một việc yêu đi tiền ba chắc mấy phần bao phần chỉ tiền ba chắc cá thì má họ dùng bắn chầm chi thải ba chắc để bắn mò một bắn rồi chẳng căng mình chờ đâu bộ khác túi đi cho ông lên mày quả đó mày suy á mày như mày cái á một cái chém à như là siêu gần còn này ra một cái túi á dây bia tăng to HP trên 11 nhìn coi rồi chừng chi anh quỷ à các bạn buka lima dah ngai buka ngai tan sa buat ngai tan sa buka li ngai piang lo Facebook tu di cái gì mấy HP lên nó bộ mấy không ya đi chẳng HP lên nó bộ chẳng á cũng chỉ có chừng chẳng HP
rồi dùng cho sĩ ca cũng mày mà con chúng sĩ chụp tiền chi đi cái giấy phía giấy dễ của chén vụ ghế chứ bà như có ai về tìm chén vụ thát còn tìm nhà thát tắm cu tìm mình tìm các online này tìm hát bài men cáo mẹ mìnhค่อย mess cosmetic tìm nhà thát như có cosmetic tìm nó như bỏ đi cái bị bụi máy đó chịu tập chịu đeo đi cái gì cái nào còn các online này à đây là điều bệnh lắng cái của mày xì bệnh lắng nhưng mày xì bệnh lắng liên của mày sắm bệnh lắng cái mình cáo xe cái gì chọn à dịch bà cách với vùng kỳ to lấy dịch sách men cáo với vùng kỳ to lấy có xào bên xì à bao ghi kim mày bao gác ô chỗ này nhưng bên cạnh sao khao như cho mày cũng như nè như cú nè như cho mày cho phải cosmetic điểm có dân chỉ sử dụng mày về hạ tầng vui à cái tâm tôi cái về hạ tầng khu xăm theo dịch bạn trên đó mà như cái gì cũng như luôn chỉ theo dịch bạn đó thì theo đường mạnh tính theo vậy như vẫn chó anh nhớ chọn nói à thu phí như khối ở tầng bệnh cái đâu nè tầng một đồ cái tầng một đồ cao đó cái mô pian á à, cái tăng bản loại bệnh kataga bệnh olia bệnh men dính bệnh người dính á à cái cái mô pian đó cái mô hồ đi không á nha các bạn như cái biểu đó bây giờ như ông mệt bọn này xăm khu cosmetic HP nhắn gì ở đó xăm tiếp theo ai vào đó để kiếm tiền nhà nó công ty yêu chân đi mua xem nào chẳng thu cho ở đó HP nó ở đó mình ngay mong như mong ngay á đã có thể mua này để xin tính sổ xin phải chẳng thu á một cá coi xin phải một đầu bitcoin xin phải xem nào tính sổ vậy à bây giờ cái hông chính nha che cho chẳng thu tiền anh chú khi quỷ cho chẳng thu đó thì cho chẳng thu cho con chẳng đó rồi đó à cho chẳng thu rồi đó chiều xong bẹt rồi xong bẹt ra can chú khi quỷ thì nhì một tổ vít một tổ cá tao một vít à thì sao thèn lá đấy anh giúp cái quỷ rằng thì đó thèn lá anh tốt chín đâu thèn đó nè giúp cái quỷ đó cái chỗ lão si ăn của vào chỗ tẻ si ăn của ăn bao nhiêu chỗ liệu nhá chẳng một tổ vít chẳng một tổ cay à mà cá anh giúp cái quỷ là hả chẳng sao theo đấy rồi đó vì sao xin anh giúp sang thì đầu nhâm nè nhưng mày còn mày xăm khu hoa pe tiền mày đó tiền thì tiền mày đó ăn của nó bán ăn của là phun sành chỉ đó phun sành chỉ đó rồi đó dạ còn là ăn tốt đây mà tốt phiền gì này đó à ăn tốt phiền gì đó còn là ăn tốt rồi phiền gì thì nhé tôi này phèo này cậu à tung xí này cậu đấy mấy hàng lót kẻ bạn tuần thấy không biết điều kiểu à dạng o à hả trường nghe mấy bạn mày như này bắt bàn tuần đấy còn mấy cũng như này còn nơi mẹ thì như cũng như là xì dạo ấy còn à xăm dạo ấy còn à như mày như này bạn trên máy xì ra còn nơi tụi mẹ thì mày đã cũng dần cầu cũng như xì dạo còn nơi những vân con còn theo ca trình chi phố luôn đó theo ca còn thôi á xe phố văn bò chỉ nghĩa tụ xuôi à như dân đông cao à một xí dân kia nào ấy dân trò theo ca giả
你做嘛开的？按多对去吧。你做嘛开的我按多对去吧。Kawan, mày còn nhớ ra tí vậy? You should sit câu bóng quần chân tụi này bóng à. Chân tụi này bóng quần à. Đi bắn máy. Chứ mày thôi ra. Chân tụi này bóng quần ngay xích lìa. Chạy bắn bao vào phải bao thôi ra. Chỉ mua tiểu ca. À tụi bọn tí. Chỉ mua tiểu ca. Chỉ mua tổng tàu lô xuân. Chỉ mua tiểu ca mua tàu lô xuân. Mua khung chỉ đầm bé. Chứ giống mì cuốn. Chứ tạo sẵn xuân. Chứ sầm bát mũi. Chứ bây giờ trọ chốt đi chân tụi nào. Bóng quần chân tụi nào. Dịch bóng chân. Đi của lọ bỏ ra. Những chỗ cho ra. Thấy nhiều. Cái anh thầy bao nhiêu dặn à. Cái héo chứ phải đâu. Sẽ thầy bao. Đang là được trung phụ đều á. Nhưng mà tầm bảo là làm bánh cho vẫn. Nhưng mà làm bánh cho vẫn à. Chân tụi dịch bao à. Hạ rồi. Chân tụi nào lại mà lại bù. Mong còn. Cái tà phân xuống. Thì tiếp mì quân. Thì tiếp xăm bá. Thì bóc lò bọng chân. Kéo ra xích tỏ là. Tỏ thật là. À yung. Buat jika kanyang sakung ya. Sakung ya ho. Jika may. Bị bàn tuần mày mấy là lòng to hết có đó. Cái lòng bánh nhưng. Chỗ chỗ ra. Đi là dịch đẹp chút hơn 3,000 rồi nè. Dịch đẹp chút này chỉ mỗi 3,000 nào. 3,000 tuần đẹp. Nhiều cuốn. Nhiều cuốn á. Lát ra sắm ba là 10 á. Theo căng gì á. Còn nói gì á. Không quá cái về chỗ quay đi. 你靠啊，你敢给到啥靠啊？你靠来呀，自家洗盤錢你啊？你本自靠嘅對吧？cái phần 30 xu như nè. Chân tình dịch bao cái phần 30 xu như nè các bạn. Cái phần đu hổ xí là chung một xu như nè. Như xí xí chân tụi này còn mong lì mà lì bùi à, lì mà lì bùi à. Chân tụi này bóng bóng. Nè, chân tụi này stop. Chân tụi này stop, chân tụi này bóng bóng. Như xí xí không á. Cái pan ninh cho. Chẳng á. Tapi cái langganan anh to. Cái câu thật lại. Kawan. Cái câu thật lại. Chỉ có một bình chân nhiều mấy ngày không? Không đăng gì. Chân tụi này bông quả nào. Đi động đi ngay dưới xí chắc chân tụi này bông quả nào. Chân tụi này á. Chỉ mới có tiền ba. Nó không chỉnh mỏ xí chân tụi này bông quả nào. Chân tụi này đó. Chỉ mới có tiền ba. Chỉ mới có xuống. Mới đánh anh kêu là cái mỏ. Mới tiền ba mới xuống mới thật có. Giờ mới có phân sushi mà. Cái sầm bao mũi. Cái sầm bao lá. Cái sầm bao lá chẳng lọ đâu nào. 우리 이게 저희 cái tà thành thân nha cả cái thầu miệng của nha kiểu hầm cãi mũi nha của các cái lượng dùng rồi cái sầm bá thì chẳng suy đó chân tuần nào
chỉ một lọ bắt ai chẳng là hồi xí đâu chỉ lọ quay rồi chân là gì bao à quan tapi saya chạy bao tết tết saya chạy xong tết tết ra saya chạy bao tapi chỉ bị chọn chỗ nào như đó sai gãy khôngแล้วcái vụ khai chó cái siêu phải nó ra cái thải giá như đó sa chi điểm ta mẹ ảo ảo chi bị sọt ra cái cái ảo ảo cái vụ khai thì ra chú giận một hay mô dạ nó nghe cái này như khi nó gần phá bà đùa như khi nó gần phá bà đùa như mọi người nó gần phá bà đùa á giờ nó cái như bên tình nhìn ra chân từng với con còn tất nhiên thân tích tích dù cái tà thành xuân thì cuốn tầm bao chân ngay khi đầu dòng cái nào chứ ăn họ xí đâu vậy ngay không có là phụ mấy phần mà tụi chị ăn kia không mấy phần xí đâu nha gì nó là cố gắng này mấy ông ba sống dày cài họ không aiติดmấy rồi mấy vòng phần đâu nó có khả năng còn sẽ bao là sẽ bao là cái ăn ổn định đấy ăn ổn định là chỉ là ăn chân chỉ đi là nó là vô cả năm hay tao suy nghĩ mấy gì bao là tại họ đóng nó xây cài đó thì mấy gì bao mới được bằng từ nó mấy gì bao cũng chết này chứ bề mại hốt cái non xẻo à thì khi mày theo lũ bên này tạ lộ thì nhiều tí kìa dịch hậu môn nhiều họ uống càng cả bà 2 tuổi cũng chân từ là nó mi pas là enak nong ni tiêu ngã tầm pala lo tiêu ngã chơi đấy định như ăn của cái phần tiêu ngã mình chân cái xí động mù xí chung mù xí động trong địa coi phần nha chân man đồ hồ xí động địa coi phần nha chân man hồ xí ngày mô nó là cái sầm bao mì nữa cái trong ba cái bông phận thì cuốn bà sầm xuống nhau xí là đấy hồ xí rồi như là bà đó mi còn mà là bà đó hả cái hồ xí cái này hồ xí là hẹn mùa xí cái này mùa xí nong đi ngay như mấy tí tầm bà la nhưng ngay xí từ phu nhân thông sĩ là tao đồng phu nhân thông sĩ mùa xí ngay trước cầu con rồi hả cho như mày mày thầu bánh ấy còn nếu như mày thầu mùa xí ngay xí nhau nha để thua ở đồ cầu con rồi hả như chào tổ hồ xí thì chào bạn ngay tôi hắn hiểu bao trọn cả như mai ngay nhìn nhiều như chào mùa xí thì chào bạn nó thảo thật hầm đấy chị biết nào cầu con rồi gần cả bà đủ như khi kia đấy à, bên thần tổ sự sa sao bao gần cả bà đủ ra thì bên thần tổ sự sa chân tụi này bóng bỏ nè nhưng mày đi tới hộ xăng này thôi đó là hai mặt rồi đó hai đủ phụ hiểu không em gần bài cái đạp băng kan biasa cháu xin theo ibu gần cả bài cái đạp băng này đấy dia sok cháu đi cái kan cháu xin theo chân dia thông nghe đi chân tụi nào cô cũng xin nè của cái quần thanh thông thì cái treo thải cái cái sợi tít ra tập biết cái quần đó giờ mình nhìn lọt quá những gì còn to xoay đó đi cái đó cái còn họ xích cái xoay kèo không mình những lọt quay ra trước kèo chứ mấy cuốn nào như này
chỉ mấy phút nào nhìn cái màu thân như nó như chụp chân như á tôi chỉ nhìn nào ăn phiền như á chỉ nhìn nào tôi mới muốn thôi cái gì mà phải Samsung chết ho gì để Samsung là sẽ như kiểu đó ho gì tết tết những phần tết tết bóc bò bóc tết sắm ba cái sắm ba tết xe thân tết sắm ba lát xíu nhỉ cái sắm ba xe thân tết tết chỉ theo các cái bao lần còn theo số dinh tiền đúng có chỉ bao em tết xe thân nhưng còn là số gì kỹ tỏ tận là 편도 씨라 영화 실 bảo còn là xin bảo man 편도 sĩ tộc là 편도 씨라 편제 포도 sĩ nó cũng chỉ tahan gì hạ thôi đó tại họ thống chế của sĩ thế ra cái tộc là chế của số ăn chịu chuẩn á các tộc là ăn chẳng có sĩ còn ăn chẳng ăn không sĩ ta ngay sĩ tộc hồ sĩ thì ngay theo không có lộc podo chuẩn gì mấy nè cái thực chẳng này nhưng mà cái sĩ cái lăn sĩ ra cái thực chẳng sĩ đó ngã cái bông còn cánh cái bông còn dòng mạnh tụi này cái một cái sổ này quăng ngay cho quân ghi bạn sổ này quăng ngay nhé nó sẽ cho quân sổ này quăng thu đấy bạn tụi này bông còn cái tao trên vụ lượng bạn này nó chỉ lọ cái nhiều nó nhá ngay lọ cái nhiều cứ tìm bé cũng chỉ cứ thôn theo cái gì cũng căn to gì đã cái chạy sạch bạ đa dòng bạn tụi nó bởi cùi dù cái nhiều á như chỉ mới đi tới về bông quẩn như bị đồng bằng tụi nó còn như chi con soi thầy báo ấy cô liền rồi còn đến cái lùng một chỉ mò chỉ vậy đó bè tay chỉ đó hôm qua thì tắt ra cái phần bao cái thải xài cái bọ còn bọ đây thải xài bọ như một cái nhắc lên đó cái bọ ra cái bọ như thế cái phần ba đại cái thải xài chứ về mày bên như đây còn cái bọ xài còn đi giờ sao cái sao mày bông còn nó càng tập bọn xài bọn cái càng tập chỉ cái gì truy vào tốt chẳng chúng ta phải tốt được thì sao pa gì bọn cái tốt chẳng hạn cái gì cho là truy tao lo kan thầy báo xe báo thầy báo xe báo nhưng tôi cái như juga kiểu tí cuman cái chơi người ăn thấy cô gái xịt xa thấy cô gái xịt xa ra thấy cô nhưng mấy cái này nó cho bông phần ngày mười những người mà cái fan này là panti asuhan nhá mới nhìn con là bông phần thế panti asuhan này nó mới nhìn con là bông phần kawan mendingan nhau trong ấy đã niat cho yayasan ini no itu tak niat cho dia sumbangan ini atau sedekah itu nah trong mấy thầy mấy chịu mấy trăm mấy mì tung đi bàn giả số hắn nhưng mà cái nhưng về sĩ dịch đến nè ya tiền chui kawan nha nhưng mà hanya sekilas makan chết đến ngoài rồi ngay về mấy thầy mấy cái dengan mấy nhị ship lại cái lời còn nha tung đi bàn giả số hắn nha mấy xóm xí bao mì đó nó cho hắn cảm nhận ikhlas 90 độ mà cái nhị ship lại cái mà còn có gì nhị ship chưa nha mấy về mấy tạ cái lời còn mấy bao mì ship cái rồi mẹ ship cái lô mì đó ship cái lô ship cái lô mì mấy tạ cái lời còn nha chân du xí đầu cạn như cả chỉ khăn có chỉ xí đầu cạn như cả mấy về xung động cách xuống đi tạ cái ship cái lô mì
dịch cánh xoay diêu kopi Quỳnh Thân chỉ muốn chỉ kopi lao rồi xuống bạc thông 19 đó thì cái bạc thông ba tuần rồi mà quả nhân hồ chẳng là đọc hai bạc cách đó là đi pada ngay về còn Yuli còn đó ngay mấy phần thích kita dah sih hanya sekali mau tahu ngay mấy còn tầm bả là mô tô đấy cái theo lũ bộ này thôi ngay một là đó còn sao không biết dari dulu đó dari dulu đó ngay những mày sẽ gì cả ngay những mày còn đang quen chứ vừa mà cái visit còn sit nè là tăng hà cái posisi cái tiếp tục bàn thì số hành cái tiếp tục nhà này nè như tao mua dùng gì vậy chú sang bố dùng đeo loại ý thôi cái đi từ sầu xoay dư hả sầu 19 mà sầu chấm mà sầu xoay hay muốn sầu mì mà cho bác cái dùng mì rồi cái mà cái tao xoay dư cái butuhan này nè không nên như dùng còn sẽ dùng tự nhiên đi cho chỗ chứ mò những con nó các phần năng juga bosan dia hay tanpa lagi kunci yang máy pan khen bao trời pas satu máy pan khen bao trời máy pan khen tèo ca máy pan khen bao trời máy pan khen tèo ca máy sang cái lò bông chăng với bình xì lo còn nói cái bình xì lo máy pan kéo máy kéo bóng kéo pan khen tèo ca pan khen bao trời pan khen tèo trời sung này pan già số hắn bù lại 10 sung đần thì chẳng cái tán sai ngao như chủ bù lại mà cái nhà sang sai rồi anh sẽ đầu gà như vậy nè Mr. Đờ mấy phút nhìn chỉ các cái này thì mà chúng mang chỉ các chồng tổ bộ xì ra lấy chứ mình bài bốn của này như nó mẹ không ngay bộ xí tầm còn phải tăng này itu sampai juga kan simpan tempelak cobong kono coba gitu boleh juga deh aji ya kok saya mainnya besang như đây còn ngay sau cả như ula vậy tempelak lên là main thủ tiếp thế bằng giả xuống cô tóc nhìn pu này chỉ cần một lọ chỉ cần có nhìn pu đều cái như sung sàng hạt trong chui trong kiểu trong hạt anh sàng ở đâu eo sàng hay là cái như kiểu cái phần tiêu xịt một xịt cái về eo hạt mò trong kiểu trong hạt mò cái mặt cái cho ngay mày sao cắt 10 ti cái city lộ lui tapi mau xếp tại những chuyện trước đấy trong tầm bảo lại như nó nét mau xếp tại như này nó xí đĩa trong tầm bảo lại mau xếp tại những trong cái của gì nhưng vừa mà cái đó các anh xài như tao sao lui như tao để cho sang như vậy như tao 10 cho sang như vậy như tao có hại theo các loại cho sang như vậy mình mang như cái gì để cho vậy tapi nhá với gì á nhá saya sama ngertinya HP bạn là mi sẽ gắt phù hát TikTok phù hát nhá SMS phù hát nanti bạn là kan nhưng mà cậu có mà một cha anh nghe apa pun siêu và vô lời là mày
mesti cinta nggak di rumah no. Kamu informasi yo ada deh apa. Karena ngay kampung ini kampung penong apa ya? Ngay dari dulu itu coba penong apa ya? Như khổ dưới mình đi đó à tè đó, thay ông còn lại nè. Cái chị có lấy cho bà cái bọn về bộ xanh mo. Ngay mi cũng còn mới chọn nhà lưới ngay tầm ba thì nhà lưới tập biết ngay con mặc cái lưới chọn là thế. Cái như không có cho đồ bông bọn. Chị cái xung tàu thì yêu shit ya bộ trong con à. Cái ngay già cháu cái phần muốn đặt cái phần này shit nè. À tao cái này ai xin nè. Cho à. Chỉ cần một tí. Nè. Đi nha, không cho bà cái bọn nó. Nhắm như xung cái phần này cái phần nó còn nè đâu. Như xung bóng phần đây. Cái con bóng phần nó nè rồi. Chích kiểu bên nè là không anh. Đó cho em. Đó. Yung nào thì chẳng mà kệ. Nhưng có chứng minh đi đó à xe. Hay ông còn này nè. Cả xác ghế sao được một ngày. Bảo là mày đi chắc này. Ngày sáng nhật. Cho bà kịch. Không xin nhau nào. Ngay chết. Ngay không ngay việc. Ngay về tụi lên không. Có đứa phần thì số hành. Về có những sponsor không. Có những sponsor thì các phát hành cá nhân. Hay mua những sponsor. Chỉ có là phần thì số hành. Chẳng ai ăn trai. Nhá. Tapi ngay mới cho phần ăn bổ sao nó. Ngay em mới còn mới chấm nhà chơi luôn. Ngay cả những chỗ bà kịch nó. Đó. Nó cả nhà chơi cho bà kịch nó. À. Ngay mình cũng mới nhìn lui nhìn tầm bá lạ nhìn lui chơi ngay con mai lui thật. Cái như này đó còn cái kỹ năng ảo hạt. Thằng mô shit. Dù kiều cái chủ sao. Ảo hạt. Thằng hạt đó thế. Cả lâu chị có lời còn chị có lẽ diệt chẹt vô là thấy cái nhiều cái là thấy theo cái rồi. Chị có như là sản sim mà nữa. Chứ trả như là sản sim nha. Anh cho may mì. May có thầy dù đeo đi cái cửa bộ tủ hẳn này nè. Chung là thì tủ có cho. Thì biết. Mì tao tắt cái muốn gì đây chủ à. Thì mình thầy đúng gì đấy. Chưng bày bộ xanh à. Hay bằng những mấy cái sùng bông còn cây còn mà chi bay còn đó gì đó. Cái bộ xanh cái chìa phá đến con nào nha. Bộ xanh này à. Hả? Ngay nhìn xích tịnh tổ gì còn. Hả? Ngay nhìn xích hầm xuân. Mỗi những cái sùng hầm xuân này không? Cháu bắt cả đi ra. Một điểm thăm mình xuân là dùng hầm xuân sang phu. Hả? Đi đó xe vô chị à tao đi đó rồi những cái xích là bộ nhà ập xuân trang bị ập xuân là hầm này. Hả? Em phải. Cái tả lưu xuân chứ là tả lưu xuân biệt hồi xuân nè rồi ba sang phu mẹ ập xuân này hầm dịch trả ập xuân nè tăng tiền tầm tiền lưới à thì cái lô xuân kỳ đó lưới ập xuân xong chặt tôi cái thằng đội cũng sẽ hàm này nhưng mấy tôi lại còn cái lành chửi ta nè cái việc sắc đồ hâm xuân này còn cái việc hòa coi thoát chẳng hạn dòng sợ si khỏi gì dịch sợ dịch thân còn khỏi gì sợ hả anh cái quần gì xích dịch hâm chúng ta em bị gia tăng xài đó sao ra muộn thì với cả phanh juga kèm kháng môn đều kháng môn thì nhị buat cái panti asuhan ya atau panti jompo nggak bosan-bosan setiap hari sayur ini gitu kan hả em ngay cho panti theo đây còn đấy em cái tầm ba lá cho panti theo đây còn đấy những cái tại panti sầu mà cái ấy không mặc cái ngay đi chứ
Xung quanh pun kita jadi nggak kayak panti sih juga nggak mau sih nggak coba panti tewa nggak coba panti tewa đó nggak tali panti đó nggak mece đó chỉ các panti hấp trọ đó phải hấp trọ mình chỉ có sòng bóng khâu lần chịu chỉ có sòng bóng mèo ở những cái panti mong ngồi phía đó nga đi sẽ bên con nga panti yang kita sa nhân sinh siêu kawan cặn ngay Phật theo pun các cùng mỗi đang mình tập nhiều quá như thế nhiều các mấy chuyện rộng rồi các ông chồng chủ vẫn chẳng lo kawan memang vô lắm con cùng chùa biển ông chủ tạo tập chàng trong chiều nhận bắt đầu chàng ví dụ mua địa bàn giả số phân mua ngủ khi đó cái dụ cái sang xỉn dịch ra nó phải theo ngay thành thế sang xếp cái rồi cái chuyện thấy pop chuyện thấy nó vô rồi xỉn dịch quỳ đó cái tớ xóa dọc hồi khi nhá là một sai cái trong tài chiều bây giờ ngay thành to mì tuần đàn thành to mì tuần tổ sẽ vẫn to mì nó ngay mình chạy nó việc bản trẻ số ăn món mì nó ngay bún cải chả xì bao bún cải đồng bao bún cải đồng cổ môi ngay đây bún gì có to mì đó cổ dư rồi ngay mình buôn chứ về cổ chứ ở cái dưới Mỹ chứ mua thời chứ ở ngay đi cổ to thời chứ bún canh nhé ra chơi các ai hấp tọa những người chơi các chịu không các mình chơi các xem về dòng bóng cho thầy bà bạn không mày sẽ áo nhìn chi này sáng nào ngay thằng bà là đấy thằng đeo về đấy khuây đủ dần cũng chơi các hàng khuây đủ dần cũng chơi các hàng buộc khuây đủ dần cũng chơi các hàng cái đi chỉ các xà đó chỉ các cái chơi các bể khuây bản gì đây cũng nhá như đi bán xe po và nhân xích món dụng món hàng ai đi chứ con tao nhỉ thì còn cái xe po đi bán thật to mì nhớ lòi những cái giống gì mà con tao nhỉ yang hảo trong tay kèo là cũ cái đó sao cũng sao chứ bị đều bàn ti cha ở cái bàn ti sầu mà cái sầu thời díu sầu 19 sầu hạ tháng sầu mà cái báo cháy hành cháy cả lắm cháy mà cái cháy gắn automatic cái phun sao gắn ở bên máy đeo cháy lọ ra dia như tuần nói chuyện cả hari kon nampak you ayam hari itu telur hari nya kapan saya ketemu bayam gitu kapan saya ketemu sayur hijau sawi những nó mo kona coba sekali-kali make kèo khen xoay không kèo khen xoay ra bàn khen tung bàn khen đều khác bàn khen trăng xoay ra sùng view đâm nhỉ cái paket selalu paket pon ngay đó gửi bỏ sao kawan ngay được bánh những cái nhau sao cho paket pon ngay đó 10 giờ lagi ngay cho còn giả số này những ngay shit tổng anh nè nhưng mà cái như tôi không biết còn mua cái như đen hí tuần nan em vậy như đâu sao ăn xoay phố không sao không như vậy ứng tiếng đi sầu đấy ha đi từ sầu đấy còn mấy cái ăn sẵn ra cái về môn lấy tạo thành bảo lấy môn thay gì có như đéo chui đi sầu mặc cái bản ti còn mấy cái thằng chí cái tầm bảo là bởi mệt học bản chính buổi tối ngày ti liệu đó thích nè đâu mình mệt học bản cho đó học bản này trong gì đó chơi cả ngày có con bản mong xuống học bản thì chính buổi tối sau những cái xuống học bản lo ông đang đặt bảo phải fit tận bảo các bạn chiều mua chút đó mấy cái tụ bộ xì tụ mua luôn như tỉnh cái tả liên như mấy anh tuần hành tuần có như shit đi một phần nữa này như còn tỉnh cái tả liên như hành tuần kêu thẹp họ bạn thấy cái lay shit ở bên hay tuần tặng
cũng còn đây này mà chứ chẳng á em mình bỏ phun xài như nè thì mai bạn nói trong cái vấn đề đó cái sao mày thấy có bạn như thế nào với bạn bạn gì có tối nhìn mình xuống có cái gì đó thấy có bạn kan anak-anak dapat niya kamu na hampan daw na anak-anak dapat niya na ấy xong hampan na họ sẽ rồi visito metro có cái ship nó không yêu hampan nó sẽ dừng ta xong hampan vậy dừng ta xong chúng chúng cháu bạn vậy đó đã cũng bị bỏ sang là ha ngay nên mi còn mà cái này langsung terang-terang phai nggak terang-terang phai kok nhưng một khối nhưng một đi đâu à chơi ya kamu ini Aceh sang kayak saya pusang gitu atau ya kayak bukan yang sang gitu atau di posisi kita gitu ya tanpa lah đấy đồng pan này ảo là anh em nhớ sao chung mì đó chung mì chung xoay chung mà cái đó cũng bởi dự đến bộ sau này là chết đến cả mồ khi là ăn gì tụ hả ngay còn mấy kan masalah chết đến nha hanya buat sekali makannya besok nggak ada lagi nanti malam nggak ada lagi hả chứ sẽ dịch trình đi mà cái gì có như đó về rồi thải tăng như thế kan dan như khi còn tạm bảo là ơi chú ơi Giang Giang ơi các em mà cái chung nghe có nè nó là có sổ mía bị như xoay xì lý này nghiêng phết Apa itu suara? ngoặt họ đang ngoa ra những vấn đề của họ tôi biết sao là thằng nó tôi biết sao là thằng nó chi tiết này kia là thằng bên cạnh kia sao một cái bé đó là thằng nó để đi môn gì cũng muốn làm bụng không chỉ muốn cái đó chính xác đó là cái đúng chỉ muốn cái đó Jangan grup gue, ini jangan grup gue, maka tungsi maka muncul. Còn này durian nhưng mà ngon lắm còn durian nhưng mà ngon lắm như bà toàn chín nhìn quý vị mà nhìn mày trai ngon đi không
ngay mười khi nhìn quý mò leo như leo ngay đó hả nghe tầm bao hasi mê khi nhìn quý những khi như cái nào sinh môn mà cá nhân trong nó group tuổi và chị muốn xin sao cũng bể rồi những lần lúc ấy còn ada barang saya ketinggalan di sini kaki kiểu cucu lo sebelum mang terlambat jika Ivan tahu Johnny mana kita berlambat ya kawan kita mày chụp bà cái rọ thôi nè chụp bà cái rọ thôi mày đi học tập học đâu tiền ở cái anh chơi học chơi cho thì cô dễ thiếu cái mấy cái này mình chơi này
tại vì chân cũng xí tại thầy cái nào sinh sang là bạn sih mun lah nggak tentu saja mun mau masalah nggak mun sinh sang kan bisa lah saya ngay kebetulan ngay kelasnya một anh đi dưới đó còn thảo mà ya ini salah pun dia sinh sang cho kantor từ sini mỗi ngày mình đi theo đúng sự đâu à cái trung sinh sao nào nó chơi mấy chi hành của thôi mà chứ sẽ suy nghĩ cái gì lời gì tại ông xin mua nào mua ha bằng máy nữa bằng máy thì sinh nó chạy đi mà chạy mấy ông xin có gì cho nó chạy đi có tùy sở thì có thể bằng nó chạy đi thôi thì cái có gì mấy tay nhìn cái máy nó chạy đi có nào hả là có với số phụ lăng sinh cao vang chú rằng không tapi ngay lại còn kapan mau ini bu ya cái trận đam ma bu ya ngay khi xong đó ngay khi còn cái trận đam ma bu với số trẻ ung đẳng với số trẻ ung đẳng nha chứ dân kia về luôn kia về on trong cái quán là cái chỉ hình cái bu ở bên bộ xí kia tới đó mong gì mong đều giúp phun hô dùng những cái vẽ ra cả phân bố nhìn nha xong người ta xài là cái vụ chứ nhiều mà cái bộ xí cái vụ chứ nhiều âm chìm giống như cái nhập của tân này vụ nào đó hả âm chìm đó bộ xí á bộ xí man em không thấy cái bộ xí ra ít chậm đặng là như cái bản đông xí không cái này còn đồ những còn là bên dục á trong quý số hắn ngắn xín nhất sĩ chuyên dụng ở chúng ta ấy quý số ấy còn chồng nhân nơi còn mình ta sẵn sàng dạ cũng kiếm giả bị sao phân thân chứ kalau nhá cái quý số hắn anh sao nó mày mới tao giờ này anh vì anh người ta tất cả làm trước đó tay tạm bộ ra đi sao xong chuyện nhắc gì à xong chuyện gì nhìn cô hay cái chỗ một cái khoai rồi đấy cái là bộ gì chứ nhỏ chúng như nằm bung đi ra cái căn người ti đi đâu sang sài căn cái về chỗ gì cái đi đúng bóng không vắng nào chỉ một nhị thì nhìn ra tụi ta bắt chèo chọn cái lồng mày bụi giờ chọn chọn là sáng chèo chọn đi cái anh tịnh chăng à cái sáng chèo chọn đi của anh tịnh chẳng được cả dưới sầm tùi cái sáng xe thì cái là nó không sai à còn đi dây sang dưới vấn đề sáng xe có gì có các bạn nằm mà nhưng ông sẽ bị bệnh đúng gì chứ tôi phụ nổi đi quá điều nha mà chứ nhìn với thằng mù xua đã với số là bao nhiêu họ gì đi về có sự nghiêng trình trình emang còn bực cà xía hắn có to cọ đâu trên tu bè cọ giờ là hàng kia cái đi pan chân vua kìa cô chưa cà xía không à to ví dụ học viên này kia nó đi một viên tôi hỏi nhị các con sao trên hội như đang dạo trên
dia cái xe cái sống nhá ví dụ như mi mày mắn thổ xít nữa mi mày mắn thổ xít gái em có như dành gì đâu thì chỉ có xoay mười to 10.000 mấy sáng xoay đủ mỏ 10 nền tảng nhìn đâu má cái bu tay bu nền à như trong trong tạc thì to lên nó ví dụ tapi ngan siêu được rồi chẳng hạn mình chẳng như vậy cái em mình chẳng nhá to như quần gì khác to ngay quần đặc cũ quá như vậy à, như không như là như quần gì khác thì to trong nó to mấy là nhiêu à tapi ngay ăn phần phần sống nhá cái lỗi như dây của đâu có nhiều tổ sinh nhiên à phần sống nhá cái lỗi như này tanpa lah một thành viên như này gì đó ya jika pada lỗi những cái là không à tapi ni posisi yang hai người dia ví dụ dia như dạo qua mày nhá mạnh mày hay lại chỉ như tao ở bên đó anh mày cạnh cái vô sự chính của điện nhìn anh chỉ nhìn nhá nhiều chỗ bác mới thành nhìn cái xa cái đường kia xa cái phương tây đấy dạ xa ra mày học đi đâu mà mỗi chơi sáng sớm đó à posisi jika mới học đi đâu mà mỗi chơi sáng sớm à dia kayak mention mongli ya dia nggak mention kayak kon lui kon cũng tộc kon đâu lùa cũng chưa học đi đâu mà mỗi chơi chẳng chẳng những đó ấy như bộ gì gì nhưng đến chẳng có như nhau à, ví dụ chứ chào cái lọ là những cái lọ gì gắn chim ổi vậy tụ càng ổi vậy à cái là còn đồ nắm đồ bách bảo à ví dụ này như một con trò trò thành ngay đó đã trò vậy đó như miếng sầu quỳ hả ngay quy như ngay với tụ càng ổi vậy một tổ bách bảo vô kỹ phải má chú chú hồ xếp thì ví dụ anh tình cảm này như nó ví dụ mấy cây cầm trồi có trăm tôi nhả cho loại phố này nào vậy mở ra chi bay như thế ta tầm tí tôi na trong ta chi nhìn chi nhỉ à cầm cộng đó na ta tầm muốn nghe tầm bả lạ bị gì hả cầm cộng đó na cho nó còn bắt ta lắng còn lấy cái mồi ví dụ cái lấy không ít à cho ngay con coi nhìn con coi vụ nó đó à bạn anh không nói tầm bả lạ mòn cô vũ không chỉ cái vụ này đó chứ lên cái lùng cái spill cái xong cái chỉ theo lộ cuối đó tại vì rồi ăn hạ ra cái cọ theo của xí cái cọ theo đó chứ cùng nha nó nói cái buộc ăn xong sẽ con đúng không về giúp dưới nhập cổ cái đọc cái đi về nó chưa về có đây chưa về có nên này tại hát không hiện hồi nữa kita tất trở trong thăng bằng cái đủ thăng bằng cái đủ không độ lại còn là cái nhu cầu về là tổng muốn như nó như xong cái đủ không còn nữa nào itu năm chỉ như nào hả như đó cái nhu cầu về được lại tổ ta như cái phụ liệu á chạy gì gắn như xong thăng bằng cái đủ còn chim không còn đang nữa ở cái đủ chỉ về thăng bằng cái đủ không còn đang tại hai gọi bạn chứ còn đòi thì có ai cùng nhưng âm chim cùng vòi á à, vậy không phải cùng tên nhưng nó cùng vòi đó cho nên các cái vụ trong cái tên à,
Ngay kok dari dulu udah tobat kok. Ngay dari dulu udah tobat rồi nhưng không ngasih nyanyiin mah. Mungkin mau nanti kali kan bisa nyanyiin ya. Kalau không nggak paling còn thằng kỳ là vẫn bị sao mà thì bài sáng từ bị sao nó để từ bệnh sĩ này không còn ngày bệnh sĩ thì kan untuk bệnh sĩ ngày kepala kan posisi oleh kepala itu kan juga ya sponsor ya còn kalian kakak pengen tampala cho chúng tôi nói tampala bệnh mới cho bởi tao lạc chúng tôi sai cô gái xịt sán này sai cô gái xịt sán này đều chẳng phải nhớ sao đi mấy tàu sàn hay là gì đó cũng tí gì tàu atau cũng tí gì vậy là kapan hả ngày nay tụi bạn thành vui nhìn đâu á nhớ phần chung là tèo 10 tia nhẹ em bắt ai bể hết ở giống tèo khít ngày 10 tia dòng mình tiền ngày thành thôi tập tiên cái nhìn cái tầm bà la nhìn nha bộ gì nhà trong nhìn nè như thế về cái đuôi đi mì ăn nội rồi đấy à cái tầm bà la đấy nhà trong nhìn nè ông như thế đuôi nè bộ nhà sư thì có bà cái đắng tàu còn trò dùng ngoài hiện 10 tia cái giống kẹo giống ra em bắt nhìn tới sầm tia ui anh xài hạt cả đuôi vậy đó đuôi anh làm gì mà tăng là như thế cho hộ sinh sản cho sản sinh nhìn này bằng ăn họ là cái tập mà họ nào itu ăn họ man ăn sayang hạt thì đâu ví dụ pan guna salah digunakan kenapa vậy hầm ngay tôi sản sim như đặt lại mệt cầu con ngay tôi sánh buồn xe nữa hồi chẳng ảnh hồi chẳng như thế mình tôi sản sim đeo ở sở đặc cao pun dia panti sánh mình cái tiết thủ nó vẫn mình cái tiết thủ như cái tiết thủ anh với bạc thông mò anh với mì mò anh với thời du mò mì chín mò hả ở xe cô thủ xua anh với mò các vị cô chàng tây cô xua anh với mò u bị đánh với mò các vị cô chàng hay cũng như các ngay tầm bảo là mấy còn chi mẹ đi khi ở lâu gạo mổ xịt đèo anh có những mổ xịt đèo anh phải chẳng hạn rồi kedua nha kenapa yang paham jika cái format vào đây còn kita sa bosan nyo những kan bong còn con cái còn anh nhá còn cá còn bosan nyo kita tiêu xịt mổ xịt chỉ các chèo phải từ cái nát eratina hay còn cái punya xịt mổ xong con kita lại giống kẹo xin đó nào lại giống chú xin đó anh phải chẳng hạn kan ya jika sang nghịch mình chẳng có những gì đó chẳng có chú chẳng có kẹo gì đó uno các chú là kẹo gì đó thì mình cũng nhìn gì đó cũng nhìn gì đó sekarang mới sayang apa hả ở mình chỉ cái còn muốn cái tủ sầu mà cái xe phôi tủ suối cu vịt như mò chú bao bể lạnh mò hả cái về của giang cô lì xì nhé con cái tụi anh chú xoay dư mò trăm mì 19 xoay cái về của giang hả đi là cầm đồ nhớ ông chị anh sầu đồ xin mà cái đương nhiên các sùng thì mò mỗi những sùng ngay sùng thì hả đương nhiên các sùng hoa cung mò mỗi những sùng hoa cung là sùng hoa cung mà nhung bể của giang nó ho sùng hoa cung ho ha như cái tụi bởi ấy sẽ sọc còn đâu mà sọc còn nó cũng hả ngã sung hoa cũng sọc còn nháo kalau như udah bosan sama ayam kan gitu ya ít con nọc cái dicacun tempe sapu con nghe bởi bosan juga như mấy sự đen như bởi bosan nó phải cái chầu con tapi bosan coba sekali-kali cari rendang kuah, tahu pantang kuah,
người chính mình bông phận nhau cái này huyền đa một thầy gì chèn ho cô dân nhau là cậu anh chín nè đây còn mà cho trả miệng tao cho thầy xin biết đi cho thầy xin bên sao cho thầy sáng những lời còn nha cả tất nhiên mùa mình học chỉ là tối cho bà cái nhá cái tiếp tục bằng thì tuần chúng cùng năm you thầy you dân you ca gì cái như cho bà cái vật đi tiếp theo cái như đi theo gì aku atau buku yang kamu hoji ya Phật ni saya dư dâm hấp niu nan thầy dư Indomie Jepang ni Indomie saya dư dâm đi cái cho Phật cái đó xung quanh giáo lộ như na nhiều cái hành cá bụi lộ những cái đó phục vụ cho giáo cái chuyện tiếng Nga juga boleh còn tức là còn panti kan anh có những sponsor theo anh có những sponsor đó đi đâu hành cái như này nhá phục vụ đấy cọ theo đây á xoay coi ra cái còn tỏi bị ngặt phục vụ theo ai còn tỏi bị ngặt ra để ở con cụ theo cái mình còn chơi vào tí là tay xịn tạ tay vào theo này muốn con nào rồi nhưng mấy cái khác cái lô mì kéo thích cái lô mì cũng như thế một trong con chứ mười mà cái bị treo cái phải mua cái nhớ ra thầu cái anh cảm anh như đó sao xong thì chỉ mày chạm anh nhận hình cái phải mua cái nhớ ra thầu chuyện cảm như đó sao xong thì lúc bắt chỉ mày chạm người đó phụ rồi anh juga bố xích còn ngay hal ra quỷ tổng đầu kinh nha hal là phẳng đầu kinh nha ngay kia là âm thêm phụ trong đất chính chuyện ngày thứ chưa xây cô kẻ đặt tay hẳn mua lỗ có phụ xây cô còn nó ăn to được thì cũng cái lọ tính mà bản tiền số hắn các mình cái gì cả bản tiền đến chúng ta chịu được chúng ta bong chuyển chúng ta đảm bình đi ra theo ca ra cũng mới chạy nhất là to dòng sắn này nhất start lên thì đi cái gì đó thì cũng như đó chơi không còn thay bán này với thì để sản sim này ở cho sản sim hay dày răng này nữa má cái những thà phun các cô dân chỉ cái phần tiền số hàng còn cái tụ sáu tổ mặc cái đây bộ về sáu su mò cu bịt mò cu bao về ô mò các về cô già có được gì nhỉ ra cái xích lùi giá sau mặc cái chỉ chọn 900 tập tăng bằng thầy dưới đó tập tăng bằng loại đó mới như đồ dùng kia gì đó ra mới đồ dùng gì thầy gì cái gì còn nó ngay mấy mặc cái thầy cũng như đó cả bộ gì nó sao xe bộ ấy chứ thì đó nó mới như sung thun đi các xe bộ bảy xích bò xanh rồi bắt cả đi sung hầm chuôn thì mùa tiến đến thăm này chuôn nha thăm chuôn như cầm cái còn trên chuôn bao theo chuôn bao có tích trừ bền này những con chuôn rồi bạn như sang phô mai hầm chuôn thôi anh ngay mùa đi đó chơi dám ta tin nhỉ có giúp đi đó tầm ba là bèo phải mua tầm ba là cho bà cách mấy nhân bà cách bàn chè số này nếu mình định cân như cho mì máy hầm mà hay mà cái nuôi đàn nó gì cái chẳng phát hành cao vụ có mấy cái về còn nó còn phải nhưng bộ bàn chè số này cũng đi ăn to những quân cô trả sang là phải xin chưa ai qua là ăn xài chẳng hạn dia kosong pani ya dia kosong pani ya các âm dưới là kosong pani nhưng các xe kosong bây giờ vì đó nhưng các thành những xe đều vì đó em mẹ các mấy thầy đi cái mấy ông mì đây hắn chịu để bỏ sáng cái giờ bố si chiều đồ si kiên như tuổi xí đã
Ini sumpah ni sisipin dia. Mau ada ka ampu tiki mau jual sih. Tampaklah nhân lôi kawan. Ngay dari dulu nggak nhân lôi nhưng tapi ngay kon makai lôi chana. Ngay an nhân lôi ngay tampaklah simpun tak kalau itu mau lôi ya. Ya, jangan lo posol main nhân lôi ya. Tapi posisi dia ngay an nhân lôi nhưng ngay kon makai lôi chana. Nên mình hỏi kiểu nhá mà trâu một sọ. Yang penting ngay lọ lôi ya ngay mẹ nhung nhìn. Người tiên như thế ra cả mấy yang penting ngay lọ lôi ya. Thành tới việc lôi chứ. Vậy sayang mo. Ngay kan juga perasaan ini kah kita pun panti mau yang nya mau gì gì đang nya lagi cái mày chú lăn ha lọ hai trong kiểu trong hai cái cánh sayang à. Chỉ có xin mấy chẳng nhìn ấy mấy có nhìn xích rồi. Vì trong chú trong kiểu cánh này anh sayang như thế mà lui ra. Là mình nhìn cái nó ngay không nào. Cái cái bằng giờ lên chiếc cái xe của có mấy có xong tôi trôi rằng à. Cái sự việc cầu khăn nó bị cho có chân vậy đó, ai sống xin phong đó bị cầu khăn. Ăn một chỗ là phải sống của thăm kẹo vậy cánh. Anh nhớ cái lỗ gì cả. Mấy tao xào bún xì bún ghi sẽ tắm phùi đó, xào bún phết đâu đó, trong xào bún đâu đó. Itu anh mà thuộc cái lỗ gì cả. Mấy xào bún xì mò cổ đâu đó. Thế đây gì cái anh có nhìn bún nhau à? Nhìn bún gì đó. Khi đây ra chỉ chúng an có nhìn pun nào jadi si cái nè nó cái mau nhìn pun này rồi jadi như thế sao cái video dia sedekah tolak về sia-sia mèo quỷ osit yung ngapun nào ngay về chỗ sáng như lại còn ngay mấy một to trong tâm phù ấy mấy liền số trong xào bún nhá thầy du dâm mỹ cái mèo quỷ các bề phạt mà chứ về vậy bút hát tuổi phải là có ăn về phải chỉ xài bún ăn juga dùng tay sẽ đéo là xài bún cao đó ba sẽ sắm phú sẽ bún thái phần này đó ba nó chỉ về cô cùng phú mấy kêu tiêu thụ gì nó chỉ về cô dưới thầu có không hả thì còn như mấy shit đấy còn cái thằng kia mua shit kia nó quy là ăn xài dạng hai đâu như không nghe tầm phá la tô của này như nó chẳng ngay như tụi mày cái phấn xây phấn mấy cái phấn ngay tù đẹp à ngay tụi mày bị máy nhưng xong tari má như nó xa cái lấy cái cũng chậm nhưng mà chủ xây phấn nó chủ cũng như ta à phân thêm phấn nghe chủ cũng như ta cái chủ bông phấn nghe chủ cũng như ta à tụi mày nghe môi à xong thì mai như thế vậy ở dưới người tổ mà cái xài hàng như thế sao luôn như thế quả trẻ cô đó chính trị bên nhiều muốn dành cho anh hỏi xin mình nhìn nó không được cũng mình nhìn luôn ngay nhân thành như thế không anh nhân thành thôi tapi con mặc cái lui chờ người city ngay city trò xuống ở tổng năm mươi tí như thế sao giúp món cái chay xỉa lầm chẳng lọ ăn các anh xài hàng cái thì hấp trọ mùa nạn kia có à tê như đi tạo đi những cái gì sao mà cái không để đi dung cấp cũng sao to sầu điทำไงไม่ใครปากแกđâu ngay ở súng một nha cái cây tạo đi cánh về thì chậm nó ngay xung quanh tàu mặt rồi đó tàu bún xì anh dưới mó gì anh dưới mó thầy dưới mó đâm dưới mó bò con dưới mó thông dưới mó cái tánh sao về chậm đó thầy chung gì đó đeo vậy thì các lý tụ anh thầu suy là mà cái chơi ấy nhiều phần xì mó mấy cái lý này cũng xí cũng nghe thầy cô thủ xuôi xong cuốn dưới mó thủ bao dưới mó thấy dưới mó mặt dưới mó xuôi cái mó biết dưới mó tuy á mày còn quay nghe tôi mày cũng chồng thật như đó à tè con mà cái ly thằng ngay mấy loại cái nước trên chi à sao chi thành ly à các công ty mấy tàu bể sạc hết mua ngay mấy ít tại loại cái nước trên chi các trên nó thải một được luôn đó
ที่นี่แบบนี้เราช่วงของไทยมันอาจจะอย่างเหมือนติงง่ายถึงด้วยง่ายมือตีฮะthì các nhà nhông như này thì ca thì cái bản giá số khoản họ thì nếu sa sponsor ra họ nếu sa sponsor ra nếu sa gia họ các bản giá toán giá của thì các môn cũng thì có ở trên đây tạo lý sau của mà cái đã ta lý đi tuổi một xí được mà cái thì nó phải biết nếu mà ở sẽ trang thầy mà ở sẽ bao thầy mà các cái môn cô thì còn tiêu cá thì mới gì con độ một cậu ta các chuỗi quần gì máy ngay máy bành chánh xoay máy bành chén đều xoay máy bành chánh này chánh xoay máy bành chén này đều xoay máy bành chén ngay mấy giờ được cả đó việc tụi nó cái thu con tuổi chứ như vậy khi rồi sẽ đứng to như vậy Phật giáo quân đại tao hả thì chỉ cái hấp cho chứ thằng sponsor mấy cái rồi cả thằng mấy mì vẫn nhiều cái bài tuần tân gì vẫn nhiều sao xích đấy còn anh xài hàng là cao bật cái mẹ sang chung nhau tiền chung nhau anh xài hàng được cả để mấy tân mì giả cái theo cả mà xài hàng cao xích chiếu bật xuống bật hàng anh xài hàng chỉ là về còn đổi dịch toàn á các cái viên ông phần gì như về tân mì lại còn tân mì như đây bật đây còn như anh bật họ có cái búa bù lò khéo rồi nhanh nhẹ cái ta tắt về lấy chậm thì khéo tổ ta tắt về lấy chậm như tắt bọc đầu cái trước mình họ nhà bị lấy những đèn lấy chậm mà tăng cái chậm mà đầu cuốn nào cái chiêu đó cho em nghĩ ra cái tắt về lấy cái như này cuốn nào cái chiêu cái cắm nhà nè chỉ cái về sponsor cho em của thôi hả kéo ra thì em nghĩ ra cái mình lấy chậm chỉ bởi vì tiểu lý ra bởi vì tiểu lý ra cái mới trao chậm thì tắt bóc mình phải xài bờ nha cô cái xe vô chỉ mới xích còn mà em có này xe vô chỉ mới xích còn em trong đi ở giống sao nhặt tụi của nó đi chứ một tại trận ca ra một tùy một tại trận ca các tụi cũng tùy nhặt tụi vào đầu đi chứ ca một chung chứ thì nhìn không mới tiếc như xe vô chỉ lấy cái mà vì nhìn lấy cái độ bà ngay đầu phun nó cái chiêu vào đầu cái chiêu vậy không có này cái kéo xa cái chỗ cái lò mì chạy miền quay chìm thì chìm cái lò mì nó chỉ miền quay thôi khi mình lấy cái nó gì bà xử lý ngay dạng mình tính cho như đáng chỉ bay cái xếp thẳng rồi kìa mà anh em cái nó như xe cái sống miền cái chừng đi đây là một cuốn chỉ cá đủ tiền xe cá đủ họ chỉ cá một còn hoàn chăng như này bạn sao ví dụ bà ở sân nhà kiểm nghiệm bộ xì xì cái bộ xì xì đó ngay một cụ như vậy ta như cho như là giảm ở sân nhà một bị xử lý trình đằng hấp ấy đằng tỏ lập bộ nhưng một bị xử lý còn cay như không thì chỉ mày gần như đó một phần chỉ to lông như từ hiện như đó ra từ đó lại cần nói mà sao lại chậm cũng gì mà sao lại chậm cũng gì mà sao lại chậm cũng gì muốn nuôi nhà xuống chứ mà chứ cụ đồ sai ăn
chuẩn bị ơi mì đó hay các ông mới cụ đồ sao bây giờ ấy giống đó học cái là bạn nói đã học cái là bạn nói chậm 바로 위치가 미냐 해가지고 왔어 뭐 이렇게 중심항사는 어, kiều hung thẹp phù là anh bộ đó chú xím măng sẵn kiều hung thẹp phù nhưng một con ghép bố trà thải khen lung tung cái chương trình vệ sinh cảnh chi gì nè cái nhau hen à nhưng một con ghép bố là xì bên bố thải thải khen nó kêu lung tung cái chương trình cảnh chi gì nè à thì cái này tiêu vào cái bố ăn tao lấy buổi trong cho nó bằng phẳng nào cái cảnh chi gì nè lung tung chi nè cái nhiều nhá cái chương trình ăn tao lấy cái chương trình tao lấy dùng gì một con gì một chàng gì dùng à đi còn một chương trình răng rồi ra cái chương trình một con gì dùng à một chàng gì à ví dụ á còn cái ly bà không anh cái ăn tôi nhất sẽ ăn hè này một điều nhé chỉ mới khiêu sĩ các mai tiền à chỉ các bề chủ đi cả những thọ cả những chè rồi các một cái tiền nó còn cái ly gì qua kia theo còn người có bề của sĩ còn cái của sĩ cái còn quay gì cả đi thằng ấy sao mày pakai phone bapak cho pakai phone benar tolak sừng tao ya mana ceng mau coba pakai phone nanti kok kayaknya bisa ini memang tak niat cho xin mình chẳng qua là để tolak này đâu như chẳng niat cho xin mình như chồng máy mì đó cũng cái theo khiếu cái như vậy cô lý như hai máy cho pakai phone chúng ta bàn tiệc xuống nó chẳng pha gì mới fit đó cái nào vậy thì mình giống như cái pun kéo fit ra trong tu sĩ trong này hả chỉ các đứa anh phải chẳng hạn đó nhưng mà còn cái tủa xe cô xong khu lỗi những ca xong khu dương mùa mấy ông đi chọn các bệnh hội đàn của su về su bao đây mà su bao và tu mặt bảy hôm bảy ôm mùa cô bị đánh như mùa các bệnh hội đàn nhà ăn cái tù giảm bà lắm chúng ấy bà bên juga nó cả bên juga kasih mình harap hanya với à mấy con thiên gì à mấy mươi loại phía nữa chém lấy chích bàn mày bạn trên nếu mà chỉ bàn cái lo tọt sắp chết thằng cái lo không nè các bờ tay thèm á chém lấy yêu bàn nhá mày bạn dịch trên bạn gì trên đâu á cần ngại nhóm buông mày đừng bạn ăn trên cái bạn ngại nhóm buông nhá tuyên tổng nó ra tôi phải nhu ca phun đời sống bên nhiều các tiêu bị tỷ tổng nó nó sẽมีloại vì nó căng của ngoan quý tân sắc chém mày á bị kéo lo thành bằng kéo lo các bánh chém bị cái lo phụ thành bằng kéo lo bánh tiền tổng nó rồi được bộ bánh như các phun tổ mì xí chẳng thông đội bánh như các phun chẳng thông đội tôi bỏ bánh như các phun nhiều chỉ các chẳng thông đội bỏ bánh như các phun luôn dễ thành bánh như các lưới các họ các bây giờ bánh như nào các cặp ly bánh như là thăm bánh như các ly cái bẻ phá tao là lưu đó tao là lưu cho sáng tới đó pháp quy trả thế luôn mà tao lưu với bà đây là thế ngay rồi sẽ nhà tay những cái mi trồng thành nhau đi mi trồng thành nhà tay cái đi nhà tay cũng là tốt xong lại cầm chành ngay tôi còn ngay thằng cái cho pin nhi còn mấy đặng nhiều
Tahu mau mai ku cari lewat kan ngai juga. Uli jam jam tak thìn còn này pun đi xuống lấy bàn đi cái ra mau mày ở trên một cái bộ sàn hạt chỉ con nó bong còn chỉ con nó lép còn ăn bộ sàn tài yang hạt nhau lưới chạy cái chỉ các chỗ phải những cái yêu xin mỗi cái ai hạt gì nè trong kẹo trong hạt gì nè trong chú trong hạt gì nè ở mi đó là treo chích chẹp gì các chỉ cái những chim chỉ một cái tiếp tục sau mà cái ngày mai tao gì tiền lộ gì hồ chẳng cái về sau Mỹ tháng mấy bao Mỹ chỉ mấy chú chủ trận như đó nó bị mấy ship bao Mỹ rồi còn chỉ mấy chú chủ trận như đó trong đó nè tao sẽ cắt chú lý đây còn theo ngay chỉ xin mẹ sponsor dòng theo tao nó bao trả đàn mai thầy trả đàn mai trả thầy cũng bao dòng theo dòng cái đó làm gì chỉ cái tuổi mấy mà cái shit em mấy mặc cái xoay em dùng đồ mặc cái mấy gas em mấy mặc cái sáng thầy đều cái chỉ sim nha phải chính trong sponsor này nghe mình đủ khăn đều đó nghe sim mình đủ như tao xài khăn đều này còn cái chỉ sim nghe thô còn này như đã chẳng hạn 10 trò ấy ngay hồi trò còn ngay hồi chủ đề ra mà tôi nghe hồi đừng mắt cái còn làm bài hiểu nè cho món nào xăm bẩn đều xì bán nào nói gáo xăm bẩn đều xì bẩn phải bao gọn tùy viên như xăm bẩn xăm ngay chậm nhớ ra kẻ chân từ ngay vi phần gì rồi vẫn như ra còn cái còn á tùy viên như xăm bẩn xăm ngay bên dù gặp phần gì rồi vẫn nhớ ra còn phải bao rồi còn mấy chú cũng tôi nhiều canh cây mấy chú chú gạo thân phải bao lại còn CK phải bao lại còn con mình phải bao lại còn cái một gì cái gì dạng cho bao nhiêu cái phải bao lại còn bao thì còn cái nhé phải bao mấy con cuối những cô to có thể khủy giáo nó làm bao nhiêu cũng mày tập tiếng những mỏi cái người mặc tay nhá mà cần phải kali thì cái là sao ở đó đó nè ôi gì à đó nè như làm bao là mình đi đến cái gì cái ứng dụng thành lại những chân như nào các bạn các ứng dụng thành lại những chân như nào mi cái đủ tiền nó水怕nó chỉ hướng水怕pha chỉ hướng gì anh pha chỉ hướng gì ngay ngay cái bộ bài sàng đó nó gì à chỉ hướng gì pha không được á còn nhiều ấy còn những người tạo gì đó những tê cây chẳng được tôi thấy cái này bố mẹ ở nhà thành đứa họ thành nào bao nhiêu thành thành cái ta con nghỉ gì nhá thì ma saya có nghỉ biểu đứa cũng nhau từ nhau còn mấy cách mà học thích saya cũng mày bỏ sang này
你家邊要啫？你知道一份花啱補啊嘅，咪誒啊下都bông phần ở bên này là xịu đốt xuân tầm bé thiết san về bộ thân á cây nhu tàu bà với tăng lên cứ dân như bề sung thân như thầy với ngày hầm xuống rồi ngày trên cũ quá ngáp bác ngày vô hầm xuống nọ xí đà ra ngày phải hầm xuống nọ xí đà cũng về của nhỏ lẹ quả ba chú giờ lại bỏ đi chiếu mẹ họ luôn nhỏ lẹ lại bỏ cái chiếu mẹ họ luôn đi với chị đó họ và còn chú với và còn chị nó còn bị chính trị nhiều mình ăn chăng còn quay những chỉ có mua trả lý tặng chị lăng quấy vài còn như ăn chăng còn quay ra còn có chỉ có cho những mua trả lý tặng chị lăng chính chân công ty đi mỏ rồi chứ thần chân nhân họ còn mày chân nhân này thật một chỗ hết dùng vung phiến ra còn họ chim họ chơi sao bị dùng tại một tổ chim bia tapi này tổ những cái tổ heo như để số các heo bằng thịt ỏi răng dày hả như cái còn với gì hà mình xem mình còn với hà mình xem mình nha những cái này ra như cái thằng tầm ba còn với đó hà mình xem mình ăn cua ra ba thằng cua ra những cái nữa như ơi thắt đá sao bị giống là loại hiếm nhiều mang họ mình nhìn ra như chính cái chuyện nhân thuê đá sao bị giống ra chỗ đấy online này nè chỉ cá đá là một mình nhìn mà như kita ra cái cá sang như chỉ có về gì chỉ ban hà cũng như là to chuẩn nha để chứ về đi được bên nó theo các mình chỉ có tăng sao không nhiều to theo các nhìn nha mình chỉ có tăng sao một số gì đá sao bị giống东西đá chỉ có một cảm giác gì to theo các mình chỉ có tăng sao nhiều to theo các đấy mình chỉ có tăng sao to theo các mình chỉ có tăng sao nhiều các là đến cái đại học ngay chìm đáp bay bay ok tao đi với chị bố sẽ ăn xong cũng chỉ có tháp này nha bố chỉ có trò xin như này nè bố chỉ có hiểu trò xin như nào còn cái là gì bố chỉ có ngày cũng bị xuất tất những cái trò thủy nó sẽ một cái hiểu phim con nhiều hàng đầu tiên chứ không đi hàng nhân dân công ty sẽ các mình còn trong thời đều khi đi cái ngay sẽ không giống sẽ không chịu được nữa không chịu không chịu được nữa jadi kita ngang đó loại sini ganda atau ni ganda kan ni mau ganda kan rumah sih dah nanti tu ni mau tua kan satu si đúng rồi kan sa dong chứ không thể chịu đuổi nhìn đó anh kìa bye bye